Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Một dòng nước lạnh bất ngờ dội xuống từ trên cao, bắn tung tóe như một đòn trừng phạt bất ngờ khiến Mễ Hoa đột ngột tỉnh dậy hét toáng, thân người cô ướt sũng, cô ngó nghiêng xung quanh. Mình đang ở đâu thế này? Vương gia xuất hiện với thần thái ngầu đét, lời bổn vương hỏi ngươi đã nghe thấy chưa? Bản thân Mễ Hoa không hiểu cái gì đang diễn ra. Trong trường hợp này cô chỉ biết nở một nụ cười tự tin. Xin lỗi, vương gia hét thẳng mặt cô, ngươi giả mạo Trung Tuyết Hoa vị hôn thê của bổn vương. Mặc hỷ phục xuất hiện trong phòng tân hôn của bổn vương, nói, ngươi đưa nàng ấy đi đâu rồi? Mễ Hoa mơ màng hỏi lại, vị hôn thê. Sau một hồi lâu cô hồi tưởng lại mọi chuyện. Tôi nhớ ra rồi, tôi tên Mễ Hoa, là một nhà tu sửa tranh họa cổ. Không lâu trước đây có người nhờ tôi sửa lại một bức tranh họa cổ. Mễ Hoa nhìn thấy điều kỳ lạ, ấy, màu sắc của dấu ấn đỏ này sao lại sáng vậy chứ? Cô từ từ chạm vào dấu ấn đó, những giọt nước bắn tung tóe ngay trước mắt. Mễ Hoa sững sờ và bối rối, như bị cuốn vào một điều bất ngờ đến mức không thể tin nổi. Sau đó tôi đến nơi này, còn mặc hỷ phục của tân nương, hình như đã vô tình thay thế vị hôn thê của người đàn ông này. Vương gia bất ngờ kéo áo cô, ngươi là ai? Cô cũng không giấu được sự thẫn thờ, ngươi là ai? Lại còn là một người đàn ông trông rất đẹp trai. Ánh mắt anh ta xen lẫn kinh ngạc và lo lắng vì sự biến mất của người mình yêu. Anh ta hét vào mặt Mễ Hoa không thương tiếc, Tuyết Hoa của ta đâu? Mau nói. Bị vương gia bóp nghẹt cổ cô van xin, anh đẹp trai, chúng ta có gì từ từ nói có được không? Nhưng hình như anh ta đã hiểu lầm rằng tôi đã làm mất vị hôn thê của anh ta. Hoàn toàn không nghe tôi giải thích đã ra tay rồi. Gương mặt Mễ Hoa tái nhợt như sắp ngạt, thật khó chịu. Dần dần cô không thể chịu nổi được nữa hét lên. Bàn tay vương gia ngày càng bóp mạnh hơn, cũng là lúc tay cô đuối sức và trượt xuống. Sau đó tỉnh lại đã ở trong lao ngục rồi. Mễ Hoa hoàn hồn lại. Người đầy tớ của vương gia chỉ tay mắng mỏ, Trung Tuyết Hoa là vương phi của vương gia. Hôm nay là ngày thành hôn của vương gia và vương phi chúng ta. Không biết một đứa lưu manh như ngươi vào hôn phòng bắt vương phi đi mất bằng cách nào, còn mặc hỷ phục, ý đồ muốn lừa gạt vương gia để trở thành vương phi, mau khai sự thật ra đi. Nói một tràng đại hải như vậy khiến Mễ Hoa xịt keo cứng ngắc. Vương gia, vương phi, cô liền nghĩ ra, ồ, mình hiểu rồi, mình quả nhiên là xuyên không. Anh ta toát ra vẻ ngạo mạn và lạnh lẽo đến đáng ghét, ánh mắt hờ hững cao cao tại thượng. Vương gia gằn giọng, đừng có giả điên giả khùng nữa. Xem ra không dùng hình ngươi sẽ không chịu nói. Mễ Hoa sợ hãi đến mức khóc tựa lưa, nhưng tôi thật sự không biết bà xã đáng mến Trung Tuyết Hoa của anh đi đâu cả mà. Vương gia ra lệnh, dùng hình. Một ngọn lửa bùng cháy, dây thừng được chuẩn bị sẵn sàng, song gỗ được dọn lên, mọi thứ đều sắp xếp hoàn hảo. Mễ Hoa như người mất hồn, này này, phía bên các ngươi không có cương pháp sao? Tự tiện dùng hình là tốt hay sao? Trong lòng cô hốt hoảng. Đại thần xuyên không, ngươi hại tôi rồi, rõ ràng đều là xuyên không, rõ ràng đều có mỹ nam, nhưng tại sao kịch bản của tôi lại tuyệt vọng như vậy chứ? Đám thị vệ nhe răng đe dọa. Mễ Hoa run sợ lắp bắp van xin, ta khai, cái gì ta cũng khai. Vương gia chừng mắt liếc qua như ra lệnh, mau nói. Cô run rẩy nhưng cố gắng bình tĩnh, nhưng không biết đại vương ngài muốn ta nói cái gì. Vương gia cau mày khó chịu giơ bàn tay rắn chắc về phía cô, đừng có giở trò. Cánh tay bóp chặt lấy cổ Mễ Hoa bắt cô phải khai ra toàn bộ thông tin. Ngươi nhốt Trung Tuyết Hoa vương phi của bổn vương ở nơi nào rồi? Mễ Hoa sợ hãi rưng rưng nhìn người, ta không biết. Càng ép cô vào sát tường anh lại càng ngửi thấy một mùi hôi thối. Vương gia chừng mắt ngỡ ngàng, đây, anh liền buông tay bịt mũi mình lại. Đây là mùi gì vậy? Đám thị vệ cũng cảm nhận mùi thối sộc lên mũi nhanh chóng chạy ra bên ngoài, chỉ có Mễ Hoa là chưa hiểu chuyện gì. Mấy người các ngươi đừng có động tay động chân là đi bóp cổ người ta như vậy được không hả? Tên thị vệ cứ ngó nghiêng tìm quanh, cuối cùng hắn ta cũng xác định là mùi trên người cô ta, cô tự dưng bị vu oan. Ể, Mễ Hoa cũng khẽ tự ngửi thân thể mình, mùi của ta. Vương gia càng ngửi được mùi ghê rợn đấy, anh ngay lập tức ban lệnh xuống, hồi cung. Anh quay người rời khỏi phòng ngay tức khắc. Hồi cung hầu hạ bổn vương tắm rửa sạch sẽ thơm tho, ngày mai thẩm tra tiếp. Đám thị vệ cũng lục đục chạy theo sau vâng một tiếng. Bọn họ rời khỏi phòng giam không quên nhốt Mễ Hoa ở bên trong. Ngươi vào trong đi, bọn canh chừng nhà lao cũng phải tránh xa phòng cô mấy mét. Ngươi thối thật đó. Giọng cô lanh lảnh vang lên cãi lại, đây là mùi sầu riêng mà, các ngươi có hiểu không? Nhưng Mễ Hoa cũng không hiểu rõ nữa, trên người mình sao đột nhiên lại có mùi này, rõ ràng mình đâu có ăn sầu riêng đâu, hơn nữa mình ngày nào cũng tắm mà. Đột nhiên não cô bắt đầu tỉnh dậy nhắc nhủ bản thân, không đúng, bây giờ không phải lúc suy nghĩ mùi vị, theo thái độ của tên vương gia vừa nãy, cứ tiếp tục như vậy mình sẽ chết mất. Tuy nhiên ở cổ đại trước khi chết đều được ăn no mà nhỉ, được lúc nào hay lúc đấy, được bữa nào hay bữa đấy. Mễ Hoa vẫy tay gọi người canh chừng bên ngoài với cái giọng vòi vĩnh, tiểu ca ca, tối nay có thể cho ta ăn một bữa ngon không? Nhưng tiếng bên ngoài lại câu có khó chịu, muốn ăn ngon ngươi có tiền không? Những lời này khiến kế hoạch vừa nãy của cô coi như đổ bể thành sông suối. Sao ngồi nhà lao ăn cơm cũng phải cần tiền à? Không có tiền chính là nỗi đau khổ mãi mãi trong lòng mình. Vì tay Mễ Hoa chạm nhẹ, một miếng gạch đột nhiên chạm nhẹ cũng thụt lùi vào trong. Ể,
Cô như vớ được vàng áp sát tai lên mặt bức tường gõ gõ, là rỗng, lẽ nào có mật đạo? Vì để tìm hiểu cho kỹ mà hai tay cô cũng đau nhức bẩn thỉu, ngón tay đau quá, nếu như có đồ gì khác đến cậy thì tốt rồi. Đột nhiên trong không trung một tấm bức họa cuộn tròn rơi vào tay. Mễ Hoa tròn mắt kinh ngạc lẩm bẩm, cái này là hình dạng quen thuộc, là chất liệu quen thuộc, cái này không phải là bức hoa thơm cỏ lạ mà mình sửa lại sao? Cô nở nụ cười kỳ bí bắt đầu công cuộc của mình, nếu mày đã tích cực muốn tham gia vào kế hoạch vượt ngục của tổ chức như vậy, vậy tổ chức sẽ không khách sáo nữa. Thế là Mễ Hoa cứ ngồi đục đục một góc, cho đến khi thoát được rồi, cô vẫn cố chấp chạy thục mạng ra bên ngoài, nhìn khung cảnh bên ngoài, Mễ Hoa mồ hôi nhễ nhại nhưng lại vui hơn bao giờ hết. Tốt quá rồi, cuối cùng cũng thoát ra ngoài rồi, lại có thể tiếp tục sống tùy tiện rồi, nhưng mới chạy đến mấy bước Mễ Hoa lại lơ mơ nhớ đến bức họa kia. Nhưng cái bức họa cuộn bách thảo kia lại tự động biến mất vào lúc mật đạo này được đào thông, nhưng cô không quan tâm quá nhiều đến thế. Cái đồ gọi là đến bảo là đi này, hình như vẫn chưa. Trạng thái Mễ Hoa rơi vào không trung sau khi bước hụt lao xuống vách núi, tiếng hét vang lên đầy kinh hãi. Mình không biết bơi. Mễ Hoa rất nhanh rơi tõm xuống mặt nước, một tiếng vang lớn nhưng chẳng còn ai nghe thấy. Cô càng ngày càng chìm nghỉm xuống sâu thẳm của đáy hồ, nếu biết sớm sẽ chết chìm mình còn vượt ngục làm cái gì nữa. Ánh mắt Mễ Hoa lơ mơ nhìn lên mặt hồ ngày càng rời xa với mình. Giống như trong mơ cô mơ hồ nhìn thấy một bóng hình lạ, đây là, rất nhanh Mễ Hoa rơi vào trạng thái buồn ngủ, mất tiềm thức, phúc lợi cuối cùng. Mễ Hoa gần rơi xuống đáy vực thì phát hiện có thêm một bóng hình người khác, đây là cái gì? Tay cô khẽ chạm qua dây xích sắt, nó liền đứt rời ra luôn. Lông mi nam nhân trắng muốt như tơ ấy bắt đầu động đậy, nam nhân từ từ mở mắt, dưới ánh mắt cô ấy là hình ảnh Mễ Hoa dần chìm sâu xuống, nam nhân khẽ vươn cánh tay đầy giải xích chạm vào cô. Tay Mễ Hoa nắm lấy tay của nam nhân rồi lẩm bẩm nghĩ, nhỏ quá, cũng lạnh nữa. Sau đó nam nhân nắm chặt kéo cô bơi lên mặt nước, ánh sáng chói chang của mặt trời chiếu vào mặt cô. Mễ Hoa ho khù khụ bật tỉnh dậy, cô lồm cồm bò dậy, mình đây là lại sống lại sao? Vừa quay ngoắt qua bên cạnh cô giật mình thon thót. Ê, ngươi là ai? Nam nhân tóc trắng cũng ngồi dậy nắm lấy cánh tay Mễ Hoa mà lay lay, vừa nãy là ngươi đã kéo ta lên sao? Nhưng nam nhân đó lại tươi cười cảm ơn cô đã cứu tôi. Mặt của cô đơ cứng không hiểu gì, hả? Ta cứu ngươi? Nam nhân đó lại gật đầu cái rụp thừa nhận, trên mặt tươi tắn như hoa nắm chặt lấy cô mà kể. Chính là cô đã cởi khóa xích cho tôi, cứu tôi từ dưới đáy hồ máu lên. Mễ Hoa nhớ lại khung cảnh mình làm đứt dây xích, cô cười cho qua chuyện. Vậy sao? Cô cũng rút cánh tay trở lại, trong lòng đã run sợ tới cực điểm. Cái tên vương gia đẹp trai đeo mặt nạ thích bóp cổ người khác kia hóa ra thích hơi khóa xích. Hóa ra trò này cũng khá nguy hiểm. Mễ Hoa lấy cớ chuồn đi, không có gì, chúng ta cứ coi như núi cao sông lớn. Nghĩ thế thôi cô quay đầu chỉ muốn chạy thục mạng về phía trước. Không gặp nhau, nhưng bất ngờ thay, sao chân không nhúc nhích được vậy? Nam nhân tóc trắng đã ôm khư khư người Mễ Hoa từ vừa nãy. Không phải chứ? Ánh mắt nam nhân long lanh, tôi thích mùi hương sữa trên người cô. Mễ Hoa liền đỏ mặt ngượng ngùng, cô đánh bật nam nhân ngã nhào ra đằng sau. Nói cái gì vậy hả đồ háo sắc? Nói rồi Mễ Hoa đưa tay lên ngửi thử, hương sữa này, thật sự là hương sữa bò. Cô lẩm bẩm nghĩ hoài không ra. Hình như từ lúc xuyên không trên người mình đều có mùi, nhưng mình và trước khi xuyên không rốt cuộc có gì không giống nhau nhỉ? Mễ Hoa ngờ ngợ. Lẽ nào là do bức hoa thơm cỏ lạ kia gây ra sao? Nhưng nói đến mùi hương thì cũng nên là mùi hương của hoa thơm chứ. Nghĩ đến đây Mễ Hoa tá hỏa, sầu riêng sữa bò là cái quỷ gì vậy? Mày chơi trò đọc khẩu hiệu hả? Nam nhân vẫn chưa buông tha cho cô. Sữa, nam nhân tóc trắng cứ từ từ lại gần, tiên nữ hương sữa tỉ tỉ khiến người cô giật thót tim. Để giữ cho bản thân con đường sống, cô chẳng màng thế sự vắt chân lên cổ bỏ chạy, chuồn thôi. Mình nói cái người bị khóa nhốt này, nhất định không phải là phiền phức bình thường. Đến giữa rừng tiếng vang ai oán vang xa, mệt chết mất. Mễ Hoa ngồi xuống gốc cây thở hồng hộc, chắc không đuổi theo đấy chứ. Đột nhiên một cánh tay đưa cho cô một ngụm nước mát. Mễ Hoa lại chẳng nghĩ ngợi nhiều mà nhận lấy, cảm ơn nha. Cô mỉm cười đưa lên uống, ngay giây sau liền nhận thức được phun hết ra. Không đúng, nam nhân áo trắng đã sừng sững trước mắt, tiên nữ hương sữa tỉ tỉ, xin chào, còn chưa giới thiệu bản thân nữa. Tôi tên là Bích Trì. Mễ Hoa cau mày nghi hoặc, Bích Trì sao? Cô ngơ ngác không hiểu chuyện gì, người nhà ngươi đặt tên gì cho ngươi vậy? Tiếng chim líu do ríu rít vang lên, lúc này Mễ Hoa lơ mơ tỉnh giấc, sao nặng thế này? Khuôn mặt của Bích Trì long lanh đã hiện rõ trước mắt. Chào buổi sáng, cô run rẩy khẽ đẩy cậu ra, tiểu Bích Trì, mau xuống khỏi người ta, nhưng cậu không nghe theo trực tiếp nhào vào. Mễ Hoa thật thơm quá đi. Bấy giờ Mễ Hoa bắt đầu thấy hối tiếc, nếu như không phải nhất thời mềm lòng mình không nên đem theo người tên Bích Trì này, bản thân mình còn không biết có sống tiếp được nữa không. Lại còn đem theo cái bao sữa này nữa. Đột nhiên Bích Trì ngẩng đầu tròn mắt kêu than, tôi đói rồi. Mễ Hoa đành thở dài ngồi dậy. Thấy ngươi đưa nước cho ta, ôm hoa lau đến làm ấm giường cho ta, còn tưởng rằng khả năng sinh tồn của ngươi rất lớn nữa, ta còn trông chờ ngươi tìm đồ ăn cho ta nữa kìa. Được thôi, ta cũng đói rồi. Hai người bọn họ đi đến một con suối trong, cô chống tay lẩm bẩm, không tồi, hôm nay ăn cá chép nướng vậy. Bích Trì, ngươi giúp ta tìm cây gậy gỗ nhọn nhọn một tí nha. Nhưng cậu ấy lại run rẩy trốn sau thân cây,
Mễ Hoa vừa hay quay đầu định sai vặt thì ngơ ngác. Ngươi sao vậy? Bích Trì sợ hãi nhìn xuống dòng suối, màu đỏ là chỉ máu sao? Sau đó cậu lao vào lòng cô khóc lớn. Mễ Hoa, cô cũng có chút run sợ quay lại xem xét, nước hồ không phải màu đỏ, ký ức ghê rợn đó lại đột nhiên quay lại trong đầu, là có liên quan đến hồ nước hay sao? Mễ Hoa vỗ về cậu ở trong lòng khẽ hỏi, Bích Trì, ngươi nhớ đến cái hồ nước đó sao? Bích Trì nước mắt nước mũi tèm lem hết cả. Thật sự sẽ không xích tôi lại nhốt ở trong hồ chứ? Cô vỗ vỗ an ủi, không có đâu không có đâu. Trong lòng Mễ Hoa thật sự thở dài, nuôi trẻ con chính là cảm giác này sao? Đột nhiên cánh tay của cậu lộ những vết thương chằng chịt, đợi đã chuyện này là sao đây? Bích Trì chỉ dưng dưng kêu đau, cô nhìn cậu lại nhớ lại chính mình. Hôm đó mình trốn thoát từ mật đạo của nhà Lao, sau đó ngã vào trong hồ nước, nếu đã có liên quan đến nhà Lao, vậy chắc là một nơi cực kỳ bí mật, mà ở dưới hồ máu đó. Còn Bích Trì lại bị khóa xích nặng nhốt ở dưới đáy hồ, thân phận thật của hắn nhất định không bình thường. Mễ Hoa liền an ủi, đừng sợ ta băng bó giúp ngươi. Nhìn thấy máu chảy Bích Trì lại sợ hãi run rẩy, máu, mấy giọt máu rơi xuống liền hòa vào dòng nước xanh, cậu cũng nhanh chóng đẩy cô ra, quỳ xuống mà khóc lóc van xin. Bọn họ sẽ rút máu của tôi, rút đi mất. Điều này càng khiến Mễ Hoa cẩn thận quan sát. Cái gì? Bích Trì thì cứ kêu đau liên tục khóc lóc. Cô chạm vào cánh tay đang run rẩy ấy, vết thương đều ở vị trí động mạch, cả người Mễ Hoa khẽ run lên khi biết sự thật, Bích Trì từng bị người ta xích nhốt ở dưới đáy hồ máu. Mục đích chính là muốn rút máu của hắn đi. Nhìn gương mặt đang đẫm lệ của cậu cô lại càng xót xa, trước khi mình đến, hắn đã phải chịu nỗi khổ đó bao lâu rồi. Mễ Hoa kéo cậu vào trong lòng, được rồi không khóc nữa, chúng ta không ăn cá nữa, chúng ta tìm cái khác ăn vậy. Rốt cuộc là ai đã làm ra chuyện điên rồ như vậy chứ? Cuối cùng bọn họ cũng ăn quả dại mọc trong rừng, cô cắn một miếng cũng phải suýt xoa. Đây là quả gì vậy? Sao vị lại ngon thế? Bích Trì tóp tép nhai. Không biết nhưng ở Lục Địa Lệ Trạch chúng tôi chỉ cần quả cây nhìn đẹp là có thể đó, ngoại trừ vận may đặc biệt không tốt mới gặp phải quả có độc. Mễ Hoa ngơ ngác, Lục Địa Lệ Trạch. Mễ Hoa ngại ngùng đáp lại, ta mới đến đây không lâu, ta không biết đây là nơi nào nữa. Cậu liền bật mui giải thích cho cô nghe, vậy để tôi nói cho tỷ tỷ biết vậy. Lục Địa Lệ Trạch là lục địa mà người thường và những người tu tiên cùng nhau sống chung, nó khác với các lục địa tu tiên khác ở chỗ, linh mạch ở đây không phải là linh mạch mà là hoa mạch. Trong hoa mạch bao hàm sức mạnh kết hợp thuộc tính của mỗi loài hoa, cùng lúc tiếp nhận từng đấy thông tin, Mễ Hoa liền rơi vào trạng thái đau đầu chóng mặt, phức tạp quá đi à? Vẫn là thế giới của wifi điện thoại là hợp với mình nhất. Một chiếc thùng gỗ rơi xuống, chúc mừng đã nhận được một hòm quần áo. Bên trong căn nhà đổ nát cô khẽ gọi tên cậu, Bích Trì. Mễ Hoa giơ lên mấy bộ quần áo mới, đồ ngươi mặc vẫn là vải bao bố xé lúc chúng ta ra khỏi hồ máu đúng chứ? Mấy bộ đồ này ngươi cầm lấy thay đi. Bích Trì vui vẻ chạy tới, được. Cậu ngây thơ tụt quần áo ngay trong phòng, tiếng hét thất thanh của cô vang lên, Bích Trì ngươi. Nhưng cậu ngơ ngác đứng tồng ngồng không hiểu, Mễ Hoa tỷ sao vậy? Cô quát tháo, ngươi mau che lại ngay. Cậu không hiểu nhưng vẫn cúi đầu nghe theo. Sau khi mặc xong đàng hoàng Bích Trì còn khoe, Mễ Hoa, sau này tôi lớn sẽ thành một mỹ nam đó nha. Tâm trạng của Mễ Hoa tụt xuống đáy vực sâu. Ta còn tưởng ngươi là con gái nữa. Bích Trì nghe thế liền rưng rưng, Mễ Hoa tỷ không thể không cần tôi. Cô liếc xéo không vui, đừng có nói như ta chơi đùa xong vứt bỏ ngươi có được không hả? Cậu liền tươi cười nắm lấy tay cô hứa hẹn, Mễ Hoa, tôi ăn thịt rồi nhất định sẽ cố gắng lớn lên thành một mỹ nam, đừng ghét bỏ tôi. Mễ Hoa hét toáng giải thích, ta mới không phải vì cái này đâu. Xong xuôi, cô dặn cậu ngồi một chỗ chờ đợi, bây giờ ta vào bên trong tìm chút đồ ăn cho ngươi, ngươi cứ ở đây đợi ta. Bích Trì ngoan ngoãn như con cún mà nghe lời. Đợi Mễ Hoa đem thịt cho ta ăn. Trước khi vào thành Mễ Hoa dặn dò kỹ lưỡng thêm lần nữa, không được chạy lung tung đó nha. Nói rồi cô trèo tường mà đi vào. Cuối cùng đáp đất vào trong thuận lợi, nhìn khung cảnh bên trong Mễ Hoa lầu bầu tự hỏi, giá nhà của người cổ đại rất rẻ sao? Cái nhà này to đến nỗi không cần tiền vậy. Nhà bếp rốt cuộc ở đâu ta? Quay đi quay lại cô lẩm bẩm thèm thuồng, nơi gọi là nhà bếp không phải chỉ cần đứng xa đều có thể ngửi thấy mùi thơm hay sao? Đợi đã, hình như mình ngửi thấy mùi thơm rồi nè. Địa điểm dừng chân tiếp theo là một căn nhà xa hoa, mùi thơm từ nơi này truyền đến nhưng nơi này thật sự là nhà bếp sao? Nhìn có vẻ quá hào hoa rồi đấy. Mặc dù có chút nghi ngờ, cô vẫn đẩy cửa thò đầu vào, đây là đang hấp cái gì đó ăn sao? Thơm quá đi, mùi hương tỏa khói nghi ngút khiến Mễ Hoa không nhịn được tiến vào bên trong. Đây là hấp bao nhiêu cái bánh bao và màn thầu vậy, nên mới nhiều khói thế này. Đột nhiên cô không cẩn thận bị trượt vào vũng nước, liền lăn lông lốc trên cả một đoạn đường dài. Cuối cùng ngã nhào ra đất, mình bị trượt đến nơi nào vậy? Mễ Hoa ôm đầu ngồi dậy suýt xoa, đau, nhà ai vậy? Cái nhà bếp này cũng quá to rồi đấy. Ánh mắt cô khẽ lơ mơ rồi mang đầy sửng sốt, khói là từ bồn tắm của một người đàn ông đang ngâm mình. Máu mũi cô chảy ròng ròng, trong nhà bếp có người đẹp lõa thể sao? Ngắm kỹ lại, Mễ Hoa mới tá hỏa, không đúng, đây là nhà tắm mà. Người đàn ông cũng bị tiếng hét bên ngoài làm tỉnh dậy, cô bịt chặt miệng tự trách, chết rồi, bị phát hiện rồi. Mễ Hoa lẽn bẽn vẫy tay, khi người đẹp, bỗng nhiên, thân hình vạm vỡ của con trai nào đó ngoi lên hỏi, ai đó? Vì nước nóng từ bồn tắm nên cô không nhìn rõ ai.
Nhưng khi nghe giọng trầm Mễ Hoa mới giật mình, giọng nói này là nam. Cô vồ lấy chiếc áo bên cạnh che mặt, xin lỗi, đã làm phiền rồi, tạm biệt. Mễ Hoa chạy nhanh như một cơn gió, thật sự 10 cái hố cũng không cứu vãn nổi cái quê của cô. Vương gia hét to, bỏ quần áo của bổn vương xuống. Anh ta lết lên mờ. Đứng lại, anh tức giận ra lệnh, người đâu, mau bắt tên trộm quần áo cho ta. Mễ Hoa ngồi xuống thở hổn hển, ta về rồi đây. Bích Trì cất tiếng gọi. Mễ Hoa, tiếng nói của vương gia vẫn văng vẳng, nhanh lên, tên trộm quần áo trèo tường rồi. Vì vội Mễ Hoa lỡ trượt tay, cậu hốt hoảng dang rộng vòng tay đỡ. Mễ Hoa cẩn thận, rồi Mễ Hoa ngã nhào vào người Bích Trì, chiếc áo rơi xuống đất. Cậu hạnh phúc vì Mễ Hoa vẫn ổn, đỡ được cô rồi, còn cô trong lòng rung rinh tim đập thình thịch. Nhưng Mễ Hoa nhanh chóng tỉnh lại, ném bỏ chiếc áo không hề nghĩ ngợi, kéo Bích Trì đi một cách dễ dàng. Bao sữa chạy thôi, hai người họ vụt chạy như điên vào khu rừng. Đây chính là trường săn bắn hoàng gia, chạy quá nhiều khiến Mễ Hoa đuối sức, hình như không đuổi qua đây nữa, khát nước quá. Bích Trì liền vỗ lưng cô. Từ xa cậu nhìn thấy giọt nước lớn trên chiếc lá, cậu lại gần cất tiếng gọi, Mễ Hoa, chỗ này có nước, tôi hái lá cây này cho cô nè. Đột nhiên Bích Trì bị ngã bởi cái bẫy, cô hốt hoảng gọi, Bích Trì, cái này chắc là bẫy dùng để bắt thú dữ. Cô lo lắng hỏi thăm cậu, ngươi không bị thương đấy chứ, ngươi lấm bẩn như vậy. Nhưng Bích Trì vẫn cười hơn được mùa vì lấy được nước cho Mễ Hoa. Hi hi, cô xem, nước vẫn còn ở bên trong này. Cô cười dịu, ngươi đúng là một bao sữa ngốc nghếch. Hạnh phúc chưa được bao lâu, tiếng hổ vọng từ xa. Nó từ từ bước đến chỗ hai người họ, ánh mắt hổ như muốn ăn tươi nuốt sống cả hai. Bích Trì hét lên, có hổ. Mễ Hoa mau chạy đi. Cô đứng dậy lùi lại trong lo sợ. Nếu ta chạy đi, con hổ này nhất định sẽ nhảy xuống hố bẫy ăn bao sữa mất. Cái bẫy nông như vậy, Mễ Hoa nhìn chằm chằm xuống, nó ăn xong sẽ lại nhảy lên là chuyện rất dễ dàng. Con hổ ngày càng tới gần, cô quyết tâm, mặc kệ vậy, Mễ Hoa đánh lừa nó sang phía cô. Bên này nè đồ ngốc, nhưng nước mắt nước mũi cô ấy chảy từa lưa vì quá sợ hãi. Mễ Hoa mày chạy 100 mét chưa bao giờ chạy dưới 20 giây, lại còn dám chọc giận hổ dữ. Cô chạy vấp cả vào hòn đá nhỏ. Mễ Hoa lo lắng nghĩ, chết rồi, con hổ cắn người chết chắc sẽ không đau lắm nhỉ. Ông bà bố mẹ con đến đây, nhưng thật may Mễ Hoa vẫn bình an vô sự. Cô mở mắt tự hỏi, mình chưa chết, vì đối diện đã có cậu xuất hiện bảo vệ. Mễ Hoa ngạc nhiên gọi, Bích Trì. Bây giờ mọi thứ như nước sôi lửa bỏng. Mễ Hoa bất an hỏi, Bích Trì, ngươi làm gì vậy? Cậu vẫn giữ vẻ im lặng như vậy. Hổ hung dữ nhăm nhe tiến tới họ, cậu đẩy người Mễ Hoa hét lớn, mau chạy đi. Cô lăn đùng ra ngã. Đột nhiên Bích Trì biến hình, Mễ Hoa nhìn thấy thì bị sốc. Đây là, cậu xuất hiện với một hình dạng khác, mạnh mẽ như thép tôi luyện. Cậu ấy cười nhếch mép, ánh mắt rực lửa, tay bốc cháy như thách thức cả thế giới. Bích Trì thách thức, ra đòn sức mạnh lửa, loại xúc sinh này cũng xứng huênh hoang với ta. Con hổ đắm chìm trong ngọn lửa cháy bừng bừng không lối thoát. Mễ Hoa kinh ngạc xen chút nôn nao trong lòng, đám lửa đó không si nhê con hổ đó, nó nhảy cẫng lên để vồ lấy Bích Trì. Cô lo sợ gọi, Bích Trì cẩn thận. Cậu nhanh trí giơ tay ra, ồn quá đấy, rồi lật bàn tay lên, ngọn lửa ngày càng bùng cháy và dội xuống con hổ. Nó chỉ có thể kêu trong vô vọng. Mễ Hoa mắt chữ O mồm chữ A kinh ngạc, con hổ biến mất rồi. Ánh mắt cậu lạnh lùng, tóc đỏ tung bay, đứng giữa lửa cháy ngút trời đầy khí chất bất khuất. Cô ngỏ lời hỏi, người là? Cậu buộc miệng nói ra, Hoa sen. Mễ Hoa ngỡ ngàng, hoa sen đỏ dần dần xuất hiện. Bích Trì quay đầu nói, nếu đã đoán ra được tên thật của tôi. Cậu đan những ngón tay vào nhau, vậy tôi sẽ làm theo quy tắc, ký kết hiệp ước với cô. Mễ Hoa và Bích Trì chạm tay như dồn hết cả sinh mệnh. Tôi sẽ bảo vệ cô. Một dấu ấn hiện ra, cô bất ngờ, đây chính là hoa ấn hiệp ước. Mễ Hoa chợt nghĩ lại, mình nhớ ra rồi. Lúc đó mình được người ta ủy thác sửa lại bức họa này, nên mới bị cuốn tới thế giới này. Nếu là như vậy, nếu mình có thể sửa hoàn mỹ bức họa hoa thơm cỏ lạ này, là có thể trở về rồi. Lẽ nào cách để sửa lại bức hoa thơm cỏ lạ này chính là tìm ra những nam tử có hoa linh lực như vậy và ký kết hiệp ước với họ? Trong lúc Mễ Hoa suy nghĩ, Bích Trì từ từ biến mất, nhưng cậu vẫn kiêu ngạo dành chút thời gian để giới thiệu, tôi chính là người kế thừa hoa mạch của hoa sen, người sở hữu tên thật của hoa là Bích Trì. Nhưng cô không phải là người đầu tiên đoán ra tên của tôi. Mễ Hoa bất lực, không phải là người đầu tiên là có ý gì? Lúc trước cũng có người đi thu thập bức hoa thơm cỏ là sao? Cậu nhếch mép trả lời, đương nhiên. Tự nhiên thân người Bích Trì rung rung, cậu ngã xuống như ngọn lửa bị dập tắt trong cơn bão. Mễ Hoa đứng hình ngây ngốc. Mễ Hoa tỏ ra ngạc nhiên và bối rối, đang phân vân không biết nên làm gì tiếp theo. Hắn ta nói tên hoa thật của hắn là Hoa Sen, tên hoa thật là gì? Lẽ nào hắn ta là Hoa Sen thành tinh? Hắn ta đây là mất nước, nên vứt hắn vào trong nước sao? Lần đầu tiên mình gặp hắn không phải hắn đang ngâm mình trong hồ nước sao? Trong hồi tưởng của cô, Bích Trì sung sướng ở trong nước. Tôi nghĩ ra rồi. Mễ Hoa giơ ngón cái đồng tình, không sai, chính là như vậy. Mễ Hoa cõng Bích Trì thở phì phò do đi đường dài. Cô ngẫm nghĩ, nên ngâm bao lâu nhỉ? Chỉ ngâm chân là được hả? Hay là phải ngâm cả người? Lúc mới nhìn thấy hắn hình như là ngâm cả người. Cuối cùng Mễ Hoa cũng đến được con suối. Cô quyết định bước xuống, không nghĩ được nhiều nữa, cố gắng ngâm nhiều một chút. Cô chậm rãi đưa Bích Trì xuống nước.
Thật may mắn. Tóc cậu dựng lên, mắt từ từ mở. Bích Trì vỡ òa gọi, Mễ Hoa. Cậu ôm chầm lấy khiến Mễ Hoa mừng đến phát khóc. Cô suy nghĩ, quả nhiên hoa sen là phải ngâm nước mà, vừa mới ngâm là sống lại rồi, nuôi trẻ con thật mệt mỏi. Sau giây phút hạnh phúc đó, Bích Trì kể lại mọi chuyện. Mễ Hoa bỗng hiểu ra, hóa ra ngươi là cưỡng ép dùng sức mạnh hoa mạch nên mới trở nên yếu ớt như vậy, cho nên ngươi không phải hoa sen thành tinh, chỉ là một người có sức mạnh hoa sen. Cậu ngơ ngác gật đầu, Cô nói tôi biến thành tóc đỏ, đánh bại con hổ còn thiêu chết nó nữa, sao tôi chả nhớ được gì cả. Mễ Hoa chợt nhận ra, tên Bích Trì này có hai mặt nè, không đúng, phải là song nhân cách, không biết đến sự tồn tại của nhau mới đúng. Thấy vẻ mặt của cô, Bích Trì mè nheo nước mắt lưng tròng. Mễ Hoa, cô có phải thích tôi có mái tóc đỏ không? Tôi có tóc bạc không được sao? Cô cười dịu xoa đầu, không có đâu, Bích Trì ngươi là đáng yêu nhất đó, là người đáng yêu nhất trên đời này. Cậu mệt mỏi ngáp ngủ, buồn ngủ quá, rồi ngã xuống vào người cô. Tôi rất muốn được ở bên cạnh cô Mễ Hoa, nhưng tôi hình như phải quay về nghỉ ngơi rồi. Mễ Hoa sốt sắng, nghỉ ngơi, ngươi nói rõ hơn đi. Thân người Bích Trì lảo đảo, lúc nãy tôi cưỡng ép dùng sức mạnh hoa mạch vượt qua thực lực của tôi, nên trở nên càng yếu ớt hơn, buộc phải về trong hoa mạch hoa sen, nghỉ ngơi một thời gian mới có thể hồi phục được. Mễ Hoa bàng hoàng hơn, hoa mạch hoa sen, ngươi phải đi bao lâu? Cậu bỏ tay cô xuống, tôi sẽ cố gắng kết thúc nghỉ ngơi sớm. Sau đó nhẹ nhàng ngã ra sau để trở về bên cạnh Mễ Hoa. Bích Trì hóa thành hoa sen đỏ trước sự ngỡ ngàng của cô. Bích Trì, ngươi muốn đi đâu? Rồi vụt đi không để lại dấu vết. Mễ Hoa đứng hình, cứ như vậy mà biến mất luôn rồi. Tên Bích Trì này đánh xong bản sao rồi trực tiếp rớt đài sao? Đột nhiên có tiếng vọng xa xa, bên hồ có dấu chân, tên trộm chạy qua đó. Người cô lạnh toát, bây giờ đâu phải lúc nghĩ đến những thứ này, phải chạy mau, bọn họ còn dùng chó để đuổi theo. Ác quá rồi đó. Dưới ánh trăng vằng vặc, cả khu trang viên hiện lên đầy huyền bí và cổ kính, tiếng bàn tán xôn xao. Nghe nói gì chưa? Trong thành có một trang viên đáng sợ, gần đây ma quỷ ngày càng lợi hại rồi. Còn riêng Mễ Hoa, cô vẫn ngồi một góc thưởng thức quả táo, muốn chạy trốn ẩn nấp, chi bằng trốn ở một nơi phồn hoa như vậy mới không dễ bị phát hiện. Mễ Hoa vừa nhai vừa suy ngẫm, nhưng mà rốt cuộc đi đến nơi nào để trốn đây? Chưa nghĩ được ra thì trời đổ cơn mưa rào, sấm chớp đoàng đoàng. Cô chạy trú tạm ở một trang viên gần đó. Sao đen đủi thế này, không có nhà để về, lại còn gặp mưa to sấm sét nữa. Mễ Hoa bước vào căn nhà, tìm nơi tránh mưa cái đã. Cô lo lắng nhìn xung quanh, hình như vừa nãy mình nghe thấy bọn họ nói nơi này có một trang viên đáng sợ. Mễ Hoa vừa sợ sệt vừa cầu nguyện trong lòng, không đâu, không trùng hợp vậy đâu. Đột nhiên từ cánh cửa có một bàn tay thò ra, giọng nói rợn người vang lên, ngươi nói cái gì? Gương mặt kỳ lạ xuất hiện, Mễ Hoa hét lên thất thanh. Mễ Hoa bị dọa sợ hãi hét toáng lên, thì ra không phải ma, đó là một người đàn ông tên Đồ Linh có tóc màu vàng kim óng ả. Anh bịt tai nổi giận, cô có thể đừng ồn ào như vậy nữa được không? Cô thắc mắc, chó Golden thành tinh, hay tổ chim, hay ma quỷ? Anh cầm tay Mễ Hoa nhìn như sinh vật lạ, sao trên người cô có mùi hương lạ, lại ăn nói khó nghe thế chứ? Mễ Hoa bĩu môi người bản thân, mùi trên người mình lại thay đổi rồi, mùi này hình như giống mùi bỏng ngô, sau này mình đổi họ thành bỏng. Cô đã hoàn toàn không sợ kiểm tra mặt bàn, nơi này mặc dù chỗ nào cũng là bụi, nhưng thu dọn một chút chắc vẫn có thể ngủ được. Trong khi đó Đồ Linh quay người lẩm bẩm, trên đời này, sự tồn tại đặc biệt như thế quả nhiên vẫn chỉ có mình cô ta. Mễ Hoa băn khoăn nghĩ ngợi, hơn nữa con ma này hình như không đáng sợ, cái tên vương gia quỷ quái gì đó mới đáng sợ. Suy nghĩ nhiều làm bụng Mễ Hoa đói cồn cào, cô nhìn đồ ăn cuối cùng mà mình có, bíp bíp, hệ thống nhắc nhở, Mễ Hoa cần phải bổ sung năng lượng gấp, nhưng chỉ còn có mỗi một quả dự trữ. May mắn thay cô tìm thấy nguồn đồ ăn mới, bíp bíp, hệ thống lại nhắc nhở, Mễ Hoa cô nhận được một nồi cơm trắng. Cô mở nắp nồi, miệng thèm nhỏ dãi, quả nhiên nhà bếp chính là nơi cất giữ đồ ăn tốt nhất. Mễ Hoa vui vẻ mở chén bát ngẫu hứng hát, bắt cơm, không may lúc cô lấy bát ra, lỡ vung tay vào cái lọ ở đó khiến nó rơi xuống đất, toang. Mễ Hoa ngồi xuống lo lắng nhặt mảnh thủy tinh, đây là thủy tinh sao? Bất ngờ hơn Đồ Linh xuất hiện bất thình lình ở đằng sau gằn giọng, cô làm cái gì đó, khiến Mễ Hoa run bần bật, có sát khí. Cô hoảng loạn và lúng túng tột độ, ta có thể giải thích, ta thật sự không cố ý đâu mà. Anh ấy âm u hỏi cô, có phải cố ý hay không thì có gì khác nhau, đồ kỷ niệm quan trọng mà Tuyết Hoa đưa cho tôi không còn nữa rồi. Anh lấy dây thừng vòng qua thân cây suy sụp nói, tôi sống có ích gì nữa, để tôi chết đi. Tuyết Hoa, tôi có lỗi với cô. Mễ Hoa ra can ngăn, đợi đã, ngươi làm cái gì vậy? Cô nhanh trí lấy kéo cắt dây. Stop. Mễ Hoa không cho phép anh đụng vào sợi dây, không phải chỉ là cái cốc thủy tinh mấy đồng bạc hay sao? Không đến nỗi phải đi tìm cái chết chứ, treo cổ chết rất khó coi đấy. Đồ Linh lại có một suy nghĩ điên rồ khác, anh vụt chạy đi, vậy tôi đi nhảy giếng. Cô thét to, này, nhảy giếng thu phí đấy. Anh ấy giơ mảnh thủy tinh lên thề thốt đe dọa, vốn dĩ tôi không muốn dùng máu tươi nhuộm mất thể diện của một người đọc sách như tôi, bây giờ xem ra là cô ép tôi. Mễ Hoa nhanh chóng ngăn cản, đừng, nhưng anh ấy lỡ cứa mảnh thủy tinh vào tay của cô. Mễ Hoa đau đớn băng vết thương, chợt cô lăn ra ngất xỉu cái đùng, có chút chóng mặt.
Hệ thống nhắc nhở, Mễ Hoa không phải sợ máu, mà là bị đói đến ngất xỉu. Đồ Linh gọi lớn, cô. Một lúc sau Mễ Hoa mới tỉnh lại, nhưng cô vẫn còn mơ hồ, thấy bóng dáng anh ấy đút cho mình ăn. Mau ăn cho no. Cô mở miệng, đây là bữa ăn nóng hổi đầu tiên trong 2 ngày qua. Anh quay người, tôi coi như cô đánh vỡ cốc của tôi là không cẩn thận vỡ tay. Làm ơn đừng có ngăn tôi tìm cái chết, trong nhà bếp vẫn còn lương khô, cô lấy rồi mau đi đi. Mễ Hoa mắt chữ O mồm chữ A nhìn bàn tay đã được băng bó sạch đẹp, cho mình đồ ăn còn băng bó cho mình nữa, là một người tốt nè, cô vô cùng biết ơn. Cái đó, ta vẫn chưa biết ngươi tên là gì nữa mà, ta tên Mễ Hoa. Anh ấy quay người tỏa sáng trong đêm giới thiệu bản thân. Đồ Linh, cô không khỏi kinh ngạc với vẻ đẹp xuất thần này, tóc vàng mắt xanh, là người nước ngoài sao? Đột ngột tiếng gõ cửa vang lên, điều tra tội phạm bỏ trốn, mau mở cửa ra. Mễ Hoa túm áo Đồ Linh, chúng ta mau trốn thôi. Cô vác người anh ấy nhẹ tênh, trốn chỗ nào cho được đây? Đồ Linh bị động, chủ khách hoàn toàn đảo ngược. Hả? Trốn sao? Mễ Hoa cùng Đồ Linh chạy xuống dưới hầm, nơi đây áp khí thấp nên cô không chịu nổi. Không phải ta cảm giảm đâu nha, cái hầm này của ngươi hình như có mùi gì đó lạ lạ. Còn anh lẽo đẽo đi theo suy sụp vì vụ vỡ cái bình. Tuyết Hoa, cốc. Đồ Linh nắm lấy tay cô khóc lóc thảm thương. Tuyết Hoa, là cô sao? Tuyết Hoa, cô có biết tôi đã khổ sở như thế nào không? Cốc thủy tinh cô tặng tôi cũng bị người xấu đập vỡ rồi, cuối cùng một chút kỷ niệm tôi cũng không còn nữa rồi. Mễ Hoa lực bất tòng tâm, đó chỉ là một cốc thủy tinh bình thường thôi mà. Cô ngỡ ngàng nhận ra sự tương đồng giữa Vương gia và Đồ Linh. Đúng rồi, là giống tên, hay là cùng một người vậy? Từng thấy trong sách nói đồ vật tích trữ bên cạnh hầm đạo bị rò rỉ nên mới xảy ra phản ứng hóa học, sẽ có mùi gì đó kỳ lạ, còn có thể khiến người ta sinh ra ảo giác. Trong khi đó anh ấy vẫn nước mắt nhầy nhụa. Mễ Hoa giật mình vì lại có tiếng nói, nơi này vừa nãy chắc chắn có người ở đây. Đèn dầu cũng vừa mới tắt, khói tím bao trùm kèm theo mùi kỳ lạ. Cô tức giận kéo cả người Đồ Linh đi, nhất định phải nghĩ cách an ủi hắn ta, nếu không hắn ta sẽ cứ khóc như này mãi mất, như thế sẽ bị những binh sĩ kia phát hiện ra thì toi luôn. Ra khỏi chỗ nguy hiểm, Mễ Hoa diễn xuất vô cảm thành Tuyết Hoa để anh ấy bình tĩnh. Ngươi đừng khóc nữa, không phải ta đã ở đây rồi sao? Để an ủi tên này cũng phải lấy ra chút diễn xuất cả đời. Đồ Linh chưa tỉnh mộng, anh sung sướng bộc lộ tình cảm thật. Tuyết Hoa, không có cô tôi cũng không muốn viết gì nữa. Mễ Hoa đặt tay lên vai vỗ vỗ, đừng có cứ như thế, là con người điều quan trọng nhất là vui vẻ. Nói cho ta biết đi. Đồ Linh mở miệng chua xót, cô biết đấy, tôi vốn dĩ là tác giả viết truyện số 1 của Lệ Trạch Lục Địa này. Cô kinh ngạc, một người ngoại quốc như ngươi, thế mà lại là tác giả viết truyện sao? Anh ấy đặt tay lên trán trông rất tỉnh. Từ lúc cô không từ mà biệt, tôi đã không còn tâm trạng nào mà cầm bút nữa. Trời cao đất rộng, nếu như không có cô, vậy còn cái gì đáng để cho tôi cầm bút lên viết chữ? Mễ Hoa quát lên, vậy ngươi không phải là còn ra rất nhiều chỗ chưa lấp đầy sao? Đồ Linh quay đầu với ánh mắt lấp lánh, tôi cũng không biết là 10 quyển hay là 8 quyển nữa, tất cả đều chưa kết thúc. Cô tái mét, đào hố mà không lấp sẽ bị trời đánh đó, ngươi biết không hả? Anh ấy tiếp tục nói, lúc tôi và cô ký kết khế ước Hoa Ấn, cô có biết tôi vui như thế nào không? Mễ Hoa bàng hoàng, ngươi nói cái gì? Anh nhảy múa, lúc đó cô xuất hiện bên cạnh tôi, pha trà mài mực cho tôi, cùng tôi thảo luận tình tiết. Tôi lại đề phòng cô, cho đến khi cô đoán được Hoa Chi chân danh của tôi, bức họa hoa thơm cỏ lạ xuất hiện quanh chúng ta, tôi mới xác định được cô chính là người độc nhất vô nhị của tôi. Mễ Hoa sốc ằng ặc vì lượng thông tin này, bức họa hoa thơm cỏ lạ cũng bị người khác dùng qua, trước khi mình đến cái nơi Lệ Trạch Lục Địa này còn ký khế ước với người khác. Đồ Linh bắt đầu diễn Nhị Tuyền Ánh Nguyệt, nhưng không biết tại sao cô đột nhiên lại biến mất không có tông tích, cứ như thế mà biến mất. Trên đời này không có cô tôi còn viết làm cái gì? Nhưng đều là tình yêu và thù hận của người khác, có liên quan gì tới tôi đâu. Lời nói này như sét đánh vào tai Mễ Hoa, mình đột nhiên xuất hiện với Trung Tuyết Hoa đột nhiên biến mất, hóa ra là có chút liên quan sao? Nếu nói như vậy, cái tên Vương gia đeo mặt nạ gì đó cứ đuổi theo mình không tha, thật ra là mình thật sự làm mất vị hôn thê của hắn ta. Cô hỏi anh ta, nhưng ngươi cứ tùy tiện không viết nữa như này, cũng không có ai giục sao? Anh thẫn thờ, những nhà sách và độc giả không có lương tâm kia đúng là có cầm dao đến đòi đăng cái mới. Tôi vì trốn tránh bọn họ cầm dao đến đòi chương mới, nên mới trốn vào cái trang viên hoang tàn không có chủ này. Mỗi một ngày đều mơ thấy ác mộng, chỉ nhớ mỗi mình cô. Tuyết Hoa à? Mễ Hoa liếc mắt nghĩ, nếu ở thời đại của ta, ngươi đã bị chém thành 8 mảnh từ lâu rồi. Trong lúc lơ là mất cảnh giác, binh sĩ đã đến tận nơi họ trốn. Ở đây, cùng lúc đó khói thuốc cũng hết tác dụng. Đồ Linh tỉnh táo lại, cô là ai? Tuyết Hoa của tôi đâu? Mễ Hoa lại kéo anh ấy chạy đi, từ trước tới nay không hề có Tuyết Hoa gì cả. Nói mới nhớ, ngươi có thể bỏ tay ra để ta chạy trốn được không? Anh ấy bỏ tay ra theo lời cô nói, binh sĩ tranh thủ tóm gọn Đồ Linh, bắt được rồi. Anh hét lên, nói cho Tuyết Hoa tôi yêu cô ấy. Mễ Hoa không ngờ tới gào to, Đồ Linh. Các chủ hiệu sách nở nụ cười hiền hậu, Đồ Linh à, hiệu sách của chúng tôi đang đợi bản thứ 5 của Người đẹp từ trên trời rơi xuống của cậu đấy, sao cậu có thể nói không viết là không viết nữa chứ? Mắt anh ấy lờ đờ chẳng còn chút sức sống, đau lòng mất đi tình yêu, không có tâm trạng cầm bút. Bọn họ liền cùng nhau cầm cây đuốc đồng lòng hét,
Nếu đã như vậy tốt nhất là thiêu chết cậu đi. Đồ Linh cũng gật gù không phản kháng, chết rồi cũng tốt, tôi có thể đi gặp Tuyết Hoa của tôi. Cô đứng xem cảnh hay xì xào nghĩ ngợi. Thật không ngờ người nước ngoài lại là người viết truyện ở nước này, trình độ tiếng Trung của người này cũng ổn phết nhỉ. Mặc kệ đám chủ tiệm châm lửa, anh ấy vẫn không mảy may để ý. Mễ Hoa tá hỏa la lớn, không lấp chỗ trống là thiêu chết, các ngươi làm thật à? Nói rồi cô nhảy vào bên trong dội một gáo nước lạnh. Đám lửa dưới chân Đồ Linh liền dập tắt cái bụp, đám người quay lại nghiến răng nghiến lợi, cô làm gì vậy? Mễ Hoa chống nạnh bực tức, các ngươi thiêu chết hắn. Cũng không có người viết sách nào cho các ngươi nữa đâu, đến lúc đó độc giả sẽ làm ầm lên cho coi. Cô bắt đầu lấy bản thân ra để thế chấp. Chi bằng cho ta thời gian 3 ngày, ta nhất định sẽ khiến hắn động bút. Tên chủ tiệm sách cau mày tính toán, cũng có lý, được thôi. Vậy bọn ta sẽ cho cô thời gian 3 ngày. Mặt lão ta hầm hầm, nếu thời gian đến rồi, hắn ta vẫn chưa động bút thì cô vác cây rìu lên trên vai hứa hẹn, ta sẽ bổ củi đốt hắn cho ông. Lão ta sảng khoái vỗ tay cái bốp, đồng ý. Lúc này cô mới chạy qua năn nỉ Đồ Linh, này ngươi nghe thấy rồi đấy, 3 ngày sau phải ngoan ngoãn viết nốt nha, nếu không viết không chỉ có mình ngươi chết đâu. Nhưng anh ấy vẫn chìm trong nỗi đau. Mễ Hoa đành kêu gào thảm thiết, ngươi đã nhìn thấy chung gạo của chúng ta chưa? Sắp nhìn thấy đáy rồi đó. Đồ Linh hừ một tiếng, tôi sắp chết rồi, cô còn quan tâm đến chung gạo, cô có chút lương tâm nào không vậy? Cô liền trực tiếp kéo áo anh ấy dậy, đừng có kêu ca với ta không ăn cú lừa này đâu. Mễ Hoa lấy anh vào trong nhà, sáng mai phải động bút cho ta. Đồ Linh bị mắng mỏ chỉ đành khóc lóc ỉ ôi, đồ phụ nữ xấu xa, Tuyết Hoa tốt hơn cô nhiều. Sáng hôm sau, Đồ Linh tức giận đập mặt bàn đòi đình công, nhưng Mễ Hoa thản nhiên bật lại, nếu ngươi không viết ngươi không để ta sống, ta cũng sẽ không để ngươi chết. Anh ấy ngã dầm xuống bàn khó hiểu, thật không ngờ bây giờ muốn chết lại khó khăn đến vậy sao? Cô quay người rời đi chẳng thèm để ý. Đến buổi đêm trong phòng vẫn thắp đèn, rốt cuộc ngươi đang làm gì vậy? Cô chỉ tay xuống bàn quát như quát con mình, tại sao không viết nổi một chữ hả? Đồ Linh vẫn ủ rũ thất tình, từ lúc cô ấy mất tăm tích, tôi đã không còn viết được thêm chữ nào nữa. Anh ấy đã mất hết năng lượng, cô còn không mau đi bổ củi đi và kêu bọn họ đến sớm chút. Đồ Linh cũng chê Mễ Hoa ra mặt, cô ấy là nguồn linh cảm của tôi. Một người phụ nữ thực tế và vật chất như cô không thể sánh với cô ấy được. Đột nhiên nhớ đến thú vui ở kiếp trước, cô nhếch mép khẽ cười, vậy thì để ngươi xem ta đọc biết bao nhiêu nền tảng truyện, cho ngươi xem thực lực của độc giả VIP, không phải là linh cảm thôi sao? Muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Nói rồi Mễ Hoa bắt đầu mở sách chăm chú. Ta trước tiên hãy lấp chỗ trống trong bản thảo của ngươi, không phải là cảnh theo đuổi vợ cực khổ sao? Ngươi cứ viết nam chủ não tàn khinh thường nữ chủ, sau đó phát hiện nữ chủ mới là Bạch Liên Hoa mà anh ta đi tìm suốt bao nhiêu năm qua, sau đó biến thành gia quyến. Đồ Linh cau mày đáp lại, viết qua rồi. Cô lại nhanh chóng mở quyền khác. Đam Mỹ thì sao? Ngươi viết là thái tử bị thương mắt mù mất trí nhờ lưu lạc đến nhân gian được thư sinh cứu, sau đó thêm thư sinh bị người khác thay thế, sau đó là một loạt các hiểu lầm cầu huyết, ngươi không nói ta không hỏi là được rồi. Đồ Linh nhếch mép cười khẩy, tôi đã viết qua lâu lắm rồi. Mễ Hoa lại không phục, bá đạo tổng tài thì sao? Huyền huyễn thì thế nào? Trọng sinh phục thù thì sao? Vẫn là câu trả lời viết qua rồi, viết luôn rồi, đều viết hết rồi. Cuối cùng cô tức quá hóa thẹn nói ra chuyện của bản thân, suy không giống ta nữa. Trong lòng Đồ Linh lại nhớ đến hình bóng ấy, Tuyết Hoa. Những gì cô ta nói, cô đều nói cho tôi hết rồi. Lúc đó lòng anh ấy mê say cô gái này, tôi đến Lệ Trạch lục địa nhiều năm như vậy, luôn dựa vào tài hoa viết lách của bản thân nên sống khác với người trong nước, cho đến khi gặp cô, tôi mới biết mình là ếch ngồi đáy giếng. Tuyết Hoa khẽ cười mỉm, tôi đây là chỉ là những đoạn văn ngắn rời rạc mà thôi, nếu như muốn thành văn thật sự vẫn cần phải bàn tay kỳ diệu của Đồ Linh vẽ nên. Mễ Hoa há hốc mồm lay tới lay lui, ngươi đừng có ngủ. Ánh mắt của anh ấy đều là hình bóng người cũ, tôi rất nhớ cô Tuyết Hoa, những gì cô ta nói đều là những gì cô đã nói với tôi, cô còn có điều gì là tôi không biết nữa không? Hiện tại đã là sáng ngày thứ hai, cô kiên định buộc chặt dây lên trán, sau đó di chuyển ra chợ kiếm sống. Trước tiên cứ mặc kệ sống chết của tên Đồ Linh đó đã, nếu không kiếm tiền, mình sẽ chết đói mất. Bên phía nhà quan đối diện đang có chuyện không lành, ông ta quát tháo, cút cút, cái thứ rách nát gì vậy? Cậu bé vẫn bán giết van này, sao cũng được ông chủ, một chút tiền cũng được, mẹ tôi còn đang đợi tiền để trị bệnh nữa. Lão ta đẩy thanh niên xuống đất, biến đi, đừng có cản trở ta làm ăn. Bức họa liền bay xuống mặt đất theo quán tính. Mễ Hoa vừa nhìn đã nắm bắt được cơ hội kiếm tiền, mối làm ăn đến rồi. Mễ Hoa nắm bắt cơ hội tới giúp cậu ta, để ta sửa lại bức họa cổ này cho ngươi nhé, mới mở hàng cho các người mở mang tầm mắt. Chuyện này thu hút bao nhiêu người đi đường ghé qua, nhất là vị huynh đệ này, cô thật sự có thể sao? Xem ta đây. Ánh mắt cô ánh lên sự hạnh phúc mà gật gù, bảo đảm có thể sẽ bán được giá tốt. Trở về quầy cô bắt đầu trộn màu, rồi chấm chấm bút lông lên khay màu. Mễ Hoa nhắm mắt cảm nhận, sau đó lia từng ngòi bút thấm đẫm màu qua bức tranh. Đồ Linh ở một bên cũng một phen kinh ngạc, thật không ngờ cô ta còn có một bàn tay nghệ thuật như vậy. Phú hộ đứng cạnh cũng bị cô tiện tay lấy mất đi điếu thuốc đeo ở cổ. Mễ Hoa run rẩy, lão gia, mượn chút lửa. Cô bắt đầu làm ảo thuật với điếu thuốc liên tục xoay chuyển, một cảnh tượng hoàn mỹ giữa người và tranh hòa quyện lẫn nhau. Vị huynh đệ lo sợ vội lên tiếng,
Cô là muốn đốt bức họa hay sao? Nhưng bức tranh nhanh chóng bén lửa, sau đó lan ra nhanh hơn, tiếng bàn tán cũng càng lúc càng ồn. Lẽ nào đây chính là thuật trong truyền thuyết, thuật hỏa cán? Cuối cùng sau 1 giờ bình lặng, Mễ Hoa bẻ cánh tay đang run rẩy vì lao lực. Hoàn thành rồi, cô giao lại bức tranh cho vị huynh đệ, ngươi xem sao? Những gương mặt ngó vào đều phải thốt lên ngơ ngác. Đây là bức tranh đã được khôi phục nguyên dạng, bút tích của quốc sư đại nhân đời trước. Tác phẩm của quốc sư đại nhân cực rất ít khi lưu lạc ở dân gian, lão phú hộ bèn cầm tiền chạy trước. Bức họa này tôi mua. Người đàn bà cáu kỉnh cãi cọ. Không, bức họa này vốn dĩ là giao dịch với quầy hàng chúng tôi rồi. Cậu không thể nuốt lời. Đồ Linh ở một bên len lén quan sát cũng phải mơ màng. Vừa nãy nhất thời mình thấy cô ta cũng rất xinh đẹp, cuối cùng Mễ Hoa cũng nhận được phần thưởng xứng đáng. Cả người đầy mồ hôi. Sáng hôm sau bên ngoài sân, cô vươn vai, có tiền thật tốt biết bao, bữa tối qua ăn thật đã đúng không Đồ Linh? Nhưng chẳng ai đáp lại. Người đâu? Bên kia đã có tiếng động lớn hơn. Nếu ngươi đã không muốn sống nữa, chúng ta sẽ thành toàn cho ngươi là được rồi. Mễ Hoa lật đật chạy tới đã bị dọa sợ đến ngây ngốc. Mẹ tôi ơi! Cô vội vàng chạy tới hét toáng lên. Thời gian không phải vẫn còn hay sao? Mấy tên chủ hiệu sách hùng hổ chỉ lên, là hắn tự tìm chủ động đi tìm bọn ta nói viết không ra. Cô khóc lóc ôm chặt chân anh ấy, khó khăn lắm mới được ăn cơm. Sống không tốt sao? Đồ Linh câu có đuổi Mễ Hoa, cô và số tiền thối cùng cô mau tránh ra, tôi đây là muốn đi tìm Tuyết Hoa thân yêu của tôi. Cô đừng có vấy bẩn linh hồn cao thượng của tôi được không hả? Đám người chủ hiệu cũng bắt đầu chen vào, vậy bọn ta ra tay đây, tiễn tác giả nổi tiếng của Lệ Trạch Lục Địa một đoạn đường cuối cùng. Đi tốt nha, tạm biệt. Nghe thấy Mễ Hoa tự tin bước ra, các ngươi vừa mới nói hắn là tác giả ăn khách nhất Lệ Trạch Lục Địa à? Các ngươi có phải đã quên mất ta rồi không? Cả ba hiệu sách ngơ ngác nhìn, cô là ai? Sau đó bọn họ liền được chiêm ngưỡng, bức họa này là bút vẽ của ai vậy? Ba người càng xem càng thích. Bức họa này có hình có thần, vừa nhìn là biết tác phẩm của bậc thầy rồi. Đồ Linh cũng muốn ngó vào xem chung. Mễ Hoa cười tự mãn, đó là bức họa của một cô gái thiếu nữ bên bờ sông. Đồ Linh kinh ngạc không nói lên lời. Đây, Mễ Hoa khịt mũi kiêu ngạo, còn cho rằng ta chỉ biết sửa vớ vẩn sao? Anh ấy tròn mắt mê đắm, thật không ngờ một người vật chất như cô lại có thể vẽ ra bức hoàng đồ đẹp đẽ này. Tay của cô là thần thiên hạ phạm sao? Cô chống tay bên hông đáp, chỉ cần ngươi sống thật tốt, điền nốt bản thảo, bức họa này bao nhiêu ta cũng có. Trong lòng đầu cô bắt bầu nghĩ ngợi, nhất thời cũng không biết có phải được tán thưởng rồi không. Mũi Mễ Hoa cũng rất nhanh nhạy, đây là mùi gì vậy? Giống chân gà nướng. Đây là, cô kinh động có một suy nghĩ chấn động, lẽ nào tên Đồ Linh trước mặt cũng là một thành viên của bức hoa thơm cỏ lạ. Bên này Đồ Linh cũng đã khôi phục tâm trạng, khẽ ho mấy tiếng. Anh ấy bắt đầu thông báo, bây giờ tôi có một tin tốt rất lớn muốn thông báo cho mấy người, ta muốn ra bộ mới. Mễ Hoa tức giận điên cuồng truy cứu trách nhiệm, hố cũ còn chưa lấp xong lại ra bộ mới là vô sỉ đó. Chủ hiệu sách cũng hùa vào, đúng vậy. Đồ Linh ôm trái tim càng đang rung rinh, ta muốn lấy nữ thần trong lòng ta Tuyết Hoa làm nữ chủ, viết ra một bộ sách mới. Cô vẽ tranh thêm vào, cô run sợ lùi về sau. Hả? Bọn chủ sách cuối cùng cũng đi về, vậy nhiệm vụ thúc giục bản thảo của Đồ Linh giao cho cô nhé Mễ cô nương. Trong gian phòng vẫn đang sáng đèn. Bức này thế nào hả? Mễ Hoa đập vào mặt anh ấy đầy tức tối, đây là bức ngưng tự công lực 20 mấy năm trong sự nghiệp vẽ tranh của ta rồi đấy. Ánh mắt Đồ Linh vẫn chưa mặc dù rất đẹp, cũng có sự yêu kiều của cô ấy, nhưng mà cô nghe anh ấy càm nhàm cũng bắt đầu nắm tay thành đường quyền, cái này cũng có hơi yêu kiều một chút rồi, lông mày hơi thô, quá tầm thường. Tuyết Hoa của tôi, sự kiêu diễm của cô ấy là, Mễ Hoa quát lên, ngươi câm miệng. Cô cầm mấy bức mới vẽ lên chỉ trỏ, bức này ngươi nói quá lạnh lùng, không có nét đẹp dịu dàng của cô ấy. Đồ Linh suy tư đáp, đúng thế. Tiếp đến cô lại tức tối, bức này ngươi lại nói là quá dịu dàng, không có sự kiên cường của cô ấy. Anh ấy ngại ngùng gật đầu, đúng thế. Mễ Hoa bắt đầu bốc hỏa tung tất cả đám tranh lên, còn có bức này với bức này nữa, ngươi lại nói khí chất không đúng, tư thế không đúng, tóc không đúng, ngươi cho rằng ngươi là ông bố bên A hả? Đã bắt ta sửa lại biết bao nhiêu bức rồi không? Anh ấy vẫn cố giữ lập trường, Tuyết Hoa chính là nữ thần trong lòng tôi tuyệt đối không cho phép bút vẽ của cô có bất kỳ sự không tôn trọng nào, cho đến khi bình minh lên. Cô chống cằm thở dài, Đồ Linh đứng bên cạnh nở một nụ cười khiêm tốn, đột nhiên hương thơm sộc lên mũi cô. Mễ Hoa hai mắt sáng rực, mì thịt bò, anh ấy bê tới một bát đầy ú nu, cô có đói không? Tôi làm cho cô bát mì, cô mau ăn đi. Cô ngơ ngác nhìn bát mì. Cách nói này, anh ấy lại bắt đầu khoe, đây chính là lúc trước mỗi lần tôi buồn bã, Tuyết Hoa sẽ nói với tôi như vậy. Gương mặt Mễ Hoa bắt đầu ngờ ngợ nói tiếp, có phải cô ấy cũng nói cái gì mà ta say thật rồi, vì ta không đủ biến thái nên mới khác biệt với ngươi đại loại như thế, còn có tối qua ta và ngươi nói cái gì mà tình tiết theo đuổi vợ, cái gì mà tình tiết người thay thế, cái gì mà tình tiết xuyên không. Đồ Linh kinh ngạc há hốc mồm, sao cô biết được những thứ này? Mễ Hoa hút sụp soạt bát mì rồi kể, những cái này đều là văn hóa quê hương bọn ta, nhưng chỉ cần lên mạng lướt web đều biết hết. Ta nghi ngờ Tuyết Hoa đó của ngươi là đồng hương với ta nữa kìa. Đồ Linh hóa đá hoàn toàn, câu nói này cũng là cô ấy đã từng nói với ta, sao lại thành ra như thế này?
Anh ấy nhớ về những lời Tuyết Hoa từng nói, dù gì ngọt là được, định luật thơm thật đó và vả mặt cần phải sảng khoái chút, không cần phải có quá nhiều logic. Độc giả rất thích thể loại này, tuyệt đối sẽ thành công. Đồ Linh ngờ ngợ bắt đầu nghi ngờ, Tuyết Hoa, những gì cô ta nói đều là thật sao? Mọi người ở quê hương các cô đều biết những thứ này sao? Tối đến anh ấy nằm bò trên bàn đầy mơ hồ. Cô liền giơ một bức họa trên tay, Đồ Linh, ngươi tỉnh táo lại chút đi. Ánh mắt anh ấy thẳng thốt. Bức họa tuyệt đẹp của cô ta dần hiện ra trước mặt, Đồ Linh ôm lấy bức họa khóc lớn, Tuyết Hoa của tôi. Bấy giờ Mễ Hoa vươn vai mệt nhoài, nếu bố bên A đã hài lòng, anh ấy lại bắt đầu mè nheo. Cô nhất định sẽ có thể vẽ màu cho cô ấy, đúng chứ thần tiên? Cô cáu có quát lớn, đừng có được nước lấn tới. Sau đó Đồ Linh bắt đầu dở giọng chê bai, cái màu tím mộng mơ này của cô, không đủ mộng mơ. Mễ Hoa đẩy anh ấy ra khỏi phòng. Ngươi giỏi ngươi làm đi, ta đi ngủ đây. Đồ Linh chán nản ra bên sân lại kéo đàn tấu. Mễ Hoa giật nảy cau có. Ngươi có thôi đi hay không hả? Rốt cuộc ngươi có chấp niệm gì với Trung Tuyết Hoa hả? Đột nhiên anh ấy quay đầu, muốn nghe kể chuyện không, nhưng cô nhếch môi lắc đầu nguầy nguậy. Ta có thể không nghe không? Tôi sinh ra ở trong một gia tộc cổ của một nước phương Tây, anh cả của tôi lúc đó là chiến sĩ chiến thắng trăm trận của đất nước. Anh hai là thương nhân thành công nhất vùng, hai người họ đều là niềm tự hào của bố tôi, nhưng tiếng lành vang xa thì tiếng xấu cũng nổi lên, bởi vì tôi không có tài cán gì về chính trị, doanh thương và nghệ thuật cả. Lúc đó tôi hạ quyết tâm nhất định phải tìm đường ánh sáng và vinh quang của bản thân mình, thế nên tôi vượt qua đại dương rộng lớn. Tôi thập tử nhất sinh ở sa mạc nóng bức, cho đến khi tôi đến Lệ Trạch lục địa gặp được cơ duyên thay đổi được bản thân mình, sau đó hai người vô tình gặp nhau ở hiệu sách. Ánh mắt Đồ Linh rung động trước vẻ đẹp kiều diễm như này, Tuyết Hoa nhẹ nhàng đưa tay ra, mau đứng dậy đi, ngươi cũng thích đọc truyện. Tôi của lúc đó thật sự cho rằng bản thân có thể trở thành niềm kiêu hãnh của bố và các anh mình, sau đó hai người bọn họ càng ngày càng gần nhau hơn. Tuyết Hoa, tôi thành công rồi. Các chủ hiệu sách rất thích chuyện tôi viết, bởi vì tôi tìm được ánh sáng của riêng mình. Anh vui mừng khoe khang, còn nói đang đợi chuyện sau của tôi nữa kìa. Chúc mừng nha, ngươi cứ viết theo những thứ mà ta nói, nhất định sẽ thành công. Nhưng không lâu sau đó, cô ấy biến mất. Ánh sáng thật sự đã biến mất, anh ấy suốt ngày chìm đắm trong đau khổ. Tuyết Hoa, cô ở đâu? Linh cảm của tôi bị cắt rồi. Cô muốn đi đâu? Đám chủ hiệu ngày ngày bám lấy Đồ Linh vòi vĩnh, mau viết sách đi. Cuối cùng anh ấy rơi vào tâm trạng trống rỗng. Mễ Hoa bắt đầu ngộ ra mọi chuyện, cho nên ngươi vì Tuyết Hoa mới tìm được mục tiêu của cuộc đời. Trung Tuyết Hoa không còn nữa nên ngươi mất mục tiêu rồi. Anh ấy ngã xuống mặt đất chán nản. Tôi không biết, rốt cuộc là tôi vốn dĩ có tài năng thiên bẩm về sáng tác, hay chỉ là vì sự xuất hiện của Tuyết Hoa, tôi mới có thể vụt sáng trong thời gian ngắn ngủi này. Trong bầu trời đêm anh ấy lẩm bẩm, tôi sợ cô ấy rời đi thì thôi cũng sẽ lại trở về tầm thường. Mễ Hoa đột nhiên cầm quyển sách lên, cô hắng giọng quát, ngươi là có tài hoa sáng tác thuộc về chính mình, tại sao ngươi lại nghi ngờ về nó? Đồ Linh vẫn chưa lấy lại được sự bình thản trong tâm trạng, nếu như không có Trung Tuyết Hoa đem lại cho tôi những linh cảm đó, không, theo như cô nói thì mấy cái đó đều dập theo một khuôn mẫu, vậy thì tôi cứ luôn là người làm theo, không phải là người sáng tác. Mễ Hoa cướp lấy con búp bê nói cho anh ấy hiểu, những gì Trung Tuyết Hoa nói đều là cái ra bên ngoài thôi, chuyện của ngươi có những nội dung chỉ đơn độc thuộc về ngươi nữa mà. Những thứ đó lẽ nào không phải là do người viết từng chữ một ra hay sao? Đồ Linh tự châm biếm bản thân, có lẽ năm đó người ở quê hương tôi nói là đúng. Tôi chính là một người bình thường, làm gì có chuyện có tài nhưng gặp thời chứ, nhưng tôi may mắn khi mới bắt đầu gặp Tuyết Hoa mà thôi. Cô không giấu nổi sự câu có mà trách, sao ngươi lại quy hết mọi nỗ lực và cố gắng của bản thân mình là do người khác vậy? Anh ấy cầm lấy người gỗ rồi ném xuống bàn đầy tức giận. Thế tại sao cô luôn nói mọi chuyện một cách đơn giản như vậy chứ? Trong thâm tâm Đồ Linh đã chết tâm từ lâu, cô có biết không? Lúc tôi phát hiện ra mình không viết được ra gì nữa, nó khủng khiếp đến nhường nào không? Tôi còn muốn viết nhiều câu chuyện hơn những độc giả, những nhà buôn sách kia, nhưng mà tôi viết không ra. Anh ấy nở nụ cười khinh thường chính mình, tôi biết tôi đã vô dụng rồi. Trên tay cô là quyển sách mà chính Đồ Linh đã viết ra. Mấy ngày qua ta đã xem hết chuyện ngươi viết rồi. Mễ Hoa nói ra cảm nhận của mình. Đồ Linh, những bút viết đó của ngươi, những mạch tình cảm các xúc trong câu chuyện đó của ngươi, còn có tình yêu nồng cháy mà ngươi dành cho sáng tác, trong đó còn kèm cả những bức thư mà độc giả gửi gắm. Những thứ đó Trung Tuyết Hoa không mang lại cho ngươi được, năng lực của ngươi độc giả đều nhìn thấy được, tại sao ngươi lại không tin tưởng bản thân mình chứ? Đồ Linh vẫn một mực cố chấp, nếu so sánh tác phẩm với người đẹp thì những thứ này chỉ là vật trang trí điểm xuyết cho cô ấy mà thôi. Chỉ có những thiết lập mới mẻ mới là phần da thịt cốt lõi của cô ấy. Mễ Hoa tức lên ngắt đoạn, không phải như thế đâu. Anh ấy giơ ra bức tranh với ánh mắt vô cảm. Tôi kêu cô vẽ màu lên quần áo của Tuyết Hoa, không phải cô cũng nói là chỉ cần nhìn mặt cô ấy là được rồi, những thức khác không quan trọng mà sao? Cô bị ép đến đường cùng run rẩy, đó là bởi vì vẽ màu cũng là một kỹ thuật sống. Sau đó cô hét toáng trách móc anh ấy, tôi kém nhất môn vẽ màu mà. Sau khi cãi nhau một trận no đủ, Mễ Hoa xông ra khỏi phòng hạ hỏa, cuối cùng ở trên đỉnh núi, không phải chỉ là màu tím lam mơ mộng sao? Mễ Hoa cố gắng trèo lên, đừng có coi thường bậc thầy sửa họa cổ, bàn tay chảy chật đầy vết xước. Ông chủ tiệm thuốc nói với mình, cô cũng lên đến mép,
Trên núi này có cỏ thuốc kết hợp với đá xanh kim có thể điều chế ra màu tím lam đặc biệt. Nhưng mỏm đá mà Mễ Hoa dẫm trượt, khiến cô mất thăng bằng rơi tõm xuống, mặt trời bắt đầu lấp ló sau những ngọn núi. Cô với thân xác tàn tạ nằm bẹp dưới đỉnh núi, đau quá, nhưng vừa quay đầu sang nhìn đã thấy bông hoa màu tím mọc ngay bên cạnh. Cô cũng được thở phào nhẹ nhõm, là nó. Mễ Hoa trở về đến gian nhà đã là đêm, tiếng vang từ đầu ngõ. Đồ Linh, cô xông vào phòng hớt hải khoe ra bức tranh. Đồ Linh, ánh mắt anh ấy sửng sốt, gò má cũng ửng đỏ. Đây, bức họa của Tuyết Hoa đã được thêm màu, khắp người cô đều chằng chịt vết thương. Lời nói cũng trở nên khó nghe, cho dù là điểm xuyết hay là xương thịt tất cả đều rất quan trọng. Con cá mặn mòi như tôi đây cũng làm được rồi, ngươi có tài năng. Đồ Linh dè chừng nhìn về phía cô đang run rẩy. Mễ Hoa nói không hết câu đã ngã xuống, ngươi cũng có thể. Cuối cùng ngất lịm trong vòng tay của anh ấy. Cô bị sao vậy? Anh ấy sửng sốt không thể tin. Đây, nhìn thấy bông hoa lam tím trên mặt bàn, Đồ Linh cười khổ trách yêu. Đồ ngốc, cô lên núi đã hái loài hoa này, có độc đấy. Đồ Linh cũng bắt đầu thay đổi suy nghĩ. Nữ thần luôn cổ vũ linh cảm của mình đột nhiên không từ mà biệt, nhưng cái đồ ngốc chỉ nghĩ đến tiền và ăn này lại vì mình mà trèo non vượt núi, suýt nữa mất mạng. Anh ấy tự hỏi bản thân, không có Trung Tuyết Hoa, Đồ Linh thật sự có thể viết ra câu chuyện không? Mới sáng sớm đám chủ hiệu đã ập đến nhà. Mễ cô nương, không phải cô nói sẽ vẽ cho mỗi người chúng tôi một bức tranh để trả nợ cho Đồ Linh sao? Mễ Hoa bật dậy, cô run rẩy xỏ giày bước xuống giường, nhưng đến cầm bút như nào cho đúng, Mễ Hoa vẫn không trầm chắc được. Bây giờ tôi vẽ đây, sao bây giờ lại thành ra mình bị hối bản thảo rồi? Nhưng không được bao lâu, cô liền mệt mỏi tay cũng không có sức. Tiêu rồi, tay mình không có lực, bút trên tay cũng rơi bộp xuống. Đồ Linh bất ngờ xuất hiện đỡ lấy cây bút lông, sau đó kéo cô vào lòng. Không phải mấy người muốn tôi viết chuyện mới sao? Anh ấy làm vậy để một người mất sức như cô có chỗ dựa vào, còn cần tranh gì nữa? Tôi nghĩ thông suốt rồi, cứ theo đuổi linh cảm mới không phải là phương pháp duy nhất để sáng tác. Mễ Hoa bỗng dưng đỏ ửng hai má. Anh ấy đang đáp lại cô bằng nụ cười sáng lạn. Tôi tuân theo trái tim của mình sẽ viết chuyện thật tốt. Sau đó Đồ Linh thật sự đã ra bản thảo mới. Bản cuối cùng của Người đẹp từ trên trời rơi xuống. Tôi đã viết xong rồi đây, các chủ khó mà tin được, cậu cứ như vậy mà viết xong rồi. Đồ Linh cau mày không vui. Ông có ý kiến? Ông ta liền thay đổi cảm xúc liên tục khen ngợi. Không có, thậm chí tôi thấy rằng cậu viết còn hay và đặc sắc hơn lúc trước nữa kìa. Anh ấy vô cảm dặn dò bọn họ. Muốn lấy chuyện hãy tìm tôi, không được phép đi gây phiền phức cho người khác nữa, nghe hiểu không hả? Mễ Hoa ngồi một bên cũng phải cảm thán. Đồ Linh ngươi nghiêm túc lên, ngay cả bọn họ cũng sợ ngươi luôn kìa. Không chỉ thế, anh ấy cũng quan tâm khoác áo lên người. Độc của cô vẫn chưa bài trừ hết. Bên ngoài lạnh, mau vào trong đi, tôi nấu cháo cho cô ăn. Cô liền rưng rưng như đứa trẻ vòi vĩnh. Ta có thể không ăn cháo mà ăn thịt được không? Đồ Linh đồng ý ngay. Được, cô muốn ăn gì? Mễ Hoa ngơ ngác không tin. Đồng ý rồi sao? Cô liền đứng dậy giả vờ tự mãn. Đột nhiên đối tốt với ta như vậy là vì nhận ra sự quyến rũ của ta sao? Anh ấy thẳng thừng đáp lời. Đương nhiên là vì cô bị trúng độc rồi. Cánh cửa nhanh đóng sầm lại đuổi khách. Chỉ có tiếng văng vẳng vang ra. Tôi muốn ăn lẩu, là cái loại mà có nhiều thịt đấy. Đồ Linh thấy thế an tâm rời đi. Xem ra cô ấy không sao cả. Nhìn nồi lẩu đang sôi bùng bùng, Mễ Hoa hú hét thích thú. Lẩu. Đột nhiên một mùi hương lạ lại truyền đến. Đợi đã, trên người Đồ Linh, ánh mắt cô ngỡ ngàng lẩm bẩm. Lại có mùi gì vậy? Mễ Hoa ngây ngốc nhìn anh ấy. Ngươi là Hoa Hướng Dương. Bức tranh hoa thơm cỏ lạ liền rực sáng hiện ra trước mặt. Đồ Linh cũng nhận ra mấy thứ này. Cô giống với Trung Tuyết Hoa. Bông hoa hướng dương trong tranh đã được sửa sáng lên. Anh ấy không thể tin vào mắt mình. Là người sở hữu bức hoa thơm cỏ lạ, cô vẫn chưa hiểu lắm. Chỉ có Đồ Linh là hiểu ý. Anh ấy quỳ một chân xuống. Nếu cô đã đoán ra Hoa Chi chân danh của tôi, vậy chúng ta ký kết hiệp ước đi. Đồ Linh đặt lên mu bàn tay cô một nụ hôn. Tôi sẽ lấy danh nghĩa của Hoa Hướng Dương đem lại cho cô ánh sáng và ấm áp. Bức tranh cũng thêm một dấu sao như đánh dấu. Mễ Hoa vẫn đứng đơ mà nghĩ ngợi. Hoa Hướng Dương à, quả thực là rất hợp với hắn. Cho đến bây giờ cô vẫn ngờ ngợ. Ngươi có thật là Đồ Linh không? Đồ Linh bắt đầu khóc lóc ỉ ôi. Vừa mới có được người ta đã bắt đầu ghét bỏ người ta rồi. Sao tôi lại khổ thế này? Tôi phải viết chuyện người xấu xa đừng hòng trốn thoát để tố cáo cô. Đến bây giờ cô chấp nhận rồi. Ngươi là Đồ Linh không sai rồi. Nhìn bức tranh lòng Mễ Hoa vui không khép được mồm. Vậy mình lại tiến thêm một bước để trở về nhà rồi. Cô cuộn lại bức tranh, nhưng mà các loài hoa khác cũng không biết đang ở đâu, về nhà cái huyền học gì chứ. Nhưng trong lòng vẫn tự an ủi, cứ biết thế đã. Ở hiệu sách mọi người bắt đầu bàn tán ồn ào, đây là có chuyện gì vậy? Sao có nhiều người tranh giành vậy chứ? Cậu không biết sao, đại sư truyện truyền kỳ Đồ Linh lại tái xuất giang hồ rồi, đưa ra tác phẩm mới Tiên nữ lưu ly. Tiếng thơm ngày càng vang xa, lần này còn kết hợp với một nhà vẽ tranh thêm tranh vào nữa. Bức tranh này quả là thần kỳ, mấy hôm nay đều bán cháy hàng rồi. Trong phòng nghị sự của vương phủ, đây là cái gì? Cuốn sách được ném bộp trên mặt đất, đám quan thần liền quỳ xuống giải thích. Đây là sách mới ra của Đồ Linh, bán rất chạy gần đây ở hiệu sách Mộc Ân. Tiểu nhân nhất thời hiếu kỳ nên mới mua một quyển, ai mà biết được tiểu nhân lại đem nó cho vương gia ngài. Sắc mặt anh ta liền tối sầm lại,
Bức tranh vẽ Trung Tuyết Hoa này lại giống hơn so với bậc thầy nổi tiếng ta mời đến vẽ. Anh ta ra lệnh xuống dưới, mai đi tìm họa sĩ vẽ tranh đính kèm này, mời về đây cho ta. Vị quan đó quỳ xuống gật đầu lia lịa, vâng, tiểu nhân đi làm ngay đây. Binh lính cũng đã đột nhập đến nơi, vương gia có lệnh, mới họa sĩ Mễ Hoa đến phủ uống trà. Cô rất nhanh đã đóng chặt cửa, sau đó run rẩy hỏi Đồ Linh, ngươi nói giờ ta chạy trốn còn kịp không? Đồ Linh nhún vai, Lệ Trạch lục địa của chúng ta trời đất bao la, cô nói thử xem. Mễ Hoa khóc lóc khổ sở, tôi là một công dân tốt chưa từng phạm bất cứ tội gì ở xã hội pháp trị, nhưng chỉ là vẽ tranh 18 cộng thôi mà, sao mà cũng bị mời đi uống trà chứ? Anh ấy đứng cạnh cau mày. Mễ Hoa, tôi thấy cô đang tản ra một mùi rất kỳ lạ. Mễ Hoa không hiểu gì, mấy hôm trước cùng Đồ Linh ký kết khế ước, mùi bỏng ngô trên người mình khó khăn lắm mới dừng lại, sao lại ra cái mới rồi? Cô nhắm mắt cảm nhận mùi hương mới, sau đó cô nhỏ dãi thèm thuồng. Mùi này người ta gọi là đậu phụ thối, bỗng nhiên rất muốn ăn, nhưng Đồ Linh lại lùi ra xa. Tôi thấy tôi không muốn nghe cô giải thích đây là mùi gì một chút nào. Một ký ức được hồi tưởng lại trong đầu, vương gia đã từng bị mùi hương của cô mà tránh xa. Mễ Hoa nở một nụ cười biến thái. Nếu như vẫn là cái tên vương gia thích bóp cổ đó, đột nhiên tôi thấy xác suất sống còn của mình lại cao thêm mấy phần. Ánh mắt vương gia kinh ngạc, Mễ Hoa trang điểm đỏ thắm. Tiểu nữ, cô mang theo cả mùi hương khó tả tản ra khắp tứ phía. Vương gia cau mày, đây là mùi gì vậy? Anh ta bắt đầu sai nô bộc lôi xuống, ngươi đâu mau đưa cô ta đi tắm rửa sạch sẽ rồi mời lên đây. Mễ Hoa bị kéo đi thì thốt lên, vương gia, tiểu nữ đã làm sai gì sao? Cô hốt hoảng lo lắng, hỏng rồi, sao lại có chiêu tắm rửa này chứ? Tiếng bước chân chán nản bước vào trong phòng, tên nô bộc đẩy cô vào, thân tàn rã rời đến mức không chịu nổi, bị tắm rửa 18 lần, bột thơm bôi 10 lớp, tắm thôi mà da không còn lớp nữa rồi. Vương gia ở bên trong cau mày hỏi chuyện, cô chính là họa sĩ vẽ tranh đính kèm vào quyển truyện tiên nữ lưu ly sao? Nhìn dáng người của cô có chút quen mắt, ngẩng đầu lên cho bổn vương xem nào. Bấy giờ Mễ Hoa mới nhớ ra nỗi lo lớn nhất bây giờ. Mễ Hoa run rẩy lấy lý do, tiểu nữ từ nhỏ tướng mạo đã không giống người thường, sợ là sẽ làm bẩn mắt của vương gia. Một mùi hương bay qua mặt vương gia, anh ta nhìn cô lơ mơ không rõ mặt, dạo gần đây luôn thức đêm phê duyệt công văn, mắt có chút nhìn không rõ. Vương gia day day khóe mắt, bỏ đi, tại sao cô lại vẽ tiên nữ lưu ly trong chuyện thành ra như vậy? Mễ Hoa ngẩng đầu không hiểu. Hả? Mễ Hoa quỳ dạp xuống lấy đại lý do, Thảo dân là tự nghĩ ra đấy ạ. Thảo dân xuất thân bần hàn, cũng không có cơ hội gặp qua con gái danh tộc vọng tộc bao giờ, cũng chính là tự mình tưởng tượng vẽ ra mà thôi. Vương gia chất vấn cô, có thật chỉ là tưởng tượng ra không? Cô còn lấy nước mắt ra để làm lá chắn. Nếu vương gia không tin, tấm lòng này của tiểu nữ cũng không biết nói cho ai. Một lúc lâu lại có mùi hương lạ bay tới. Vương gia cố gắng đứng vững, lẽ nào hình tượng cô vẽ ra không có liên quan nào đến đối tác Đồ Linh của cô sao? Mễ Hoa vừa khóc vừa nói, bức tranh này là tôi vẽ ra, hắn ta ngoài việc viết mấy chữ ra không biết gì, tôi đi theo hắn ta cũng chỉ là thấy hắn ta có thể kiếm ra chút tiền mà thôi. Trong lòng cô càng cảnh giác, Đồ Linh cũng đắc tội tên này sao? Bên ngoài Đồ Linh tức tưởi, cái người phụ nữ vật chất này, anh ấy nhắm mắt bắt đầu thi triển linh lực, một bông hoa được tạo ra. Bên trong phòng Mễ Hoa vẫn đang bị vương gia chất vấn, bên ngoài anh ấy trượt xuống mệt mỏi. Đây là lần đầu tiên mình thi triển kỹ năng nằm mơ giữa ban ngày này, kể từ khi mình bị linh lực hoa của Lệ Trạch lục địa nhập vào cơ thể. Mễ Hoa, vương gia bóp bóp ấn đường mệt mỏi. Bổn vương hỏi cô ta bao lâu rồi? Đều vòng đi vòng lại đến mức buồn ngủ sao? Cô cũng khẽ che mồm lại, có phải là bị hỏi lâu quá rồi? Sao mình lại có cảm giác như đã ngủ một giấc nhỉ? Lớp học của Hoa Hướng Dương bé nhỏ. Đồ Linh bắt đầu giải thích cơ chế, đây chính là kỹ năng đặc biệt của tôi, mỗi một người được linh lực của họ nhập vào người đều sẽ có một năng lực đặc biệt. Kỹ năng của tôi là kỹ năng nằm mơ giữa ban ngày, chính là vào ngày nắng, tôi có thể lợi dụng ánh sáng mặt trời để thi triển pháp thuật khiến người ta rơi vào trạng thái hỗn độn. Bởi vì pháp lực rất thấp, nên những pháp sư bình thường không thể cảm nhận được. Mễ Hoa hét lớn nhận tất cả về mình, bức tranh này chính là do một tay tiểu nữ sáng tác ra, không liên quan đến người khác. Vương gia cũng bị sự kiên định của Mễ Hoa làm bất ngờ, thật không ngờ một họa sĩ bé nhỏ có gan to bằng trời lại có chút cốt cách. Thật ra chỉ cần cho Đồ Linh đội nồi rồi cho bổn vương một lý do để bắt hắn là được rồi. Anh ta định hất tay, cô vẽ rất đẹp nhưng sau này không được vẽ nữa. Đống sách này ta sẽ cho người đi tiêu hủy. Mễ Hoa ngơ ngác, hả? Anh ta ra lệnh xuống dưới, người đâu, thưởng cho cô ta chút ngân lượng. Cuối cùng cô cũng được thả, mình đây là thoát được một kiếp. Bên ngoài Đồ Linh cũng bị rút hết năng lượng, tốt quá rồi. Mễ Hoa cô không sao chứ? Mễ Hoa chạy lên phía trước lo lắng gọi, Đồ Linh. Anh ấy bắt đầu cho đảo ngã xuống. Cô lo lắng, ngươi bị sao vậy? Cô vác Đồ Linh trở về nhà. Sao ngươi lại đến vương phủ? Cô cũng đút cháo cho anh ấy. Lúc nãy ngươi ngất xỉu may mà không đè bẹp ta, trước đó là một khoảng khắc mệt mỏi. Hoa nghịch ngợm, chúng ta đi thôi nào. Đồ Linh mỉm cười đáp lại, hôm nay mặc dù tôi thi triển kỹ năng nằm mơ giữa ban ngày khiến vương gia tạm thời tiêu bớt đi sự tức giận đối với cô. Anh ấy thở dài lắp bắp, nhưng mà cuối cùng thì nó cũng không phải là kế lâu dài. Chúng ta, Đồ Linh đang hăng say kể. Cô nhét bát cháo vào tay anh ấy rồi vội vàng quay đi, tiêu rồi, tôi quên mất đơm nốt cháo trên nồi ra, sắp cháy mất.
nhưng lúc đến bếp thì nồi cháo lại bình thường. Mễ Hoa ngơ ngác tự hỏi, lẽ nào trước lúc mình đi đã đem cháo đơm ra rồi, chỉ là mình quên mất sao? Cô quay người bỏ đi, không phải chứ? Bên trong phòng bất ngờ thò ra một bóng đen kỳ lạ, bàn tay người đó phồng dập đau nhói. Ở trong sân, tiếng than thở của Mễ Hoa vang lên, nước tự nhiên, điện thoại, máy giặt, cô đang kéo nước từ giếng lên, tao nhớ chúng mày quá đi à? Phía trên là người đeo mặt nạ đang theo dõi cô, nước tự nhiên, gà thụ, gà giặt đồ, ánh mắt của người áo đen đầy nghi ngờ, nhớ lúc đầu một người tên Trung Tuyết Hoa đã đem lại cho Lệ Trạch lục địa nhiều sóng gió và biến đổi. Phía dưới bàn đá cô thở phào, cuối cùng cũng rửa xong rồi, ánh mắt của người áo đen càng kích động. Nếu như cô ta cũng đến từ một thế giới khác, nếu như cô ta cũng khiến cả thế giới này dậy sóng lần nữa thì nên làm sao mới tốt đây? Cô ta là một mối nguy hiểm, tuyệt đối phải diệt trừ hậu hoạn. Cô không cẩn thận làm vỡ bát, cô khóc lóc bát nháo, bát vừa mới rửa sạch sẽ của tôi. Ngày hôm sau, Mễ Hoa chấm bút lông vào mực đen liền kinh ngạc, điều này cũng thu hút sự chú ý của Đồ Linh. Cô sao vậy? Mễ Hoa kinh hãi, rõ ràng qua một đêm rồi mà mực trong nghiên vẫn không khô. Anh ấy cũng gật gù, đúng nè, trên mực đen còn ướt nhẹp, dạo này cô cứ ngơ ngơ ngác ngác, sáng ngày khi tôi bắt đầu viết, mực rõ là khô mà. Sao của cô lại ướt nhẹp thế nhỉ? Chắc là tối qua trước khi đi ngủ tôi đã để nhiều nước vào nghiên cho nên mới không khô. Buổi tối cô nhảy lên giường, mệt quá, cánh tay không nhấc lên nổi nữa rồi, màn muỗi, bỏ đi không mắc nữa. Sáng sớm Mễ Hoa cũng mơ màng tỉnh giấc, tay cô cô vén rèm, kéo ta, cô lại một lần nữa kinh ngạc. Ê, mình mắc lúc nào vậy ta? Trước đó người mặc áo đen lẩm bẩm, chà, nhìn thấy cảnh này lại nhìn không được. Mễ Hoa ngơ ngác sợ sệt, là trí nhớ của mình bắt đầu kém dần đi hay sao? Cô bắt đầu chạy tới hỏi Đồ Linh, anh có cảm thấy gì không? Trong cái nhà này, ngoài hai người chúng ta ra thật ra vẫn còn có một người nữa. Cái nhà này từ sau khi bị đồn là nhà ma thì không có ai dám lại gần nữa, trừ những người bán sách cần tiền không cần mạng đó thì xung quanh chả có ai khác cả. Nhưng cô lắc đầu, nhưng gần đây tôi luôn có cảm giác, nơi này vẫn còn có người nào khác nữa. Càng nghe Đồ Linh càng kinh ngạc, Mễ Hoa càng mong chờ hy vọng. Có phải anh cũng cảm thấy? Anh ấy hét lớn, tốt quá rồi, tôi luôn mơ tới mà, một ma nữ phương Đông tóc dài xinh đẹp. Đồ Linh xông ra ngoài hú hét, ở đâu vậy? Đang ở đâu vậy? Tôi phải đi xem sao. Mễ Hoa chẳng nói được gì cạn lời luôn. Bên ngoài một người mặc áo đen có đính đá trên đạp tên áo đen khác ngã trên đất, hắn ta mặt mày dữ tợn. Ngươi đến đây làm gì? Muốn rình mò ta sao? Tên kia run rẩy đáp lại, gia chủ đại nhân, gần đây ngài luôn không về gia tộc, các trưởng lão kêu tôi qua để xem tình hình gần đây của ngài. Cổ của anh ta bắt đầu rỉ máu, ánh mắt của người áo đen đầy sắc lẹm. Các trưởng lão lại chọn chúng con rối mới rồi sao? Muốn thay thế ta rồi sao? Tên nô bộc áo đen run rẩy đáp lại, địa vị của gia chủ đại nhân vững như bàn đá, tuyệt đối không dễ lung lay. Mũi tên liền được thu lại, anh ta trừng mắt đuổi hắn, cút. Trước nhà sách Mộc Ân, mọi người đổ dồn tới đầy vẻ ồn ào náo nhiệt. Xe ngựa của vương gia đi qua, anh ta cau mày khó chịu, đằng trước sao vậy? Tên người hầu cung kính bẩm báo, bẩm vương gia, là nhà sách Mộc Ân gần đây lại có một bức tranh mới, nghe nói rất đẹp, in ra rất nhiều để bán, tất cả mọi người đều đến để giành mua. Anh ta đột nhiên thấy hiếu kỳ cũng bắt đầu hóng hớt, mau đem một bức qua đây cho ta. Nhìn bức tranh trên tay vương gia biểu lộ sự tức giận, khóe miệng giật giật. Tên hầu cận còn nhìn vào trong tranh, hai mắt phát sáng như sao khen ngợi rối rít, đúng là rất xinh đẹp, đẹp đến nỗi khiến người ta rung động. Anh tức giận quát lên, hỗn. Giữa chốn đông, vương gia quát tháo ầm ĩ, hỗn láo. Anh ta ôm mặt đầy đau khổ, bình tĩnh, không được để lộ người trong bức tranh chính là mình. Tên họa sĩ này tuyệt đối là cái người trộm mất đồ của bổn vương ngày hôm đó. Tên hầu cận sợ tái mét, mặt mày vội vàng quan tâm, vương gia, ngài sao vậy? Anh ta cắn răng ban lệnh xuống, người đâu, điều tra nguồn gốc bức tranh này rõ ràng cho ta. Nghe được sai lệnh, tên hầu kia vui vẻ nghe theo, vâng, thuộc hạ biết rồi ạ. Bên này trên chuyến xe ngựa lắc lư, Mễ Hoa chao đảo kêu la, đầu đau, mông cũng đau, người cô run lên theo từng đợt, run đến lẩy bẩy. Tại sao chúng ta không thể ở nhà mà phải đi ra ngoài chứ? Đồ Linh còn bận vuốt tóc tai chỉnh đốn nhan sắc, 2 ngày trước không phải đã nói với cô rồi sao, bên Mộc Ân có buổi gặp mặt độc giả, mời hai người chúng ta đi. Cô còn gật đầu cơ mà, trước đó chính là một màn qua loa như này. Mộc Ân nói có buổi gặp mặt độc giả, cô có đi không? Được đi luôn. Nhớ lại mà cô không khỏi tự trách, mình thật sự mất trí rồi sao? Từ sau khi vào trong nhà ma đó, mấy hôm gấp rút vẽ đều ngủ không được ngon, đừng ba la với tôi về ma chơi nữa. Chỉ cần cô còn sống thì phải vẽ cho tôi. Mễ Hoa khóc lóc, hơn nữa cái tên Đồ Linh này, từ sau khi phấn chấn lại liền bộc lộ bản chất của một nhà tư bản. Đột nhiên một tiếng hét bên ngoài phá tan bầu không khí chán chường bên trong xe ngựa, cô vội vén màn ra, sao vậy? Cả đám bao vây lấy chiếc xe, trời còn chưa tối, sao lại có sơn tặc đến sớm thế chứ? Đồ Linh há hốc mồm kinh ngạc, phu xe lo lắng trả lời lại, tôi cũng không biết, con đường này là đường chính trước nay rất yên bình mà. Đột nhiên anh ấy đứng ra đầy tự mãn, đã đến lúc thể hiện kỹ thuật thực thụ của tôi rồi. Mễ Hoa đầy mong chờ đứng sau cổ vũ, Đồ Linh, có phải anh muốn dùng pháp thuật không? Anh từ tốn đi xuống với khí thế hừng hực.
Giây sau anh ấy lôi ra cây đàn đã cất giấu, bắt đầu trước ánh mắt ngơ ngác của mọi người cất giọng hát ca. Cứ để tôi dùng tiếng đàn của mình để cảm động những con người đang lầm đường lạc lối này đi. Tiếng đàn cứ theo đó mà đã được đánh ra, đám thổ phỉ to nhỏ với nhau. Lão đại, cây đàn của tên ngoại quốc này nhìn có vẻ rất đáng tiền. Bọn chúng ai nấy đều cầm kiếm đến hô hào nhau. Các anh em, lần này gặp lớn rồi, thành tích năm nay đạt mục tiêu rồi. Đồ Linh biết sợ rồi bắt đầu loạng choạng van xin. Đợi đã, không phải, các người nghe ta giải thích. Anh ấy lui về phía sau, cây đàn trong tay cũng gãy mất. Tình báo có thể công khai. Lớp học của Đồ Linh lại bắt đầu tiếp diễn giải đáp thắc mắc. Chắc mọi người đều muốn thấy tôi dùng năng lực của người thừa kế hoa mạch chứ gì. Đúng thế, mỗi một người thừa kế hoa mạch đều sẽ kế thừa năng lực thuộc về hoa mạch đó, mà khi năng lượng đó xuất hiện, giống như tôi có được năng lực nằm mơ giữa ban ngày, mê hoặc lòng người này, mà những năng lực đó không bị hạn chế bởi tu vi, cho nên vương gia có tu vi cao cũng trúng chiêu mà thôi. Đồ Linh nhắm chặt đôi mắt vì sợ hãi, bỗng nhiên một quyển sách ghi tên sơn tặc này không được rồi, ném chúng vào đại ca của bọn chúng, khiến gã ta ngã đùng ra. Đầy tớ lúng túng gọi, đại ca. Mễ Hoa gọi thất thanh, Đồ Linh. Anh ấy quay ra giật mình vì quyển sách trên tay cô ném là tác phẩm của mình. Bác tài xế già thì ôm chân Mễ Hoa run rẩy. Cô đưa tay cho Đồ Linh, mau lên đây. Anh ấy lên rồi. Mễ Hoa phất roi vào con ngựa, chúng ta xông qua đó. Ngựa chạy điên cuồng xông thẳng nhóm sơn tặc, khiến cho chúng nó chạy loạn tan tác. Vượt qua chỗ đó Mễ Hoa ra vẻ tự hào, thật không ngờ mình chưa có bằng lái xe, nhưng lái chiếc xe ngựa này cũng ngon đấy chứ. Có lẽ đây chính là tài năng thiên bẩm. Chưa sĩ được bao lâu Đồ Linh hét lớn làm cô tỉnh mộng, mau dừng lại, thì ra họ sắp lao xuống vực. Mễ Hoa nước mắt te tua vì quá sợ, không biết phải làm sao, cái xe này bên nào là thắng xe vậy hả? Thật may chiếc xe đã dừng lại ở đầu bờ vực, việc phanh quá gấp làm cho Đồ Linh và Mễ Hoa ngã ra khỏi xe. Họ quay đầu lại, đó chính là sự xuất thần của bác tài xế già. Ông giơ ngón út ngầu lòi, trên trăm nghìn con đường, an toàn là trên nhất. Cô được phen thoát nạn trong gang tấc thở phào, được cứu rồi, nhưng mà chúng ta lại bị bao vây rồi. Nhóm sơn tặc đó lại chặn đường bọn họ, những con dao trên tay chúng nó cứ nhăm nhe như răng hổ. Đồ Linh lẫn Mễ Hoa ôm nhau run lẩy bẩy. Trên cành cây, Dạ Ban trầm ngâm quan sát, đây là đường chính, về lý mà nói không có sơn tặc mới phải, với lại võ công của đám sơn tặc này không phải là người bình thường. Nếu như có người muốn mượn cái cớ sơn tặc cướp giật và giết người để diệt khẩu, vậy giống tác phong làm việc của người đó, nhưng mà có nên đi cứu cô ta không nhỉ? Ở một diễn biến khác, Mễ Hoa ném cuốn sách lửa vào chỗ nhóm sơn tặc, cô ra dáng đốt tiếp cuốn sách nữa, xem mấy chiêu phòng thân ta học được khi xem tivi đây. Nghe vậy chúng nó từ từ lùi lại. Cô cứ đốt quyển sách rồi lại ném hù dọa, khiến Đồ Linh hoang mang như người mất hồn. Đó đều là chuyện của tôi mà, tâm huyết của tôi. Bác tài xế giả rón rén. Tiểu thư, công tử, tôi quên mất không nói cho hai người bên trong xe có. Mễ Hoa quay lại thắc mắc, ông mới tiếp tục nói, dầu hỏa cùng với cú nổ tung vang trời diễn ra. Mễ Hoa đâm đầu xuống đất thở hổn hển vì chúng khói mơ hồ nghĩ, tại sao trong xe lại để dầu hỏa chứ? Mình sắp không được nữa rồi, đây là kết cục của toàn bộ câu chuyện sao? Dạ Ban bước đến trong màn khói lửa bế cô lên, nhưng tinh thần Mễ Hoa lúc này không ổn định. Ma, cố gắng đưa ta ra. Rồi cô đùng ngất xỉu. Cậu ta nhìn chằm chằm vào cô. Điều này khiến cho Dạ Ban nhớ đến chiến trường năm xưa, giữa làn mưa dày đặc, cậu ta ôm chặt thân thể lạnh ngắt trong vòng tay tuyệt vọng, mái tóc rũ rượi che đôi mắt vô hồn, xung quanh xác lính ngổn ngang, máu loang đỏ mặt đất, thanh kiếm rơi bên cạnh im lặng như chính nỗi đau nghẹn lại trong tim, không còn tiếng gào thét, chỉ còn nỗi bi thương quặn thắt giữa trận chiến đã kết thúc trong máu và nước mắt. Bầu trời trong xanh cành lá rung rinh, lá cờ tung bay phần phật trong gió, toát lên khí thế uy nghi đầy hào khí võ lâm. Trong căn nhà nọ, Mễ Hoa tỉnh lại trên chiếc giường êm ái, Đồ Linh vỡ òa ôm chầm lấy cô. Tốt quá rồi, tôi còn tưởng cô sẽ không tỉnh lại nữa. Tôi đã vẽ ra 18 câu chuyện đau buồn ngược tâm để kỷ niệm cho cô nữa. Mễ Hoa ngộp thở thốt lên, có thể cho chút may mắn được hay không? Anh ấy vui vẻ cười, đã chuẩn bị từ lâu rồi nè. Một bữa ăn thịnh soạn, đầy đủ chất dinh dưỡng được trưng bày rất đẹp mắt. Họ cùng nhau ngồi ăn cơm, Đồ Linh kể mọi chuyện cho Mễ Hoa. Cô hỏi lại anh. Anh nói là đám sơn tặc vì bị nổ dầu hỏa trên xe ma chết và bị thương một nửa, những người còn lại đều chạy mất, cho nên chúng ta mới may mắn không sao. Đúng thế, bác tài xế già tiếp lời, tôi thường hay chạy xe đêm, nên trên xe để rất nhiều dầu để đốt đèn, lúc cô nhóm lửa tôi nhất thời không nghĩ ra. May mà mọi người đều không sao. Mễ Hoa quay ra thắc mắc, vậy người cứu chúng ta lúc đó là ai vậy? Đồ Linh ngạc nhiên bật dậy, cô đang nói gì vậy hả? Sau khi nổ chúng ta bị ngất xỉu mà, đợi đến lúc tỉnh lại thì đám sơn tặc không thấy đâu nữa, cô ở gần xe nhất cứ hôn mê bất tỉnh, chúng tôi phải cõng cô đến quán trọ tìm đại phu. Mễ Hoa bối rối, nhưng tôi nhớ rất rõ ràng có một con ma cứu tôi mà. Dạ Ban đứng ở ngoài nghe cuộc trò chuyện thầm nghĩ, trời tối như vậy cô ta chắc không nhìn rõ dáng vẻ của mình đâu. Cuộc tranh luận vẫn tiếp tục diễn ra, Đồ Linh tưởng cô vẫn bị ấm đầu, có phải cô vẫn chưa hồi phục không? Có muốn ngủ thêm chút nữa không? Đây là bị nổ làm cho ngốc nghếch rồi. Mễ Hoa vẫn giữ vững dù có chút nghi ngờ, tuy nhiên tôi nhớ rõ ràng là hắn ta giống như một đám mây đen vậy, rất nhẹ nhàng xuất hiện bên cạnh tôi, còn cứu tôi nữa mà.
Đồ Linh bỗng phát hiện ra đề tài tiếp theo để viết, tinh thần sáng tác đang bùng cháy quyết liệt, ma quỷ cứu người. Sau đó là một đoạn tình cảm ngược luyến, đề tài hay, tôi phải viết ngay mới được. Một hồi sau trong căn nhà hoang cổ kính, đèn lồng đỏ đung đưa dưới nắng. Mễ Hoa cắn bút suy ngẫm, Đồ Linh luôn nói đó là ảo giác khi mình bị hôn mê, cô ngờ ngợ, nhưng mà mình nhớ rất rõ cái cảm giác đó rất chân thật, rồi cô gục luôn xuống bàn ngủ. Giống như cái cảm giác mình luôn cảm thấy ở ngôi nhà hoang này, cái cảm giác đó giống nhau như đúc. Đột nhiên Dạ Ban lén lút vào, cậu ta cầm bức tranh lên mà bất ngờ. Đây, Trung Tuyết Hoa lúc đầu ký kết khế ước với mình cũng chưa từng nhìn thấy gương mặt thật của mình. Dạ Ban tức giận cầm chặt vũ khí, sát khí của anh nổi lên. Tại sao? Trong lúc đó Mễ Hoa vẫn êm đềm chìm trong giấc mơ, bánh hoa quế rất ngon, cô đột ngột rơi xuống. Dạ Ban nhanh chóng đỡ lấy Mễ Hoa. Anh chợt nhận ra, rồi nhanh tay ném lên giường. Cậu ta cạn lời với bản thân, không phải mình muốn giết cô ta sao? Dạ Ban cầm bức tranh quay người rời đi. Sao lúc nãy lại? Thời gian trôi nhanh, Mễ Hoa đã có một giấc ngủ ngon lành cành đào, cô ngáp dài, tinh thần sảng khoái quá đi à. Cô nhìn ra bàn băn khoăn, bức tranh trên bàn sao không thấy đâu nữa nhỉ? Bất chợt có tiếng mở cửa, ông lão cùng đầy tớ vác cuộn tranh sang gọi. Mễ cô nương, bức tranh mỹ nhân cô vẽ lần trước bán rất chạy, tôi lại manh nha đưa ra kế hoạch vẽ tuyển tập thay đồ. Ông ta ném thẳng lên bàn Mễ Hoa. Làm phiền cô vẽ thêm mấy bộ quần áo cho mỹ nhân này đi. Đầu cô ong ỏng, không phải vẽ mấy bộ sao? Ông ta vừa đấm vừa xoa, tranh của cô rất đẹp, nhưng mà mấy bộ đồ cô vẽ này thật sự là không có thẩm mỹ gì hết. Câu nói chí mạng khiến Mễ Hoa sụp đổ trong phút chốc. Hả? Ông định làm mỹ nữ Nikki đi vòng quanh thế giới sao? Mễ Hoa đến một tiệm quần áo với đèn lồng đỏ lung linh, giọng nói đanh thép vang lên, mau mang kiểu váy thịnh hành nhất của mấy người ra đây cho ta xem nào, để bổn cô nương xem thử tiêu chuẩn thời trang của Lệ Trạch. Chủ tiệm cười tươi, kiểu váy thịnh hành nhất đương nhiên đều là quần áo chuẩn bị cho các nhà quý tộc ở nhà sau rồi. Cùng lúc đó Dạ Ban tiếp tục hành trình, cậu ta ngồi trên mái nhà quan sát cẩn thận mọi cử chỉ của Mễ Hoa. Cô đang cầm đồ thử, được chủ tiệm dẫn vào bên trong. Phía trước có nhiều người xin mời cô nương đi theo tôi. Mễ Hoa chưa kịp giải thích thì đã bị chủ tiệm đẩy vào. Được, không, đợi đã, chủ tiệm ngắt lời, cô nương mau thử đi, đây đều là mẫu mới nhất mùa này. Không hợp thì chúng tôi sẽ không bán đâu. Chuyện này nhạy cảm quá khiến Dạ Ban phải đậy ngói quay đi, mặt cậu hơi đỏ bừng. Mình không nên xem nữa thì hay hơn. Nửa tiếng sau, Dạ Ban lại nhìn xuống xem Mễ Hoa đang làm gì, tiếc là cô không còn ở đó nữa rồi. Chuyện gì vậy? Sao không cảm nhận được hơi thở của cô ta nữa vậy? Cậu ta thoát ẩn thoát hiện, đến phòng thử đồ mà vừa nãy cô vào, nhưng căn phòng không một bóng người. Dạ Ban bịt mũi vì ngửi thấy mùi khó chịu. Đây là mùi của hương đốt. Mễ Hoa mà cậu ta đang tìm kiếm thì ra bị người của Vương gia bắt vào trong hòm. Trong đó u tối cô tỉnh lại nhưng vẫn hoang mang. Mình đây là đang ở đâu vậy? Vừa nãy mình còn đang ở tiệm quần áo mà. Mễ Hoa đụng chúng thì kêu than, à đau. Rồi cô sờ hết xung quanh để kiểm tra, hình như mình đang ở trong một cái hòm lớn, bên dưới là bông lụa, cho nên bây giờ mình đang ở trong một cái hòm đựng vải bông lụa. Vì cái hòm bé nên sơ hở tí cô lại bị đụng trúng. Mễ Hoa ngó ra ngoài bằng chiếc lỗ bé tí của hòm, đây là đang ở trên xe ngựa sao? Cô nổi cáu lên, đây là muốn đưa mình đi đâu vậy? Cô áp lại gần, bây giờ chắc mình vẫn còn ở trong thành nhì. Giờ mình kêu cứu vẫn kịp chứ? Đúng lúc đó xe ngựa mang Mễ Hoa đi bị ngăn lại ở cổng thành, lính canh giữ ra lệnh, đứng lại, trên xe là gì vậy? Người của Vương gia giả dạng giải thích, chúng tôi là ở tiệm quần áo Nghê Thường, đem quần áo váy vóc mới của tháng này đến cho các cô nương quý tộc của biệt viện nghỉ mát. Lính canh gật đầu, được, đi. Mễ Hoa tranh thủ kêu gọi sự trợ giúp, có ai không cứu tôi với? Gã ta sợ quá nhanh tay đánh ngựa đi để tránh bị phát hiện. Khi đã đến chỗ khu rừng, gã ta mới mở hòm ra, ánh nắng hoàng hôn chiếu vào làm chói mắt Mễ Hoa. Gã không nương tay chĩa kiếm vào cổ cô đe dọa, đi khắp nơi bôi nhọ vương gia của bọn ta, nói đi, có phải là quốc sư phái cô đến làm không? Mễ Hoa nhăn mặt hả lên, bỗng nhiên có thứ gì vụt qua khiến gã ta kêu rên rỉ. À, một chiếc áo được ném lên người Mễ Hoa kèm theo một giọng nói vang lên, chùm lấy. Cô run rẩy chùm lên. Xung quanh dần tĩnh lặng. Mễ Hoa từ từ mở mắt, người của Vương gia ban nãy đã lăn đùng ra đất, máu chảy lênh láng. Cô ngạc nhiên, chết thật rồi sao? Nhưng tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa, các binh sĩ khác đã vây quanh Mễ Hoa cùng với Dạ Ban. Mễ Hoa ngạc nhiên ngơ ngác trước vũ khí mà Dạ Ban sử dụng, cái ô lúc nãy là Tam Thiên Giới, gia tộc Ảnh cũng câu kết với quốc sư sao? Cậu ta sờ vũ khí của mình, rồi liếc mắt nói với Mễ Hoa, nếu đã nhận ra Tam Thiên Giới rồi, cũng biết gia tộc ta trước nay chỉ phụng sự hoàng tộc, không nghe mệnh lệnh của người ngoài, hôm nay e là không thể yên rồi. Dạ Ban bay lên, vung Tam Thiên Giới vào đoàn binh sĩ của Vương gia. Cô sợ hãi khóc hét lên, đừng có qua đây a, Đồ Linh, Bích Trì, cứu ta với. Cậu ta chán nản chậc một tiếng, suýt nữa quên mất cô ta. Dạ Ban nhanh chóng một tay kéo Mễ Hoa ra khỏi nguy hiểm. Đoàn binh sĩ thi nhau bắn hàng loạt mũi tên sắt bén xé gió lao vút, mang theo tiếng vèo vèo rợn người. Dạ Ban liền mở Tam Thiên Giới ra như tấm khiên thần, khiến những mũi tên bật ngược ra trong gang tấc. Thấy thời cơ đến, cậu ta rút ra và hét to, chạy. Thế là cả Mễ Hoa và Dạ Ban chạy bạt mạng để tránh mũi tên. Cô thắc mắc,
Tại sao bọn họ lại muốn đuổi giết ta? Cậu ta trách móc, lẽ nào không phải cô nên tự hỏi chính mình tại sao lại vẽ ra bức tranh vương gia đi tắm chứ? Mễ Hoa vác sự hoảng loạn sang một bên, cô dừng lại quay ra, ngươi đều nhìn ra à? Tên binh sĩ chặn đường lại cười khẩy. Gia tộc đời đời luôn lấy hoàng gia là trên hết, lại đầu quân cho quốc sư. Mọi người nghe đây, bắt sống hai người họ đưa về cho vương gia tra xét, một lần nữa họ lại bị bao vây. Dạ Ban trách móc, đã bảo cô chạy đi rồi mà, sao cô không chạy? Nước mắt cô rơi lã chã, chạy kiểu gì, bọn họ đều biết khinh công, biết bay, không phải tôi cũng bị chặn quay lại hay sao? Cậu ta im lặng suy nghĩ, những ám vệ của vương phủ thân thủ đúng là không thể xem thường, rốt cuộc là tại sao mình lại nhất thời kích động mà chạy đến cứu người chứ, còn liên lụy cả gia tộc nữa. Dạ Ban quyết định đưa tam thiên giới cho Mễ Hoa, cô cầm lấy cái này phòng thân. Mễ Hoa nhận lấy, cô được dịp ra oai mà đáp được, ta phòng thủ giúp ngươi. Cậu ta lén quay lại nhìn, bỗng thấy tác phong của cô giống người bạn năm xưa, hùng hổ và mạnh mẽ. Ngươi mau chạy đi, nơi này có ta phòng vệ rồi. Mũi tên năm xưa và bây giờ, chúng đều lao vút nhanh như gió. Mễ Hoa đưa tam thiên giới chặn lại một cách nhanh chóng. Dạ Ban phát hiện điều bất thường, không, mũi tên lúc nãy đã gãy thành đôi. Tam thiên giới bắt đầu tỏa mùi độc ra, khiến họ điên đảo bỏ cả vũ khí xuống. Mễ Hoa cố gắng nín thở, còn Dạ Ban có vẻ sức yếu hơn, cậu ta dần dần hôn mê. Tình cảnh ngàn cân treo sợi tóc, Mễ Hoa cố gắng dùng tam thiên giới xoay để làm lá chắn, còn Dạ Ban sau khi bị trúng độc thì cậu ta đứng không vững, cô lo lắng. Ngươi cố gượng nhé. Đoàn binh sĩ mặt tái mét thốt lên, dùng thuốc độc hả? Ta sẽ trả lại cho mấy người. Tay Dạ Ban run rẩy nhấn nút bí mật ở trên vũ khí. Nó tạo ra sức gió lớn, tận dụng địa hình toàn cát đánh lừa đối thủ dễ dàng. Lúc này Dạ Ban và Mễ Hoa tranh thủ trốn đi, cậu ta nói to, ôm chặt lấy tôi. Họ cùng nhau xuất hiện ở chỗ khác của khu rừng, cậu mất trọng tâm lảo đảo, cô lo lắng đỡ lấy anh ta. Dạ Ban yếu ớt nói, lên, lên ngựa tôi dịch chuyển, không đi được xa. Cô liền đáp được, hai người họ nhanh chóng lên ngựa. Dạ Ban chặt đứt dây rồi thúc ngựa đi. Bỗng nhiên đám binh sĩ từ đâu bay ra hét lớn, mau đuổi theo. Dạ Ban lo lắng quay đầu lại nhắc cô, không kịp nữa rồi ôm chặt lấy tôi. Mễ Hoa cũng chả thể làm gì được, cô ấy nghe lời cậu mà ôm chặt. Đột nhiên họ biến mất trong sự ba chấm của đoàn binh sĩ. Chuyện gì vậy? Con ngựa đó đâu? Đúng vậy, con ngựa to vừa nãy đâu rồi? Chúng vẫn nhìn thấy dấu móng ngựa thi nhau thắc mắc, dấu chân ngựa trên đất vẫn còn, nhưng mà đến đây thì biến mất rồi. Thời gian dần trôi về khuya, giữa màn đêm tĩnh mịch của khu rừng, Mễ Hoa và Dạ Ban chưa kịp định thần thì trọng lực đã kéo cả hai xuống, cô thất thanh hét lên. Còn Dạ Ban đang cố giữ thăng bằng cùng với con ngựa giữa cơn rơi đột ngột, cô đâm trúng cành cây, từ từ mở mắt kêu rên rỉ, là ai? Chưa kịp nói gì thêm, Dạ Ban đã bịt miệng cô lại ra hiệu im lặng. Mễ Hoa lén đưa tay ra kéo toạc lớp che mặt cậu ra. Dạ Ban hiện lên với khuôn mặt trắng bệch như tờ giấy, anh lảng tránh quay đầu đi. Cô ấy ngơ ngác, người mình vẽ ra biến thành thật rồi. Cậu ta mất kiên nhẫn rứt khỏi tay cô, suýt, không phải cô đã nhận ra diện mạo của tôi trước rồi sao? Mễ Hoa phản bác, nhưng ngươi nhìn giống người trong bức tranh của ta. Dạ Ban vẫn còn dư âm của thuốc độc trên tam thiên giới, cậu ta ôm người đau đớn. Loại độc này, mình phải lên ngựa ép độc tính ra mới được. Tưởng đã trốn xa rồi, nhưng đám binh sĩ vẫn lần mò tới chỗ hai người họ. Ngựa ở đó, người chạy không xa đâu. Dạ Ban cay cáy trong lòng, anh kéo Mễ Hoa rồi ôm lấy như anh hùng cứu mỹ nhân, ôm chặt lấy tôi. Hành động ấy làm cho cô sững sờ. Dạ Ban ôm vết thương, cậu không thể đi xa được vì quá đau. Mễ Hoa lo lắng nói, hay là tôi đi đánh lạc hướng bọn họ. Dạ Ban nắm cổ tay cô ngăn cản, cô là đi tìm cái chết đấy. Do cậu ta nắm chặt quá nên Mễ Hoa không chịu nổi mà thốt lên, đau. Trong lòng Dạ Ban bao nhiêu nỗi trăn trở. Rồi cậu buông tay cô ra, Mễ Hoa xoa cổ tay, cô cảm thấy khó xử mà nói, mặc dù ta không biết ngươi là ai, nhưng ngươi đã cứu ta. Nếu như ta còn vứt bỏ ngươi bỏ chạy, ta sẽ không còn tên là Mễ Hoa nữa. Dạ Ban hồi tưởng về ký ức vừa vui vừa buồn cùng với Dạ Vũ, khi cô bé lấy cành cây đập con rắn. Ca ca, mau xem muội đánh chết con rắn xấu xa rồi này. Dạ Vũ cố gắng gượng cười, chỉ mong cậu có thể để ý đến. Ca ca, con rắn xấu xa nó chết rồi này. Dạ Ban lo lắng nên sinh ra tức giận, sao muội không chạy? Ánh mắt cô bé ánh mắt lại rực sáng như đang thiêu đốt nỗi đau trong tim, nụ cười rớm lệ nở trên môi giữa làn mưa xối xả. Ca ca vì cứu muội mới bị rắn cắn bị thương, nếu như muội cứ vậy mà bỏ huynh lại tự mình chạy thoát, muội sẽ không còn tên. Dạ Ban quay về hiện thực che mặt thầm nghĩ, chất độc này mạnh quá hay sao? Mình cho rằng mình đã quên hết cả rồi. Mễ Hoa nắm lấy tay cậu hứa danh dự, ngươi yên tâm, ta nhìn thấy mặt của ngươi, ngươi lại cứu ta sẽ chịu trách nhiệm với ngươi mà. Cậu ta bất lực hét lên, không cần. Cô vỗ vai anh, hình tượng của anh tôi hiểu mà. Ngươi luôn không chịu lộ mặt, bởi vì bị nhìn thấy mặt đồng nghĩa với việc bị mất trinh tiết. Anh nghe cô nói vậy thì trực tiếp phun siro. Mễ Hoa vỗ vỗ anh trấn an, ta chỉ nói bừa thôi mà, ngươi đừng kích động mà. Cô ngửi thấy hương thơm trên người Dạ Ban, đợi đã, ngươi. Cậu ta sợ hãi lùi lại, cô muốn làm gì? Mễ Hoa dần nhớ, mùi hương này, ánh mắt cô lóe sáng vì nhớ tới Bích Trì. Mùi hương này là, đột nhiên đám binh sĩ từ đâu nhảy ra trông oai phong lẫm liệt, các ngươi đã bị bao vây rồi.
Dạ Ban đẩy Mễ Hoa ra sau lưng mình. Cô lùi lại, ánh sáng của tam thiên giới lóe lên, nó xoay chuyển dữ dội như một cơn lốc. Dạ Ban với ánh mắt xanh sắc lạnh, mồ hôi nhỏ giọt trên gương mặt cương nghị, gầm lên một tiếng như rền vang cả rừng sâu. Sức mạnh đó khiến đám binh sĩ bay tứ tung, dồn lực quá nhiều khiến cậu ta chao đảo. Mễ Hoa nhanh chóng đỡ lấy. Ngươi không sao chứ? Cô lắp bắp nói. Hoa Quỳnh, ngươi là Hoa Quỳnh? Dạ Ban sửng sốt pha lẫn bàng hoàng khi bị cô phát hiện ra sự thật. Dạ Ban bước vào nơi kế thừa hoa mạch của Hoa Quỳnh, một không gian phủ đầy ánh sáng xanh biếc và những bông hoa phát sáng lơ lửng. Cậu ta đang đứng trên một đài tròn phát sáng, đối diện với một cánh hoa quỳnh khổng lồ tỏa ra ánh sáng rực rỡ như đôi cánh thiên thần. Dạ Ban nhắm mắt nghĩ ngợi, rồi cậu ta mở bàn tay ra. Những hạt lấp lánh như bụi sao rơi giữa đêm trời rơi trên tay Dạ Ban. Cậu ta chăn trở, ngay cả sự tồn tại của mình cũng khó mà phát giác được. Dạ Ban cười trừ. Trên thế gian này vẫn còn có người đoán ra được hoa chân chi danh của mình sao? Quay về thực tại, ánh mắt cậu ta nheo lại khi đối mặt Mễ Hoa. Cô như thám tử mà đoán trúng thân phận. Hoa Quỳnh, ngươi là Hoa Quỳnh? Chắc chắn. Cái tát của vận mệnh thật là vang. Tên binh sĩ tranh thủ nhảy vào quát lên. Các ngươi đi chết đi. Dạ Ban nhanh chóng dùng tam thiên giới đỡ đòn, nhưng vì bản thân chưa khỏe nên cậu ta không thể vững nổi. Gay rồi, không có sức lực. Mễ Hoa sợ hãi hét toáng lên. Chính tiếng hét này vô tình làm cô kích hoạt nội tại ẩn. Một nguồn sức mạnh sáng rực kỳ lạ bao quanh, nó đã đỡ được nhát kiếm của gã ta, phải đỡ được nhát dao đó. Cô kinh ngạc khi chứng kiến tận mắt bức tranh hoa thơm cỏ lạ, cả hai người họ đều ở trong luồng ma pháp kỳ diệu đó. Dạ Ban đưa tay ra. Đi thôi. Mễ Hoa rụt rè đưa tay theo lời cậu ta bảo, sau đó họ dần dần biến mất. Cô tiếp đất trong hoa mạch của Hoa Quỳnh. Mễ Hoa nhìn kỹ xung quanh ngơ ngác, nơi này là... Cô nhẹ nhàng chạm vào Hoa Quỳnh gần đó, tiếng nói của Dạ Ban truyền đến. Nơi này là hoa mạch của ta, là hoa mạch của Hoa Quỳnh. Cái thứ vừa nãy cô biến ra để bảo vệ tôi là gì vậy? Mễ Hoa nghi hoặc đáp lời. Chắc là bức tranh hoa thơm cỏ lạ, nó luôn xuất hiện bất ngờ. Cậu ta đột nhiên xuất hiện nói tiếp, bảo vật này có thể hô gọi tùy ý trong tiềm thức của cô, cũng coi như là pháp khí buộc chặt lấy vận may và cơ thể của cô vậy. Nếu như bị tổn thất, cô có biết sẽ xảy ra kết quả như thế nào không? Mễ Hoa lắc đầu. Không biết. Dạ Ban bực tức, vậy mà cô còn hô gọi nó ra để cứu người. Cô ngay lập tức giải bày. Lúc đó tôi chỉ nghĩ có thứ gì đó có thể đỡ lấy nhát dao đó thôi mà, là tự nó nhảy ra ngoài đấy chứ. Anh nghe vậy thì cạn lời, người ngu ngốc sao có thể sống đầy tự tin thế chứ? Pháp khí vận mệnh quan trọng như thế mà cô lại dám. Mễ Hoa vẫn hồn nhiên vô tư, nhưng mà chính bởi vì bức tranh hoa thơm cỏ lạ đó che chắn mà ngươi không bị sao cả, đây không phải là chuyện rất tốt hay sao? Dạ Ban ngơ ngác liếc xuống, đột nhiên cậu ta lên cơn đau dữ dội. Anh ho khụ rồi ngã gục xuống. Cô lo lắng hỏi, ngươi sao vậy? Ánh mắt Dạ Ban dần trở nên mơ hồ. Mễ Hoa vội vàng chạy đến, ngươi đừng có ngất xỉu mà. Cậu ta lờ mờ nghĩ, lần trước tiếp xúc gần với người khác như này là lúc nào nhỉ? Sau một hồi lâu cuối cùng Dạ Ban cũng tỉnh lại. Mễ Hoa vui mừng thốt lên, tốt quá rồi, ngươi tỉnh rồi. Cậu ta nhìn xuống cánh tay phải được cô quấn băng thành hình nơ sinh. Dạ Ban ngạc nhiên, đây là cái gì vậy? Mễ Hoa vạch ra chiếc váy được xé ra tạm bợ để băng bó, là vải xé ra từ váy của ta đó. Ngươi bị thương mà? Xé ra để băng bó cho ngươi mà. Bỗng nhiên cô cho sáng kiến táo bạo, hay là ngươi thích vải ở ống tay áo? Ngươi đợi chút nha, ta xé ra cho ngươi. Cậu ta ngại ngùng như trái cà chua chín. Không cần. Nhưng Mễ Hoa vẫn xé toạc mảnh vải tay áo. Trong lúc đó một cái túi màu vàng rơi ra. Dạ Ban nhanh chóng cầm lấy. Cậu ta tò mò, đây là... Cô cười tươi giải thích, đây là bánh hoa quế ở Phong Lâm Trai, ngon lắm đó. Tay Dạ Ban run lẩy bẩy bóc vỏ bánh. Điều này làm cho cậu hồi tưởng quá khứ, điểm tâm của Phong Lâm Trai, hình ảnh của Dạ Vũ lại xuất hiện trong tâm trí cậu ta. Cô bé cười khúc khích chạy đưa bánh cho Dạ Ban. Cậu ta cầm chặt gói bánh dằn vặt bản thân rất nhiều. Mễ Hoa khuyên ngăn, ngươi đừng có bóp mạnh tay thế chứ. Dạ Ban thấy tội lỗi ném lại gói bánh cho cô. Cô tự giữ lấy mà ăn đi. Dạ Ban cố gắng đứng dậy, ta muốn đến tế đàn, ở đó có thể hồi phục nhanh hơn. Cậu ta chao đảo bước đi. Thấy vậy Mễ Hoa chạy ra ngăn lại. Nơi này không phải hoa mạch của mình ngươi sao? Ngươi dịch chuyển tức thời qua đó cho nhanh, không phải lúc nãy vừa dịch chuyển vào trong hay sao chứ? Dạ Ban với nhiều vết chảy xước, anh mệt mỏi ất lực thốt lên, ta triển khai không được, cho dù nơi này là hoa mạch của ta, cũng như vậy thôi. Cậu ta nói xong lại lăn ra ngã tiếp. Mễ Hoa sững sờ, sao lại ngã rồi? Cô nghĩ bụng, sao đàn ông bên này ai ai cũng yếu vậy? Mễ Hoa dìu Dạ Ban bước đi, đừng ngủ, ta có một câu hỏi muốn hỏi ngươi mà. Cậu ta cố gắng mở mắt, cái gì? Cô ấy ngẩng đầu lên nhìn xung quanh rồi hỏi, hoa mạch và người thừa kế hoa chân chi danh, rốt cuộc là có liên hệ gì? Mễ Hoa nhớ lại trước khi Bích Trì biến mất, hình như lúc trước Tiểu Bích Trì cũng từng nói phải quy về hoa mạch để ngủ nghỉ gì đó. Dạ Ban giảng giải, ở lục địa Lệ Trạch, mỗi một loài hoa đều có cùng một hoa mạch, nhưng mỗi một người kế thừa hoa chân chi danh đều có thể bước vào trong hoa mạch. Nơi này được coi như là không gian riêng tư của bọn ta. Lúc bị thương đều có thể đến đây trị thương ngủ nghỉ. Mễ Hoa thắc mắc, cũng có thể đưa ta vào hoa mạch giống như ngươi, vậy ta cũng là người kế thừa hoa mạch sao? Hai người họ bước lên tế đàn. Dạ Ban đinh ninh đáp, chắc không phải, người kế thừa hoa mạch đã được định từ trước,
Trước nay ta chưa từng thử đưa người khác vào trong hoa mạch của ta, lần này là quá trùng hợp. Mễ Hoa đỡ cậu xuống để nghỉ ngơi, cô ấy băn khoăn, vậy sao ngươi lại cứu ta? Câu hỏi như trúng tim đen Dạ Ban, cậu ta hất tay Mễ Hoa ra quay đầu lảng tránh, ta cũng không biết. Dạ Ban ngày càng yếu hơn, anh ho ra một búng máu, cơ thể không vững vàng mà lão đảo. Mễ Hoa lo lắng, ngươi cố trụ nhé, chúng ta nói chuyện đi, ngươi mau nói cho ta biết, rốt cuộc là ai đang đuổi giết chúng ta vậy? Dạ Ban run rẩy, hơi thở không thuận, tức bực trong lòng, loại độc này sao hình như còn mạnh hơn lúc trước nữa. Cậu ta gục xuống, máu tuôn đỏ thẫm, hơi thở yếu ớt, ánh mắt lạc thần, tiếng gọi Mễ Hoa thất thanh vang lên hoảng loạn và bất lực. Huỳnh đệ, ngươi sao vậy? Dạ Ban gắng gượng, đừng qua đây. Cậu ta ngồi lên tế đàn để bắt đầu quá trình hồi phục. Nó tạo ra kết giới bảo vệ chủ nhân khỏi nguy hiểm. Cậu giới thiệu bản thân, ta tên là Dạ Ban. Mễ Hoa lo lắng, hay là ngươi vào trong bức tranh hoa thơm cỏ lạ nghỉ ngơi một chút đi. Lần trước Bích Trì cũng như vậy, cậu ta bất lực, xem ra cô cũng chả hiểu gì về nó cả. Cô dựa vào kết giới kể về lý do mình bị lạc vô thế giới này. Lúc trước ta ở quê nhà có theo học một thầy sửa tranh cổ, sau đó học xong liền nhận một đơn hàng, không cẩn thận chạm vào ấn son, liền bị kéo đến thế giới của các ngươi. Đến đây chắc cũng hơn 1 tháng rồi nhỉ, mấy lần xuất hiện như vậy ta mới hiểu rõ cách dùng của nó. Dạ Ban hiện ra nói, mặc dù trước đó đã biết rồi, là pháp khí có thể dùng để ký kết hiệp ước với người có hoa mạch, cô quả nhiên không phải người ở thế giới chúng tôi. Mễ Hoa ngồi dựa làm cho đài quay. Nói theo kiểu bọn ta thì ta xuyên không rồi, bởi vì ta không phải là người của thế giới này, cho nên vương gia mới đuổi giết ta, hoàng đế cũng không quản sao. Cậu ta nắm chặt tay đáp lời. Mấy năm nay bệ hạ chưa từng nắm quyền nắm giữ thiên hạ, trong triều chỉ có 2 phe là quốc sư và vương gia mà thôi. Cô thắc mắc, vậy ngươi thì sao? Khuỷu tay cô ấy vỗ vỗ rồi cười đắc ý. Bây giờ ngươi cũng bị người của vương gia đuổi giết, vậy ngươi chính là phe cánh của quốc sư. Dạ Ban nổi cáu, ta là gia chủ của gia tộc Ảnh. Gia tộc bọn ta từ khi Lệ Trạch được xây dựng đến nay chỉ trung thành với hoàng đế, ngoài ra không nghe bất kỳ ai sai khiến. Nghe vậy Mễ Hoa được dịp cười tủm tỉm. Cô hiếu kỳ, vậy hoàng đế mà ngươi chấp niệm muốn trung thành đấy, là người như thế nào hả? Dạ Ban ngạc nhiên câu hỏi này. Cậu ta nhắm mắt trả lời cho qua, hoàng đế chính là hoàng đế, bất kể người ngồi trên ngai vàng đó là ai, thì đều là đối tượng mà ta trung thành. Bỗng nhiên ánh sáng xoay chuyển, năng lượng hoa quỳnh truyền đến Dạ Ban, cô tranh thủ trêu chọc, liều mình như vậy, ông chủ sẽ trao giải cống hiến xuất sắc cho ngươi sao? Cậu ta đánh trống lảng, cô có thể rời đi, ta cần tĩnh dưỡng. Mễ Hoa nổi giận, đồng thời bụng cô réo lên, có phải không chơi lại không? Rồi cô đứng dậy quay đi, mặc kệ người, ta đi dạo quanh đây đây. Dạ Ban chọc ngoáy, nơi này là hoa mạch, không có đồ ăn đâu. Một tiếng sau Mễ Hoa dừng lại trước hồ nước, cô phát cáu vì không thể tìm đồ ăn. Nơi hoa mạch quỷ quái gì vậy, đúng là nơi hoang vu gì cũng chả có, không giấu chút đồ ăn tiếp tế sao? Mình đói chết mất. Cô đau đầu, trong nước này chắc có cá nhỉ? Có một ánh sáng lấp lánh dưới dòng nước. Mễ Hoa tò mò, đó là gì vậy? Cô ngồi xuống quan sát rồi đưa tay ra, là cá sao? Bất ngờ dòng nước cuốn tay Mễ Hoa đi, làm cô ấy ngã xuống và hét toáng lên. Cứ thế Mễ Hoa chìm sâu, chết mất, sao lại rớt xuống nước rồi? Mễ Hoa đang dần chìm xuống làn nước sâu thẳm, thì bất ngờ một hạt sáng lấp lánh từ phía trên bay đến, tỏa ra ánh sáng dịu kỳ như ánh sao giữa đêm tối. Khi hạt sáng chạm vào, một luồng khí nhẹ nhàng lan tỏa bao quanh lấy cô. Đôi mắt Mễ Hoa mở to, cô ngỡ ngàng nhận ra, hình như có thể thở rồi. Một cái bánh mang năng lượng hoa quỳnh xuất hiện trên tay cô ấy. Đây là bánh hoa quế, hoa quỳnh đó ngày càng to ra, bao lấy cả cơ thể Mễ Hoa, đưa cô ấy đến một chiều không gian khác. Mễ Hoa từ từ mở mắt, từ từ chạm đất. Ánh nắng chiều nhẹ nhàng phủ lên khuôn viên cổ trang thanh tịnh. Bên dưới sân một nhóm thiếu niên mặc đồ luyện võ đang chăm chú tập luyện với cọc gỗ, tiếng hô vang lên dồn dập, cho thấy không khí sôi nổi quyết tâm. Cô ngỡ ngàng nhìn xung quanh lẩm bẩm, nơi này là... Bỗng nhiên, nhóm thanh niên khác đang tay đấm chân đạp Dạ Ban, đánh hắn. Cậu hét lên, không cần. Mễ Hoa không đứng yên một chỗ, cô ấy vén tay áo quát mắng, này, mấy đứa nghịch ngợm kia, đừng có giở bạo lực học đường trước mặt tỷ tỷ nghe chưa? Tay cô vươn ra, ngạc nhiên thay tay xuyên qua mọi thứ. Mễ Hoa ngạc nhiên, đây vốn không phải thế giới thật, không phải mình nên rơi xuống nước hay sao? Lúc đó Dạ Ban nói hoa mạch không có hồ nước, cô ấy nhớ lại, còn miếng bánh hoa quế phát sáng kia nữa, đây là hoa mạch của Dạ Ban. Mễ Hoa nhìn cảnh đánh nhau và dần hiểu ra, lẽ nào đây đều là hồi ức của Dạ Ban. Đột nhiên cô ấy nghe thấy tiếng nói, tộc trưởng, đại công tử không tiếp xúc được với bọn họ, hơn nữa thực lực. Mễ Hoa nghe vậy mà phẫn nộ lên, tộc trưởng, ông ta là bố của hắn ta sao? Này, sao lại đứng nhìn bảo bối đáng yêu như vậy bị ức hiếp chứ? Tộc trưởng lạnh lùng thốt lên, yếu đuối như vậy đúng là vô dụng, ngươi đem nó vứt sau núi tu hành đi. Người đầy tớ sốc với quyết định này, sau núi khắp nơi đều là thú dữ, công tử còn nhỏ. Ông ta không thương tiếc mà nói tiếp, gia tộc chúng ta đời đời phục sự bảo vệ hoàng tộc, không cần người vô dụng. Anh nghe lệnh vâng một tiếng. Mễ Hoa kinh ngạc, quả nhiên là con đẻ sao? Anh ấy quay đầu thở dài, cùng là con của tộc trưởng, hai huynh muội họ sao lại khác xa như vậy chứ? Ngỡ ngàng thay xung quanh Mễ Hoa có không khí kỳ lạ sáng lên.
đây là. Luồng sáng đó lại đưa cô đến chỗ khác. Mễ Hoa nhẹ nhàng chạm đất, bên ánh lửa bập bùng. Dạ Vũ lo lắng, ca ca, huynh mau tỉnh lại đi, lạnh quá à. Dạ Ban tỉnh lại. Mễ Hoa sững sờ, sao lớn nhanh vậy chứ? Cậu ta mơ hồ ngẩng đầu, sao muội lại đến đây? Cô bé bỏ mũ xuống cười hồn nhiên. Muội nhìn thấy sấm chớp, biết ca ca sợ sấm chớp nhất nên muội mới đến đây cùng huynh. Mễ Hoa há hốc miệng, đây là em gái của hắn ta. Dạ Vũ cười khúc khích, quả nhiên đi vào trong núi liền nhìn thấy huynh bị ngất, không phải sợ quá ngất xỉu đấy chứ? Muội không nói cho cha biết đâu. Mễ Hoa ngưỡng mộ, là em gái hắn ta đưa hắn qua đây. Được đấy cô bé này. Cô bé lấy ra một thứ. À, đúng rồi, bọn họ nói huynh không cần ăn cơm, nhưng mà muội sợ huynh đói. Dạ Vũ lấy ra chiếc bánh với cái vỏ bẩn nhem nhuốc, bánh bị ướt hết rồi. Dạ Ban cầm lấy mà đáp, không sao, huynh đói rồi. Cậu ta ăn nhồm nhoàm, rất ngon. Mễ Hoa bất lực, chà, bánh hoa quế sạch sẽ thơm ngon, ta đưa ngươi trước đó ngươi còn không thèm cơ mà. Dạ Ban bị nghẹn, cậu ta liền đưa tay lên ho sặc sụa, thấy vậy Dạ Vũ liền nhanh chóng đưa nước cho cậu ta. Cô bé luống cuống nói, đừng vội. Dạ Ban liền cầm lấy bình nước uống ực ực để thông hơi. Dạ Vũ vừa vỗ lưng cậu vừa lo lắng hỏi, ca ca đỡ hơn chút nào chưa? Dạ Ban cảm động trước sự quan tâm của cô bé. Cậu nước mắt long lanh nói, muội thật là tốt. Cậu liền ôm chầm lấy cô bé khóc lóc. Cô bé mỉm cười vỗ lưng cậu trấn an, được rồi, không khóc. Mễ Hoa chứng kiến cảnh tượng này thì cười gian, thật không ngờ lúc trước cái tên khó ở này là một người hay khóc. Đột nhiên một con rắn từ từ lại gần Dạ Vũ, rồi nó bay lên miệng há lớn. Dạ Ban và Mễ Hoa thấy vậy thì lo lắng đồng thanh hét lớn nhắc nhở Dạ Vũ, cẩn thận. Dạ Vũ nghe vậy thì sững sờ không hiểu chuyện gì. Con rắn sắp cắn trúng cổ cô bé. Mễ Hoa đưa tay muốn đẩy cô bé ra nhưng không thể, chết rồi, quên mất mình không thuộc vào không gian này. May mà Dạ Ban đã kịp nắm lấy tay kéo Dạ Vũ lại, tuy nhiên cậu đã bị nó cắn trúng vào cánh tay. Dạ Vũ quay lại thấy vậy thì hét lớn, ca ca. Mễ Hoa cũng lo lắng nói, Dạ Ban. Dạ Vũ nhìn máu chảy từ tay Dạ Ban thì đôi mắt cô bé bỗng trở nên vô hồn, miệng lẩm bẩm, chảy máu rồi. Cô bé run rẩy cầm lấy thanh gỗ, miệng liên tục lẩm bẩm, đi chết đi, chết đi, chết đi. Rồi cô vung gậy lên hét lớn, đi chết đi. Một gậy đập thẳng vào con rắn, nó liền nằm xuống. Dạ Vũ run rẩy quay lại nói với Dạ Ban, ca ca, huynh không sao chứ? Con rắn xấu xa chết rồi. Dạ Ban chặn vết máu lo lắng nói, không sao, lẽ ra lúc nãy muội nên tránh đi. Dạ Vũ tiến lại gần cậu, ca ca vì cứu muội mà bị rắn cắn bị thương, nếu như muội cứ vậy mà bỏ huynh lại tự mình chạy đi. Cô bé cười nhưng nước mắt rơi giàn giụa nói tiếp, muội sẽ không xứng tên là Dạ Vũ. Dạ Ban thấy vậy thì ôm chầm lấy cô bé an ủi, đừng khóc, không sao, con rắn này không có độc, chỉ bị thương một chút thôi. Dạ Vũ khen ngợi cậu, ca ca lúc nãy giỏi quá, đẩy muội ra nhanh như vậy, hoàn toàn có thể trở thành chiến sĩ mạnh nhất của gia tộc Ảnh chúng ta, bảo vệ gia tộc chúng ta, bảo vệ muội. Dứt lời liền có một luồng ánh sáng vụt lên bao quanh Dạ Ban. Mễ Hoa quan sát thấy thì nghĩ thầm, trên người hắn có ánh sáng. Đột nhiên Mễ Hoa được đưa đến khung cảnh khác. Cô nghi ngờ, đây lại là nơi nào? Dạ Ban bay lên, Dạ Vũ ở dưới vẫy tay cười tươi nói, ca ca, muội đem đồ ăn cho huynh nè, họ bây giờ đã lớn hơn. Dạ Ban tiếp đất vững vàng, cậu bất lực đưa tay lên đầu nói, đồ ăn huynh không thành vấn đề, sau này muội đừng đem đồ ăn đến nữa, nếu như bị phụ thân và các trưởng lão phát hiện ra. Dạ Vũ nghe vậy liền chống hông đáp, muội sẽ không để họ phát hiện ra đâu, thuật ẩn mình của muội là tốt nhất trong đám vãn bối rồi đấy. Dạ Ban nhận lấy bịch thức ăn bất lực nói, biết rồi. Dạ Vũ liền vui vẻ hai tay chống hông, muội nghe người trong gia tộc nói, phụ thân hy vọng cao về huynh đấy. Dạ Vũ vỗ vai Dạ Ban nói, tránh, hiếm khi đến tìm huynh, đừng nói mới chuyện vô vị đấy nữa, mau ăn đi. Bánh hoa quế mới làm này. Cô mở hộp bánh ra nói với anh, muội nhớ huynh thích ăn nhất là bánh hoa quế. Dạ Ban cầm hộp bánh trên tay ngơ ngác hỏi, đây là điểm tâm của Phong Lâm trai. Mễ Hoa chứng kiến cảnh này thì đưa tay lên miệng cười đều, tên kiêu ngạo này còn giả vờ với mình, rõ ràng là thích ăn bánh hoa quế, lát nữa ra ngoài mình phải cười hắn mới được. Dạ Ban cài một bông hoa lên tóc Dạ Vũ, cậu nhắc nhở, muội lúc nào cũng vô tư như vậy, cũng nên đến lúc trang điểm cho giống nữ nhi một chút chứ. Vừa nói cậu vừa xoa đầu cô. Dạ Vũ vui vẻ sờ vào bông hoa hỏi, ca ca là muốn muội trải kiểu tóc khác sao? Dạ Ban ngơ ngác trước dáng vẻ đó, anh thẳng thắn một tiếng, ta muốn nhìn thấy dáng vẻ xinh đẹp của muội. Dạ Vũ đứng dậy nghiêng người cười tươi nói với cậu, được, lần sau đến muội sẽ thay đổi kiểu tóc khác cho ca ca xem. Dạ Ban vẫn ngơ ngác Mễ Hoa ngồi nhìn cảnh đó thì thầm bóc phốt, từ bé đã thẳng thắn như vậy. Cô nhìn dáng vẻ tươi cười của Dạ Vũ mà nói, đừng để ý tên thẳng thắn đấy làm gì, cô như vậy rất đẹp mà. Nhưng mà tôi rất mong chờ dáng vẻ trang điểm của cô. Lúc sau Mễ Hoa mơ màng mở mắt, cô ngồi dậy giữa những bông hoa xanh. Một giọng nói liên tục vang lên, 1 ngày, 2 ngày, 5 ngày, 10 ngày, Dạ Vũ không xuất hiện nữa. Mễ Hoa lo lắng hét lớn, Dạ Ban, là ngươi sao? Dạ Ban lúc này cầm theo thanh kiếm chạy như bay, cô ấy nhất định xảy ra chuyện rồi, tại Dạ Ảnh Sơn Trang đang là một đống đổ nát toàn xác người. Mễ Hoa từ từ xuất hiện tại đây, cô ngạc nhiên nói, Dạ Ban. Cậu ta đang đè mạnh tộc trưởng xuống, hung hăng chĩa kiếm vào cổ ông ta rồi hét lớn,
muội ấy đi đâu rồi? Ông ta cười lớn tiếng nói, năm đó đưa ngươi lên núi tu hành. Dạ Ban mất kiên nhẫn ngắt lời ông ta, trả lời ta. Ông ta nghe vậy thì cười trừ. Một tiếng sét đánh ngang bầu trời, ông ta nắm lấy lưỡi kiếm của Dạ Ban cười điên dại, đúng là nhát kiếm hay, không uổng ta đưa ngươi lên núi tu hành. Người của gia tộc Ảnh nên có biểu cảm này mới đúng. Dạ Ban nhăn mặt ánh mắt đầy hận thù, đột nhiên tộc trưởng kéo lấy vạt áo của Dạ Ban lại gần. Ông ta đâm thanh kiếm vào ngực mình vừa ho vừa nói tiếp, gia tộc Ảnh chúng ta nên như này, một nhát kiếm hay. Dạ Ban ngạc nhiên trước hành động của ông ta. Mễ Hoa chứng kiến cảnh tượng đó thì lo lắng đưa tay che miệng. Dạ Ban nghiến răng, ngươi, máu đỏ từ vết kiếm đâm chảy ra, ngươi không nên ở gần con bé, nhát kiếm của con bé không nhanh nhẹn nữa rồi, đó chính là mệnh của nó. Dạ Ban nhăn mặt, ông ta vẫn lẩm bẩm, hãy nhớ sự hận thù này. Ngoài người ngồi trên ngai vàng ra, thì tất cả thiên hạ này đều là kẻ thù của ngươi không nên có tình cảm. Một người chứng kiến cảnh tượng đó thì hoảng loạn hét lên, gia chủ đại nhân. Dạ Ban nghe tiếng thì quay đầu lại, ánh mắt sắc lạnh nhìn hắn ta, cậu tiến lại gần. Hắn ta thì hoảng sợ vừa lùi lại vừa nói, ta không biết, ta nghe bọn họ nói, bọn họ đưa tiểu thư đi chấp hành nhiệm vụ Xích Nguyệt rồi. Nhiệm vụ Xích Nguyệt là địa tử của nhiệm vụ tuyệt mật gia tộc Ảnh, kể cả nhiệm vụ thành công, người chấp hành nhiệm vụ cũng phải dùng độc tự sát. Một tiếng sét xẹt qua, tộc trưởng hấp hối nhìn bước chân Dạ Ban tiến lại gần. Giọng nói ông ta đứt quãng, ngươi là Hoa Quỳnh, ta cho rằng người kế thừa của Hoa này đã biến mất từ lâu rồi. Mễ Hoa gấp rút lớn tiếng nói, Dạ Ban đừng mà, mau bỏ xuống. Cậu ta tức giận giơ kiếm lên. Đúng vậy, cũng giống như ông đã tưởng tôi chết từ lâu rồi vậy. Bí mật của gia tộc Ảnh, gia tộc Ảnh là bảo vệ riêng của vương tộc lập gia Lệ Trạch, đời đời phụng sự vua của Lệ Trạch. Thông thường họ lấy nhiệm vụ bảo vệ đế vương là điều tất nhiên, chỉ nghe mệnh lệnh của mình đế vương đó, thỉnh thoảng sẽ thay đế vương đi làm nhiệm vụ bí mật nguy hiểm, bao gồm tình báo thăm dò kẻ địch, ám sát. Tộc trưởng của gia tộc Ảnh vì đời mà tạo ra huyết mạch của bọn họ đều là người kế thừa của Hoa mạch, nhưng Hoa mạch của Hoa Quỳnh đã suy thoái mấy chục năm trước rồi, ngay cả Hoa chân chi danh cũng không có ai. Dạ Ban và em gái Dạ Vũ là người được chọn làm tộc trưởng tiếp theo của gia tộc Ảnh, nhưng Dạ Ban từ bé đã yếu ớt, năng lực không bằng muội muội, bị gia tộc tiền nhiệm ghét bỏ, cho nên mới bỏ ở trên núi. Cấp bậc nhiệm vụ của gia tộc Ảnh đều lấy Nguyệt đặt tên, và Xích Nguyệt lại là nhiệm vụ chết chóc, cho dù thành công hay thất bại thì người chấp hành không thể sống sót mà trở về. Dạ Ban từng bước chạy lên đỉnh núi gọi tên, Dạ Vũ. Trong cơn mưa rào sấm chớp đầy trời, cậu ta một thân một mình chạy đến nơi. Dạ Vũ, linh hồn của Mễ Hoa cũng kinh ngạc bịt miệng. Đây, Dạ Ban ôm lấy thân hình tàn tạ của muội muội, tay cậu ta run run xoa đầu cô bé. Những ký ức mới ngày hôm qua cứ như là một giấc mơ, lần sau đến muội sẽ thay đổi kiểu tóc khác cho ca ca xem, huynh không được nói là xấu đâu đấy nhé. Dạ Ban nắm lấy bông hoa cài lên mái tóc cô bé tự lẩm bẩm, huynh nhìn thấy rồi, thật sự rất đẹp. Đám binh lính cũng dần bao vây hai người, nhưng cậu ta vẫn cứ siết chặt cô bé trong lòng. Tiểu Vũ, thật sự rất xinh đẹp. Dạ Ban cõng muội muội trên vai rồi bắt đầu xông pha giết giặc, máu chảy dài nhuốm cả đỉnh núi cùng với tiếng hét thất thanh, cậu từng chút lê lết đưa muội muội trở về. Máu tươi chảy xuống biến thành màu đen, Mễ Hoa chứng kiến cũng phải kinh ngạc, biến thành màu đen rồi. Một thanh gươm cắm trên đỉnh núi được ánh nắng chiếu rọi. Phía bên dưới bao nhiêu người cung kính, hoan nghênh gia chủ tộc Ảnh kế nhiệm, nhưng Dạ Ban chẳng có nghĩa khí sống gì nữa, tất cả đều trống rỗng. Ta là ai? Tên nô bộc run rẩy đáp lại, ngài là, ngài một thân một mình xông pha chiến trường giết hàng trăm quân địch, lại chiến thắng tộc trưởng tiền nhiệm. Ngài là gia chủ của chúng tôi. Dạ Ban đại nhân. Cậu ta che mặt tự châm biếm chính mình, gia chủ. Dạ Ban cười lớn nhưng đằng sau đó là nỗi thống khổ không thể nguôi, giết cha, muội muội cũng chết, mới có được chức gia chủ. Tên nô bộc run lẩy bẩy lẩm bẩm. Dạ Ban đại nhân. Bất ngờ một con bướm bay tới, cậu ta ngơ ngác giơ tay lên, nó liền ngay lập tức đậu lên bàn tay cậu ta. Ánh mắt xanh rực của Dạ Ban như được nó nhìn thấu, vận mệnh của gia tộc Ảnh, giết cha, thế mà xung quanh lại không ngừng kẻ gọi tên, gia chủ đại nhân. Phía dưới chân chỉ là một lớp màu cô đặc bao bám Dạ Ban cả cuộc đời, cô độc và hận. Muội muội Dạ Vũ giờ cũng chỉ là một mảnh ký ức còn lại. Ca ca. Cậu ta bắt đầu tự trách, đều là lỗi của ta, đều là lỗi của ta. Tiếng hét lanh lảnh của Mễ Hoa vang lên phá vỡ bầu không khí tội lỗi. Dạ Ban. Cậu ta giật mình mở mắt, cố gắng liếc nhìn xung quanh, cô ấy tự mình ra ngoài rồi sao? Người đâu rồi? Cái hồ này xuất hiện lúc nào vậy? Bên trong cậu ta vẫn đang chìm đắm trong nỗi tự trách. Dạ Ban, ngươi mau tỉnh lại đi. Dạ Ban vẫn tự nhủ, vận mệnh của gia tộc Ảnh chính là bị bóng tối thôn tính. Mễ Hoa lắc đầu nguầy nguậy giải thích, không, vẫn còn. Chỉ cần sống sót thì chắc chắn sẽ còn gặp nhiều chuyện tốt khác. Cô lao vào bên trong cố gắng khiến cậu ta bình tĩnh trở lại. Ngươi xem, không phải ngươi rất thích ăn hay sao? Đợi chúng ta ra ngoài rồi, ta sẽ làm cho ngươi. Đột nhiên một cái bóng của Tuyết Hoa hiện ra, cô ta chỉ muốn dùng hoa thơm cỏ lạ trói buộc ngươi, khiến ngươi mãi mãi trung thành với cô ta. Viên đá trong tay Mễ Hoa bỗng nhiên chảy ra, Tuyết Hoa ôm lấy người cô khinh bỉ, là chủ nhân của hoa thơm cỏ lạ, người không cần đồng tình với mấy người họ. Dạ Ban của hiện tại vẫn cố nén đau. Biển ký ức vô tình được thả ra ngoài lúc trị thương, người ngoài bước vào rất dễ bị ảo giác thôn tính trong thị lực của Dạ Ban.
Cậu ta thấy cô đang vùng vẫy, Mễ Hoa, bên này cô vẫn mặc sắc Tuyết Hoa làm lay tỉnh Dạ Ban trong ký ức. Dạ Ban, ngươi mau tỉnh lại đi, không phải thứ ngươi muốn luôn là người nhà sao? Ta có thể làm người nhà của ngươi mà. Cô áp sát đầu mình vào cậu ta, buông bản thân đi. Mễ Hoa cũng bắt đầu mở lòng. Ta cũng từng trải qua sự mất mát. Dạ Ban vừa tới gần đã ngơ ngác nhìn sợi dây trói buộc cô dần biến mất. Mễ Hoa cũng thành công cứu rỗi được tâm hồn ấy, viên đá cũng được kích hoạt trở lại. Mễ Hoa từ từ mơ màng. Trước mắt là Dạ Ban với chằng chịt vết thương trên người. Cậu ta siết chặt lấy cổ tay cô, rồi kéo Mễ Hoa vào trong lòng thủ thỉ. Ta thề là ta sẽ cống hiến tất cả sự trung thành của ta, cho ai biết được hoa chân chi giang của ta. Mễ Hoa ngơ ngác không hiểu gì. Bức hoa thơm cỏ lạ liền hiện ra ký kết, bông hoa quỳnh bắt đầu nở rộ, tiếng Dạ Ban văng vẳng bên tai cô. Ta sẽ bảo vệ cô. Ngày hôm sau Mễ Hoa mơ màng tỉnh dậy, đây là đâu? Dạ Ban đâu? Đồ Linh hớt hải xông vào. Mễ Hoa, mau chạy đi. Mộc Ân giết đến tận cửa rồi. Anh ấy lo lắng hỏi chuyện. Cô mất tích 2 ngày 2 đêm, tôi đi khắp nơi tìm cô mà không thấy, bỏ lại bao nhiêu là bản thảo đấy. Bọn Mộc Ân cũng đuổi tới phòng nhưng Đồ Linh đã nhanh chóng chặn lại. Mễ cô nương, ta biết cô ở trong đó, cô có bản lĩnh không giao bản thảo thì cô phải có bản lĩnh mở cửa chứ. Anh ấy còn dốc sức cho cô thời gian tháo chạy, mau đi đi, ta yểm hộ cho cô. Mễ Hoa giơ ngón cái đồng tình. Đồ Linh, ngươi là huynh đệ tốt của ta. Rồi cô nhanh chóng trèo qua cửa sổ. Lão già Mộc Ân đuổi tới nơi. Mễ cô nương, nhưng tên nô bộc chỉ kịp bẩm báo lại, ông chủ, cô ta nhảy cửa sổ chuồn mất rồi. Bên này Mễ Hoa tươi vui hí hửng, tốt quá rồi, những ngày không cần phải nộp bản thảo chính là ngày đẹp trời. Đây là, một mùi hương thơm sộc lên mũi cô, thơm quá. Mễ Hoa tò mò đi sâu vào bên trong, là cỏ lau. Đột nhiên cô bị trượt chân ngã xuống. Cô vừa bò dậy đã thấy một mỹ nam nằm lăn quay bên bờ hồ, ánh mắt cô nhìn chằm chằm về phía đó, càng nhìn Mễ Hoa càng si mê. Xinh quá, cô lại nhớ lại dáng vẻ của Bích Trì. Mễ Hoa, ta lớn lên sẽ trở thành một mỹ nam. Từ lần đấy cô tởn đến già. Thôi đi, quy tắc sinh tồn của thế giới lại là không được nhặt một thiếu niên xinh đẹp vô danh ngất xỉu bên đường về nhà. Cô phủi bụi trên quần áo tự lẩm bẩm, không để ý gạt nó qua một bên đi. Bây giờ cô ngồi một góc suy nghĩ. Hoa Quỳnh, tục gọi là mỹ nhân dưới ánh trăng, Quỳnh Hoa. Theo như trí nhớ của cô thì chính là hoa quỳnh, mặc dù hay nở vào ban đêm, nhưng bản thân nó lại thích những nơi ấm áp và ẩm ướt. Chọn nở hoa vào ban đêm là vì nhiệt độ ban đêm thấp, nước sẽ vận chuyển chậm, có thể kéo dài thời gian của hoa. Dù gì hoa quỳnh từ lúc nở cho đến khi tàn là 1 đến 2 tiếng. Mễ Hoa lại liên tưởng đến cậu ta. Dạ Ban là người kế thừa hoa mạch hoa quỳnh, nên có tập tính rất giống với hoa quỳnh. Hướng về ánh sáng và ấm áp là nguyện vọng trong lòng của hắn, có lẽ cũng giống với ký ức sâu thẳm của Dạ Ban, nhưng hắn được sắp xếp chỉ có thể sống trong bóng tối. Còn Dạ Vũ chính là ánh sáng lúc đó của hắn. Cái chết của Dạ Vũ là vì cô ấy có tình cảm cá nhân, mà cả đời gia tộc Ảnh chỉ phụng sự vua của Lệ Trạch, nên gia tộc không cho phép người kế thừa có chút lòng riêng tồn tại. Mễ Hoa cũng gần như hiểu ra, cho nên cô ấy từ người kế thừa thích hợp nhất, trở thành viên đá mài đao cuối cùng của Dạ Ban khi kế nhiệm tộc trưởng. Mối quan hệ của hai anh em họ giống như lời thì thầm của Hoa Quỳnh vậy, một khoảnh khắc đẹp đẽ, một khoảng thời gian vĩnh hằng. Tên của Dạ Ban đồng âm với từ ban đêm, đối với Hoa Quỳnh chỉ nở hoa vào ban đêm mà nói, cái tên này lại phù hợp một cách kỳ lạ. Mễ Hoa vừa bước đi liền bị ai đó giữ lại, cô thở dài quay đầu, ta nói bạn nhỏ à, nhưng cậu bé vẫn khư khư ôm lấy, ngươi đây là ăn vạ đấy. Sét đánh ngày nắng, một tiếng nổ đoàng vang lên, Mễ Hoa nhìn rớt con mắt, đám cháy từ từ lan ra, cô lại vác theo cậu bé cùng chạy trốn. Ông trời ơi, ông có cần phải ép ta như vậy không? Được một đoạn cô ngơ ngác, tại sao ta lại vác theo hắn bỏ chạy chứ? Ở vương phủ bắt đầu náo loạn cả lên. Cái gì? Bệ hạ gặp phải thích khách trên đường đến chùa Triền Hoàng gia cầu phúc, bây giờ không có tung tích gì sao? Đám quan lại quỳ rạp sợ hãi. Vương gia xin ngài bớt giận, chúng ta đã cử người đi lên núi lục soát rồi, nhất định sẽ tìm thấy bệ hạ thôi. Ở nhà của Đồ Linh, cô vẫn chưa biết thân phận thật của cậu bé, cô lo lắng thốt lên, vết thương sau lưng bị viêm, cho nên thằng bé này đã sốt mất 1 ngày rồi. Thiếu niên đột nhiên mở mắt tỉnh dậy, Mễ Hoa hỏi han quan tâm, người tên là gì, là con cái nhà ai vậy? Cậu bé ngờ ngờ nhớ lại, tên là gì? Mễ Hoa nhìn cậu ấy đầy bình tĩnh sau nhiều lần thất bại, lần trước Bích Trì cũng là đứa bé có đầu óc không bình thường, lần này lại thêm một đứa bị sốt đến hồ đồ sao? Lẽ nào mấy người đẹp trai ở đây đều là dùng đầu óc đổi lấy sao? Cậu bé dưng dưng, ta đói rồi. Mễ Hoa thở dài bất lực, được thôi, vậy thì gọi ngươi là Tiểu Bạch vậy, ta đi lấy cho ngươi ít cháo. Vừa mở cửa bước ra, Mộc Ân đã đứng chờ đe dọa sẵn. Mễ Hoa lần này cô nhất định phải sửa lại bản vẽ, nếu không ta sẽ thiêu sống Đồ Linh. Cô lạnh lùng quay đi, thiêu đi. Đồ Linh rưng rưng nước mắt nước mũi đau lòng nói ra, ta đã nói cô ta là người không có lương tâm mà, ngươi bắt ta cũng vô dụng thôi. Mộc Ân tức sôi máu, ta đã không giục cô bản vẽ rồi, bà cô trẻ ơi, cô mau sửa mấy cái đi được không? Cô xem nguyên tắc là yếu ớt đến mức sắp ngã, cô vẽ thành cái gì đây? Mễ Hoa chả thèm quan tâm hỏi lại, đây không phải yếu ớt sao? Tôi yếu ớt chính là dáng vẻ này đấy. Chủ hiệu sách chỉ trích, quá sai lầm rồi.
Ông ta cố gắng miêu tả điệu bộ cho Mễ Hoa hình dung, yếu ớt phải như người ta đây này. Cô ớn lạnh từ trong não nhắc nhở, với cái thân hình 90 kg của ông thì đừng miễn cưỡng yếu ớt nữa. Bên trong phòng cậu bé ngó ra khỏi màn, đây là, cậu thò đầu ra ngơ ngác, đang làm gì vậy? Cậu bé mang một cái dáng có vẻ, chủ hiệu sách ngó sang với mắt sáng lấp lánh. Cô nhanh chóng ngăn cản, trẻ con hóng hớt gì chứ? Mộc Ân ngó sang cười đầy biến thái, đây mới là dáng vẻ yếu ớt đáng thương nè. Ông ta bước tới cười hớn hở hài lòng. Mễ Hoa ở bên cạnh nghiến răng nghiến lợi, ông đừng có dùng cái biểu cảm đều cáng đấy nhìn Tiểu Bạch nhà bọn ta. Được rồi, tôi sẽ đi sửa lại được chưa? Cậu vẫn không hiểu chuyện gì xảy ra, sao thế? Lần này còn kéo theo cả Mễ Hoa chìm đắm theo, đáng yêu quá đi. Cậu ngây ngô tròn mắt chẳng hiểu gì, hai cái người này càng ngày càng kỳ lạ. Mễ Hoa tìm được cảm xúc sáng tác liền dụ dỗ cậu bé, ngươi mặc mấy đồ này, cô còn cài lên cả cây châm, rồi dặn đi dặn lại. Làm dáng vẻ yếu ớt là được, tỷ tỷ sẽ vẽ chân dung cho ngươi. Cậu bé thực sự làm tròn vai diễn, yếu ớt đến đáng thương, đến cả Đồ Linh cũng phải nhận nhầm. Đây là thiếu nữ xinh đẹp cô nhặt ở đâu về vậy? Mễ Hoa hai mắt phát sáng, cậu bé bắt đầu ngẫm nghĩ, ta như vậy rất tốt sao? Cô gật gù xoa đầu, Tiểu Bạch là tốt nhất. Cậu cũng lao vào ôm chầm lấy cô, thơm. Trong hoàng cung, công công ở bên ngoài nói lớn, bệ hạ đang ở miếu Thái Ân cầu phúc, có chuyện gì cứ nộp tấu chương, nô tài sẽ chuyển giao lại cho bệ hạ. Vương gia gấp rút trở vào cung, đột nhiên một cánh tay ngăn anh ta lại, đã 3 ngày rồi, vương gia, ngài còn muốn giấu ta sao? Vương gia tỏ vẻ bình tĩnh đáp trả, quốc sư muốn nói cái gì? Bệ hạ ở miếu Thái Ân vì nước vì dân mà ăn chay cầu phúc, không phải ngài cũng biết hay sao? Hắn ta cười lớn coi thường, ta chỉ là biết, gần đây vương phủ phái rất nhiều binh lính ra ngoài, ngay cả gia tộc Ảnh cũng điều động cả, ngài có thể nói cho ta biết là tại sao không? Ánh mắt vương gia liền tối lại. Từ lâu đã nghe nói quốc sư đại nhân đang dưỡng bệnh, sao lại lo lắng chuyện không đâu chứ? Bệ hạ gặp nguy hiểm, ta sao còn có thể yên tâm chứ? Vương gia nắm chặt tay cố gắng kiềm chế. Quốc sư xin hãy cẩn trọng lời nói. Hắn cười như không cười để bạt ý kiến, nếu như nói tìm người, ta có tu hành một bí thuật, nhưng lúc này lại vừa hay có thể dùng đến. Nói rồi quốc sư úp úp mở rời đi, hai người mỗi người ngã rẽ khác nhau. Vương gia tức tối hạ lệnh xuống, cử thêm người, kể cả đào 3 tấc đất lên cũng phải tìm thấy bệ hạ cho ta. Bên này Tiểu Bạch đang bị bóc lột sức lao động, áo cũng bị kéo xuống đến nách, xuống thấp một chút. Mễ Hoa tự ngắm rồi khen ngợi, như vậy là tuyệt vời rồi. Đồ Linh cũng lo lắng hỏi lại, cô thật sự tính nuôi hắn như vậy sao? Cũng không biết là con cái nhà ai, hay là mấy ngày nữa ra ngoài hỏi người trong trấn đi. Nghe thấy cậu nước mắt ngắn dài đầy ấm ức. Mễ Hoa không cần Tiểu Bạch nữa sao? Cô lại ngây ngốc không nỡ, liền quay sang quát mắng Đồ Linh, đi, nhà này to như vậy cũng không thể chứa một đứa trẻ sao? Hơn nữa ta cũng có phí bản vẽ, ta có thể nuôi sống hắn ở hoàng cung. Cuối cùng vương gia phải đến nhờ cậy quốc sư, ngươi có phép thuật gì có thể tìm bệ hạ trở về? Quốc sư đang thiền đột nhiên mở mắt, hắn như kiểu đạt được mục đích của mình liền mỉm cười. Vậy phải mượn một thứ đồ của vương gia. Anh ta cũng đứng đối chất hỏi lại, ồ, đó là gì? Hắn liền kích hoạt linh lực, một cây trượng dài xuất hiện vung về phía vương gia. Đồng tử anh ta liền co lại, một tia sáng đứt đoạn truyền tới. Theo quán tính anh ta lấy tay che chắn, máu cũng từ đó mà bắn ra. Máu từ đó liền được đúc lại thành một vệt nhỏ, sau đó từ từ thấm vào cây trượng. Sắc mặt vương gia tối sầm lại, ngươi đây là? Hắn vẫn không quan tâm liên tục đọc thầm, sau đó phóng tầm năng lực đi xa, đi, vết máu ngay lập tức bắn ra đúng địa điểm. Quốc sư thở phào nhẹ nhõm, bệ hạ vẫn còn sống, người đang ở đây, ngài và bệ hạ có quan hệ huyết thống, bí thuật này chính là lợi dụng dòng máu liên kết giữa hai người để tìm ra nơi bệ hạ đang ở. Cánh tay của anh ta vẫn đang rỉ máu, nếu như bệ hạ gặp phải bất trắc, vậy thì giọt máu này sẽ không động đậy, hiện tại nó có thể hoạt động rõ ràng như vậy. Vừa nãy hắn cũng sử dụng quá nhiều linh lực nên thần sắc trắng bệch, chính là nói rằng bệ hạ không có gì đáng lo ngại cả. Vừa có được thông tin, vương gia lập tức quay người rời đi. Bổn vương lập tức kêu người, nhìn bóng lưng anh ta rời khỏi phòng mình với tư thế ngông cuồng, đi đón bệ hạ hồi cung. Hắn mới ngã ra đất mệt mỏi, nhất thời thi triển bí thuật, quả nhiên vẫn còn quá miễn cưỡng. Ngày hôm sau, Tiểu Bạch vẫn đóng giả là nữ nhi cho Mễ Hoa tác nghiệp, đường nét của cô cứ phải uốn lượn, rất tốt. Biểu cảm của người quá xuất sắc, Tiểu Bạch hôm nay cho ngươi thêm chân gà. Hai mắt cậu bé sáng rực đầy mong chờ, hai cái có được không? Vì thành tích tốt nên Mễ Hoa đồng ý ngay. Thêm 3 cái cũng không thành vấn đề, ngươi đợi đã, ta vào phòng lấy thêm mấy bộ đồ cho ngươi thay. Cậu gật đầu ngoan ngoãn chờ đợi. Được, cô lại tiếp tục lựa đồ. Tiếp theo nên cho Tiểu Bạch mặc màu vàng hay là màu xanh đậu nhỉ? Cùng lúc đó bên ngoài vương gia đã ập tới, anh ta lộ rõ thần sắc lo lắng qua đôi mắt nhìn xuyên vào bên trong. Bệ hạ. Tiểu Bạch quay đầu lại khi nghe thấy tiếng động, nhưng lập tức lại buồn rầu. Vương gia. Anh ta quát mắng nô bộc, còn ngây người ra đấy làm gì? Mau hộ tống bệ hạ rời khỏi đây. Bệ hạ chúng ta đi thôi. Bên trong Mễ Hoa vẫn chưa biết chuyện gì, khó chọn quá đi. Đồ Linh, ngươi mau giúp ta chọn. Dã Ban đột nhiên xuất hiện bịt miệng cô. Xuyệt, cậu ta cứu cô một mạng dịch chuyển tức thời ra bên ngoài. Dã Ban sao vậy? Biết được tình hình không ổn, cậu ta lại tiếp tục dùng phép,
Hai người bọn họ biến mất không chút dấu vết, vương gia vẫn đang lệnh người lùng sục nơi này. Mau lục soát kỹ một chút, đưa mấy người có liên quan đến gặp bổn vương. Vâng, lần này Dạ Ban cũng kéo cả Đồ Linh trốn thoát. Tên nô bộc đồng thời cũng chạy tới thông báo, không phát hiện ra bất kỳ ai khác trong căn nhà này. Anh ta nhăn mày không vui, đưa bệ hạ hồi cung. Vương gia suy nghĩ dặn dò, căn nhà này và chủ nhân căn nhà này, để sau này điều tra. Lúc này một cánh tay non nớt liền vén màn ra, cậu bé khẽ gọi, Vương thúc. Đại điện hoàng cung, chào mừng bệ hạ hồi cung. Đám quan thần quỳ xuống kính lễ, vi thần khẩn cầu bệ hạ hạ lệnh sắp xếp lễ tế ngày xuân. Vương gia đứng bên cạnh nhăn nhó, chuyện nhỏ nhặt như vậy có cần phải đem lên triều để làm phiền bệ hạ không? Ngô Hoàng run rẩy trên vương bào. Năm ngoái tuyết đông không đủ, cậu bé nói ra lòng mình, chỉ lo là nạn châu chấu sẽ lại xảy ra. Lễ tế mùa xuân năm nay quả thực nên suy tính cẩn thận. Tất cả mọi người đều ngơ ngác giật mình, trẫm nói có gì không đúng sao? Quốc sư khẽ nở một nụ cười cung kính đáp, bệ hạ nói rất phải. Tất cả mọi người đều đồng lòng quỳ xuống, trong lòng bệ hạ quan tâm xã tắc, quả là niềm vinh hạnh của thiên hạ, niềm hạnh phúc của bách tính. Ngô Hoàng cũng vui mừng hẳn ra, vậy các khanh hãy viết tấu chương về lễ tế mùa xuân năm nay ra trước đi. Ngay khi thượng triều kết thúc, quốc sư ngăn vương gia lại, vương gia xin dừng bước. Quốc sư vui mừng chia sẻ tấm lòng thành, từ sau khi bệ hạ trở về, tinh thần cởi mở, cảm thấy có thể mong chờ sau này, ta thật sự thấy rất an ủi. Chắc vương gia cũng vậy nhỉ? Anh ta giấu cảm xúc qua mặt nạ khẽ ồ lên một tiếng. Quốc sư quả thực nghĩ như vậy sao? Hắn gật gù đáp lại, vừa hay vương gia có thể cởi bỏ trọng trách trấn giữ triều đình xuống. Từ sau khi tiên hoàng băng hà, vương gia đã lâu không được nghỉ ngơi rồi nhỉ? Vương gia chỉ biết cười trừ, cảm ơn quốc sư đã lo lắng. Anh ta vẫn khích đểu hắn. Bổn vương nghe nói gần đây sức khỏe của quốc sư không tốt, nên ngàn lần phải bảo trọng. Sau khi thái phó rời cung mọi chuyện vẫn cần quốc sư lo liệu. Nghe thế sắc mặt hắn liền tối sầm lan, ánh mắt hắn ánh lên sự lo lắng không nguôi. Thái phó, trước khi đi quốc sư vẫn mỉm cười nhắc nhở thân thiện, có điều gần đây vương gia vẫn nên quản thúc người hầu trong phủ. Lời của hắn đanh thép như trách móc anh ta, ban ngày làm ra những chuyện bắt cóc người, người nào không biết lại tưởng mấy tên tặc gì đó đã vào thành, khiến lòng người lo lắng. Vương gia ngấm ngầm tức giận, anh ta ban lệnh xuống bên dưới, kêu ám vệ đến gặp bổn vương. Ở phủ vương gia, bọn họ hành lễ. Vương gia, anh ta ngồi trên ghế bảo tức giận, một đám phế vật, kêu các người bắt một tên họa sĩ, vậy mà các ngươi làm ồn ào cả thành đều biết vậy sao? Bọn chúng sợ hãi bẩm báo, vương gia, lúc trước ngài kêu tôi đi điều tra họa sĩ vẽ nữ hóa hình tượng của ngài, tôi phát hiện người này chính là một nữ nhân vẽ bức chân dung của vương phi. Tôi đã điều tra ra tên bán sách kia, hóa ra tên đó có quan hệ với quốc sư. Tên nô bộc càng nói càng run rẩy, vốn dĩ bắt được người về thẩm tra, nhưng không ngờ đồng bọn của cô ta phản kháng. Anh ta vẫn không nghe lọt tai lời giải thích khó hiểu này, một lần cho nổ dầu hỏa, một lần thì bắt người đi giữa thanh thiên bạch nhật. Một họa sĩ còn con có thể giỏi vậy sao? Bọn họ liền cúi đầu đáp vâng, đúng là như vậy. Hơn nữa chúng tôi phát hiện trong đám đồng bọn của cô ta, hình như có người kế thừa Hoa mạch. Vương gia càng nghĩ càng cau mày, nếu nói như vậy, chả trách quốc sư còn nhấn mạnh nhắc nhở bổn vương chuyện này nữa. E là muốn khiêu khích mà thôi. Anh ta có một suy nghĩ đáng sợ, quả thực có thế lực của quốc sư, e là không chỉ chế tác ra chân dung của bổn vương và Trung Tuyết Hoa đơn giản như vậy đâu. Bọn họ nhất định có âm mưu gì đó. Vương gia vẫn tỏ vẻ câu có hất tay, có điều cái gì cũng có phép tắc, không hề bẩm báo bổn vương đã tự ý hành động. Đến hình đường lĩnh phạt suy nghĩ lại, bọn họ nghe lệnh đáp vâng. Những ký ức trước đó anh ta bắt đầu sâu chuỗi lại sự việc, bách tính trong thành đều tốt, hoàng tộc có nạn cũng là chuyện thường, chỉ là tên họa sĩ này lại có liên quan đến người kế thừa Hoa mạch, có lẽ có liên quan đến nữ nhân mạo danh vương phi. Vương gia đanh mặt lại muốn biết rõ thực hư, chuyện này nhất định phải gấp rút điều tra rõ ràng mới được. Bên trong rừng, Mễ Hoa đột ngột hắt xì rõ to, cô nghi ngờ nghĩ ngợi, tự nhiên lại hắt xì chứ, lẽ nào có người đang nhớ mình? Nhưng Đồ Linh lại hoảng loạn, chúng ta để lại cái bản thảo kia mất rồi, mấy tên bán sách nhất định sẽ giết chúng ta. Càng nghĩ cô càng thấy tên kia đáng ngờ nhất, từ lúc gặp tên vương gia kia, mình lại thấy tên bán sách không còn đáng sợ như vậy nữa. Trên ngai vàng Xuyên Bạch lo lắng, hoang mang khi ánh mắt lạnh lùng giữa quốc sư và vương gia đang tuyên chiến với nhau. Quốc sư, vương thúc, vương gia dõng dạc trình bày ý kiến của mình trước. Lúc tiên hoàng vẫn còn sống, khơi thông đường sông vào mùa đông là chuyện năm nào cũng phải làm, hơn nữa lại có hiệu quả. Quốc sư mỉm cười ngắt lời, vậy sao? Khơi thông đường sông nhiều năm như vậy rồi, nhưng lũ lụt vẫn cứ xảy ra. Công bộ khởi công xây dựng thủy lợi mới là cách an toàn. Anh ta lên giọng uy hiếp. Khởi công xây dựng thủy lợi cần 10 vạn người dân, mấy năm gần đây trên dưới Lệ Trạch đều đang thúc đẩy cắt giảm thuế khóa lao dịch, nếu làm như vậy sẽ làm trái với thánh minh. Quốc sư chột dạ, anh bảo vệ ý kiến của bản thân, xây dựng tu sửa lại thủy lợi mới có thể trị được cái gốc. Vương gia kiên trì nổi cáu lên, khơi thông đường sông tốt hơn. Không chịu nổi nữa. Xuyên Bạch lớn tiếng can ngăn, đủ rồi, đừng cãi nhau nữa. Mặt mày cậu đỏ ửng, chuyện này để sau nghị luận tiếp, khiến không khí xung quanh trầm lắng hơn hẳn. Tất cả đều ngơ ngác, ngỡ ngàng, nhưng không vì thế mà trận chiến giữa quốc sư và vương gia hạ nhiệt. Xuyên Bạch trở về căn phòng ấm cúng của mình. Cậu bé chui rúc vào chăn, cầm trên tay một quả bóng ma thuật. Xuyên Bạch nhỏ tiếng than vãn,
lần nào Vương thúc và quốc sư cũng lấy ta ra làm cái cớ để tranh cãi. Quốc sư từ từ bước vào, anh lên tiếng, bệ hạ, nghe mấy người hầu nói tối nay người vẫn chưa dùng bữa, xin thứ cho thần đến kiểm tra. Xuyên Bạch nói vọng ra, không sao, không cần quốc sư lo lắng. Quốc sư vẫn bước vào ngồi cạnh Xuyên Bạch. Có phải người không được khỏe? Anh nhẹ nhàng dùng sức mạnh, chạm nhẹ vào chân để cậu không biết, lẽ nào là do vấn đề của thuật dẫn dắt lần trước sao? Xuyên Bạch thò đầu ra hỏi, thuật dẫn dắt gì chứ? Quốc sư vội vàng giấu đi, chính là cách dùng huyết mạch thân thích đi tìm bệ hạ. Vương gia ngài ấy, bỏ đi, bệ hạ nghỉ ngơi đi, cậu muốn nói nhưng lại thôi. Quốc sư khẽ cười, bệ hạ làm sao vậy? Hôm nay trên triều ít khi thấy người lộ uy nghiêm của một nhà vua, từ lúc trở về như đang giấu tâm sự gì đó vậy. Xuyên Bạch kéo tay hỏi, quốc sư, ngươi đối với trẫm tốt như vậy là vì cái gì? Quốc sư ngơ ngác, nhưng sau đó vẫn đáp lại, đương nhiên là vì. Ông liền bỏ tay cậu ra, bệ hạ là quân vương của nước Lệ Trạch. Xuyên Bạch lẩm bẩm, như vậy à? Ở diễn biến khác, Mễ Hoa vừa ngoạm quả táo vừa ngồi vẽ ngon lành, cô vui vẻ nghĩ, may mà gặp được tiểu ca ca lần trước, nếu không mình và Đồ Linh phải lưu lạc đầu đường xó chợ rồi. Tiểu Bạch cũng không biết đi đâu. Mễ Hoa nhớ lại, Đồ Linh khóc vì mất nhà, trong rủi có may, họ được mời đến ở. Mễ tiên sinh không chê thì có thể đến tệ xá ở tạm, cũng coi như là báo đáp tiên sinh sửa lại bức tranh lần trước. Mấy ngày nay ta và mẫu thân phải ra ngoài, tiên sinh cứ tự nhiên. Cậu bé đưa họ đi xem nhà. Đồ Linh vui quá nhảy cẫng lên, tuyệt quá, căn nhà này có nhiều sức hút quá. À, căn phòng này rất phù hợp để ta viết chuyện tình cảm. Mễ Hoa tò mò, đây gọi là tệ xá sao? Cậu hạnh phúc đáp, tiên sinh thích thì tốt rồi. Hồi tưởng xong Mễ Hoa ngáp ngủ, dù sao thì có nơi ở là được rồi. Tinh thần cô phấn chấn cực kỳ, đi nấu cơm thôi. Đột nhiên Xuyên Bạch rơi xuống, Mễ Hoa ngạc nhiên hét lên, Tiểu Bạch. Cô liền ôm Xuyên Bạch, cũng coi như là tìm thấy ngươi rồi. Mễ Hoa áp trán vào cậu, sao đứa bé này mất tích một thời gian, lại sốt rồi. Dạ Ban xuất hiện đúng lúc. Bệ hạ quay về cứ buồn bã không vui, tối qua còn bắt ta đưa người đi gặp cô. Mễ Hoa sốc ẳng ặc, mồm rụng rời cả ra. Bệ hạ, cậu ta nhắc lại, bệ hạ là đương kim thánh thượng của nước Lệ Trạch, Minh Xuyên Bạch. Còn Xuyên Bạch cậu vẫn ôm chặt Mễ Hoa như một em bé vậy. Mễ Hoa đưa Xuyên Bạch vào phòng nghỉ ngơi, cô từ từ đắp chăn cho cậu, rồi nhẹ nhàng bước ra khỏi phòng đóng cửa. Mễ Hoa không tin nổi những gì Dạ Ban nói, hỏi lại trong sững sờ, ngươi vừa nãy nói cái bánh bao chỉ biết làm nũng kia chính là hoàng đế bệ hạ của Lệ Trạch. Dạ Ban nhăn mày, không sai. Mễ Hoa chỉ tay thẳng mặt cậu ta, nếu ngươi cái gì cũng biết, tại sao không xuất hiện sớm nhắc nhở ta chứ? Quả nhiên những thiếu niên đẹp bên đường không thể đưa về nhà mà. Ánh mắt Dạ Ban trốn tránh, ta ra ngoài làm chấp hành nhiệm vụ, vừa về đến nhà là cô đã đưa bệ hạ về rồi. Ta chỉ có thể kịp đến cứu cô và Đồ Linh đi. Mễ Hoa chắp tay cầu nguyện, hắn ta nhất định sẽ giết ta, nếu không thì đợi chết đi. Cậu ta ngao ngán, cho nên ta muốn để bệ hạ gặp mặt cô lần cuối, rồi đưa người quay về. Và dường như Mễ Hoa nhận ra một điều, đợi đã. Ánh sáng trong cô xuất hiện, bệ hạ dù sao thì cũng là tổng tài đại nhân của mấy người đúng chứ? Dù gì thì chức vị cũng to hơn cái tổng giám đốc Vương gia kia chứ nhỉ? Nếu như có bệ hạ chống lưng, ta cần gì phải sợ tên Vương gia kia, cũng không cần ngày nào phải sống trốn đông trốn tây nữa rồi. Bệnh nghề nghiệp của Dạ Ban lại nổi lên, mặt cậu ta tối sầm lại. Cô đừng có đánh ý bệ hạ. Tay chân Mễ Hoa run lẩy bẩy, đừng tức giận. Sau đó họ cùng nhau ngồi nghỉ ở phòng khách. Dạ Ban cất tiếng hỏi, cô hiểu đại lục Lệ Trạch được bao nhiêu? Mễ Hoa tươi cười trả lời, lục địa Lệ Trạch có hoa mạch, cũng giống nhưng có mấy người tu tiên, cũng có người bình thường. Nghe câu trả lời này, Dạ Ban hoang mang đỡ chán, cô cái gì cũng không biết lại còn dám nhặt hoàng đế về nhà. Mễ Hoa ngượng ngùng, nhưng mà lúc ta nhặt về cũng đâu có biết hắn là hoàng đế đâu. Cậu ta kể, nước Lệ Trạch là một nơi người tu chân và người thường cùng chung sống với nhau, nhưng linh khí mà những người tu chân cần là từ hoa mạch của đất, trong hoa mạch có linh khí của đất trời. Vì thế mà từ trước đến nay Lệ Trạch luôn tôn kính các loài hoa. Cô nghiêng đầu, vì thế hoa mạch chính là linh mạch rồi. Ta đọc khá nhiều tiểu thuyết tu tiên, thật không hiểu. Dạ Ban nói tiếp, nghe nói vị thần sáng thế của đại lục cảm thấy cô độc khi sống quá lâu, cho nên mới sáng tạo ra hoa mạch Chu Sơ Nhất và nuôi dưỡng người yêu ban đầu của mình ở trong hoa mạch. Từ đó, lục địa Lệ Trạch dần dần biến thành một nơi tràn đầy sức sống, là nơi mà người và hoa đều cùng sinh sống. Thần sáng thế đem tất cả linh lực của thế giới này cho hoa và hoa mạch quản lý, cho nên sự an nguy của hoa mạch và sự an nguy của thế giới này mới gắn kết chặt chẽ với nhau. Mễ Hoa thắc mắc, vậy sức mạnh của vị thần sáng thế lục địa này đều phân tán thành các phần khác nhau và do hoa mạch quản lý, đúng chứ? Nghe có vẻ giống với truyền thuyết bàn cổ sau khi bị yếu thế hóa thành sông núi. Dạ Ban đáp, hoa mạch vì muốn linh lực của mình có thể trường tồn mãi mãi, sẽ chọn một vài người để kế thừa sức mạnh của hoa mạch và bảo vệ sự tồn tại của hoa mạch. Cậu ta triệu hồi sức mạnh để ví dụ, và một trong những người kế thừa hoa chi chân danh sẽ trở thành người kế thừa sức mạnh lớn nhất của hoa mạch này, sẽ bảo vệ và thống lĩnh những người kế thừa hoa mạch khác. Linh hồn Hoa Quỳnh hiện ra trên tay Dạ Ban. Mễ Hoa hiểu ra, hoa mạch đem lại sức mạnh cho người kế thừa sẽ bảo vệ hoa mạch, khiến nó có sức mạnh mãnh liệt. Cô hồi tưởng lại lúc Hoa Quỳnh bao lấy, cậu ta gật đầu, đúng vậy,
Đây chính là khế ước giữa người kế thừa và hoa mạch. Mễ Hoa tò mò, vậy Lệ Trạch có bao nhiêu hoa mạch? Điểm mạnh và điểm yếu của bọn họ đều giống nhau sao? Cậu đáp lại, Lệ Trạch có bao nhiêu loài hoa chính là có bấy nhiêu hoa mạch. Các loài hoa đều sinh trưởng dưới sự nuôi dưỡng của hoa mạch, mỗi một nhánh hoa mạch đều có điểm mạnh yếu khác nhau, vì vậy cùng là người kế thừa Hoa Chi chân danh, nhưng năng lực mạnh yếu khác nhau. Mễ Hoa nghe vậy mà đổ mồ hôi, quả nhiên thế giới tu chân bất luận là ở đâu, đều là một thế giới cá lớn nuốt cá bé. Dạ Ban thủ thỉ, những người kế thừa hoa mạch đúng là vì muốn làm mạnh năng lực của mình, mà đấu đá tranh giành lẫn nhau. Tuy nhiên nói tóm lại, mỗi hoa mạch của lục địa Lệ Trạch vẫn coi như là bình yên vô sự. Mễ Hoa thở phào nhẹ nhõm, người yêu thích chủ nghĩa hòa bình không sao là tốt. Ánh mắt cậu ta tối lại, nhưng vào 3 năm trước Hoa Thơm Cỏ Lạ xuất hiện, đã phá vỡ sự bình yên này. Hoa Thơm Cỏ Lạ là một danh sách nguyền rủa, tất cả những ai có Hoa Chi chân danh và hoa mạch chỉ có thể bị trói buộc lẫn nhau, chỉ có thể ký kết khế ước với người sở hữu mới có thể lấy lại được sức mạnh lớn nhất của mình, nhưng không thể không nghe lời người khác. Dạ Ban tiếp tục kể chuyện vốn dĩ, sức mạnh của những người kế thừa Hoa Chi chân danh là thuộc về riêng họ, mà bây giờ bắt buộc phải nghe theo chủ nhân của Hoa Thơm Cỏ Lạ. Có thể nói có được Hoa Thơm Cỏ Lạ là có được toàn bộ sức mạnh của lục địa Lệ Trạch. Mễ Hoa ong ong cái đầu, nhất thời nhớ không ra tên là gì. Nếu như vậy ta nhớ người đó không phải chính là... Cậu ta sám mặt ra, đúng, cô ta chính là Trung Tuyết Hoa. Cô bắt đầu nghĩ mình là một người vô dụng. Đây là một nữ tử kỳ lạ như thế nào đây? Vương phi của Vương gia, nữ thần cảm hứng của Đồ Linh, còn là chủ nhân tiền nhiệm của Hoa Thơm Cỏ Lạ. Dạ Ban tiếp lời, nhưng mà 1 tháng trước, sau khi Trung Tuyết Hoa biến mất, khế ước của Hoa Thơm Cỏ Lạ cũng mất hiệu lực trói buộc. Những người kế thừa hoa mạch bọn ta mới có thể lấy lại được sức mạnh thuộc về mình, cho đến khi cô là một người trời chọn khác xuất hiện, cô sốc như bị dội gáo nước lạnh giữa trời đông, cố gắng phủ nhận mọi thứ. Ta không có, ta không phải, ngươi đừng có ăn nói lung tung. Cậu ta kể thêm, Quốc sư và Vương gia Minh Thiên Thần đều là người kế thừa Hoa Chi chân danh. Sức mạnh hoa mạch của hai người họ trên đất Lệ Trạch này ngoài tông sư Mai Như Tuyết mạnh nhất ra, cũng coi như là không có ai địch nổi. Mặt cô tối sầm như sắp có bão. Hả? Lẽ nào tiểu hoàng đế không phải là người có sức mạnh hoa mạch mạnh nhất sao? Mễ Hoa chỉ vô phòng nghỉ của Xuyên Bạch, trong khi cậu vẫn đang chìm trong giấc ngủ ngon lành. Hắn ta là hoàng đế mà. Dạ Ban lắc đầu, huyết mạch hoàng tộc đúng thực là từ khi sinh ra đã có thể kế thừa Hoa Chi chân danh, nhưng bệ hạ từ nhỏ thân thể yếu ớt, nên hoa mạch kế thừa khó tránh khỏi sự đối địch của quốc sư và vương gia, vì thế cục diện trong triều mới phức tạp như vậy. Mễ Hoa cười tươi đột nhiên hiểu ra, thực ra Dạ Ban ngươi lúc trước không nói cho ta biết những thứ này, là vì bảo vệ ta sao? Gương mặt cậu ta đỏ bừng như trái cà chua chín, quay đầu lảng tránh. Không hề, cô tranh thủ chọc ghẹo. Ế, sao tai ngươi lại đỏ thế kia, là bị ta nói trúng rồi sao? Đoàn lính của vương gia nhao nhao ở ngoài cửa. Vương gia có lệnh, muốn lục soát những căn nhà trống gần đây, quản sự bên trong mau ra đây. Nghe vậy trong lòng Mễ Hoa bất an, làm sao đây? Sao bị phát hiện nhanh thế chứ? Đoàn lính của vương gia bước đến nhà, đột nhiên nhà bị đổ sập xuống, đoàn lính ngỡ ngàng mặt đầy bụi bẩn. Đám lính hoảng loạn, lão đại, đây là căn nhà quỷ quái gì vậy? Chắc không có ai ở đâu nhỉ? Hắn ta nhổ chiếc lá ra khỏi miệng hạ lệnh, rút. Hắn ho khụ khụ rồi lập tức rời đi. Lần sau trước khi điều tra phải xem trên sách hộ khẩu viết rõ là ai. Một đống đổ nát ngổn ngang nằm giữa sân, những thanh gỗ gãy chồng chéo lên nhau, gạch đá văng tung tóe. Khói bụi vẫn còn âm ỉ bay lên giữa khung cảnh im lặng đến rợn người. Mễ Hoa bị đống gỗ đó đè lên người, thật may, cô giơ tay ngoi lên được. Mễ Hoa chỉ tay mắng mỏ Dạ Ban đang bế Xuyên Bạch, Dạ Ban, ta biết ngươi làm mà, ngươi kêu ta làm sao đền nhà lại cho người ta đấy. Cậu ta thu hồi sức mạnh, đây là ảo thuật đặc biệt của tộc ảnh, nhà bị ta nhất diệt che mắt, có thể khiến người ta tưởng là đổ nát. Mễ Hoa phát cáu cắn cả răng, nhưng tại sao ta lại có cảm giác bị gỗ thật đập vào đầu? Ngươi đang trả thù ta sao? Dạ Ban bất lực, ta chỉ muốn cô ngậm miệng lại. Xuyên Bạch tái mặt mày, cả người run rẩy. Cô lo lắng gọi, Tiểu Bạch, ngươi làm sao vậy? Bệ hạ là bệnh cũ tái phát, phải mau về tìm quốc sư mới được. Tiểu Bạch yếu ớt gọi, Mễ Hoa. Cậu nắm lấy tay cô, ta thích cô nhất. Mễ Hoa đau lòng, Tiểu Bạch. Cơ thể Xuyên Bạch dần yếu đi rồi lẩm bẩm, ta ghét vương thúc, ta ghét quốc sư, ta ghét hoàng cung. Mễ Hoa và cậu nắm lại lần nữa, cô ấy buồn rầu, để ta ở cạnh hắn thêm chút nữa đi. Dạ Ban không nói nên lời, cậu ta dùng pháp lực tộc ảnh để sửa lại phòng cấp tốc. Cả 4 người họ gồm Mễ Hoa, Đồ Linh, Dạ Ban và Xuyên Bạch cùng trốn vào phòng. Xuyên Bạch khóc lóc ôm chặt Mễ Hoa, ta không muốn trở về, nếu cô không cần ta, chi bằng ta chết luôn cho rồi. Đồ Linh cáu lên, ngươi có thể đánh ngất thằng nhóc đem về không? Cứ tiếp tục như vậy cũng không được. Dạ Ban cãi lại, không được, bệ hạ vừa hôn mê một lúc, nhưng ta vừa bế người từ người Mễ Hoa đi, ngươi liền có phản ứng, ta lập tức thông báo cho quốc sư qua đây. Xuyên Bạch ho ra dịch màu đen. Không, đừng mà, ta không thèm quốc sư. Cô giật mình gọi, Tiểu Bạch, rốt cuộc ta phải làm sao mới có thể giúp được ngươi? Bỗng nhiên Bích Trì xuất hiện lên tiếng, Mễ Hoa cô ấy cần ta. Bỗng nhiên bức tranh kỳ lạ bay trước mặt Mễ Hoa, cô ngạc nhiên, Hoa Thơm Cỏ Lạ. Bức tranh đó dần dần biến thành Bích Trì. Cậu đã hoàn thành việc hồi phục, cậu ấy đã quay trở lại với Mễ Hoa.
Cô sung sướng gọi tên, Bích Trì. Dạ Ban tưởng là mối nguy hiểm, liền dùng tam thiên giới chặn đường, đừng qua đó. Cậu ta ngăn ở giữa hỏi thẳng, ngươi là ai? Đôi mắt Bích Trì thay đổi sang màu đỏ như máu, không thèm trả lời câu hỏi của Dạ Ban, vòng qua tam thiên giới để đến với Mễ Hoa. Bích Trì thủ thỉ, Mễ Hoa, ta rất nhớ cô ấy đẩy tam thiên giới ra ngăn Dạ Ban lại, ngươi đừng dọa hắn. Bích Trì là đứa bé ngoan ký khế ước với ta đầu tiên đó. Bích Trì với Mễ Hoa ôm nhau khóc như ngàn năm chưa gặp nhau vậy. Bích Trì, ta cũng nhớ ngươi lắm, Mễ Hoa ta cũng vậy. Khiến người thứ hai ký kết với cô là Đồ Linh, thứ ba là Dạ Ban đứng khoanh tay bất lực theo. Dạ Ban nhìn thấy ấn ký lộ ra trên cổ Bích Trì thì thầm nghĩ, ấn ký này, tóc trắng. Cậu ta dùng tam thiên giới hất cằm Bích Trì lên, ánh mắt Dạ Ban đầy vẻ nghi ngờ. Anh cao cao tại thượng hỏi, ngươi là huyết nô của bệ hạ? Mễ Hoa quay ngoắt đứng dậy, ngươi nói Bích Trì là huyết nô của Tiểu Bạch, có ý gì vậy? Cậu ta đáp lại, cô có nhớ ta nói với cô là thân thể của bệ hạ rất suy nhược. Đây chính là kết quả của sự suy yếu huyết mạch hoàng tộc, vì để giữ cho huyết mạch được tiếp tục duy trì, từ thời đại của tiên hoàng, trong cung đã bí mật nuôi huyết nô. Vị hoàng tử đầu tiên ra đời, hoàng gia sẽ phái người đến nhân gian tìm loài người có huyết mạch đặc biệt, ý nghĩa tồn tại của bọn họ chính là dùng máu của mình để duy trì số mệnh của hoàng tộc. Mà trong người huyết nô luôn có sức mạnh lớn và nguy hiểm, và bọn họ trải qua sự cải tạo bí mật của hoàng gia, nên cơ thể vốn không còn giống với người thường nữa. Bích Trì nghe xong run lẩy bẩy cả người, đột nhiên Xuyên Bạch thở hổn hển, mọi sự chú ý đều dồn đến cô. Mễ Hoa gọi lớn, Tiểu Bạch. Dạ Ban cẩn thận bắt mạch, từ khi sinh ra bệ hạ đã không đủ khí huyết, mà bây giờ sắp đến cực hạn rồi. Xuyên Bạch cố gắng đặt tay lên cô gọi nhỏ, Mễ Hoa. Cô ấy lo lắng, Tiểu Bạch. Dạ Ban quay sang, anh bước lại gần Bích Trì, nếu huyết nô đã ở đây. Mễ Hoa nhớ lại cảnh Bích Trì từng van xin đừng lấy máu cậu, cô lo lắng gọi, Dạ Ban đợi đã. Cô nhanh chóng chạy ra ngăn cản, ngươi đừng làm hại hắn. Cậu ta trừng mắt, cách để cứu bệ hạ, không biết quốc sư đã thử bao nhiêu lần rồi, nhưng có thể có hiệu quả chỉ có một cách mà thôi. Dạ Ban liền nắm lấy tay Bích Trì, cậu sợ hãi lo lắng gọi, Mễ Hoa cứu ta. Lúc này sức khỏe Xuyên Bạch ngày càng xấu hơn, cậu liên tục ho ra máu. Đồ Linh hoảng loạn, Tiểu Bạch lại ho ra máu rồi. Mễ Hoa bất lực lại quay ra chỗ Xuyên Bạch, Tiểu Bạch. Cô ngỏ lời, Dạ Ban, hay là ngươi đưa hắn về đi. Nói là thế nhưng trong lòng Mễ Hoa không muốn vậy, cô cảm thấy khó xử. Bích Trì nhìn thấy cảm giác hiện giờ của cô, cậu tháo tay ra, Mễ Hoa cô không cần lo lắng, để ta cứu bệ hạ đi. Cô ấy sốc trước quyết định táo bạo này. Bích Trì từ từ bay lên không trung, cậu sẵn sàng dâng hiến để cứu được Xuyên Bạch. Mễ Hoa lo lắng gọi, Bích Trì, Tiểu Bạch. Bích Trì thầm nghĩ, lúc bị nhốt trong nước, ta còn tưởng cả đời này sẽ không nhìn thấy mặt trời nữa, bây giờ có thể ký kết khế ước và bị triệu hồi theo tâm nguyện của Mễ Hoa. Cậu nhắm mắt lại nghĩ tiếp, giờ tốt hơn trước rất nhiều rồi. Dạ Ban bắt mạch kiểm tra Xuyên Bạch, sau khi bệ hạ nhận máu, bệnh tình đã ổn định hơn nhiều rồi. Bích Trì đứng sau Mễ Hoa cảm thấy rất vui khi đã giúp được gì đó, đúng thật là vì dùng sức nhiều quá Bích Trì ngất đi. Mễ Hoa nhanh chóng đỡ lấy cậu, Bích Trì trấn an cô, ta không sao, nghĩ đến việc bọn họ nhốt ta trong nước bùa chú ở nơi cấm địa, chắc là muốn duy trì máu của ta luôn được thuần khiết. Mặt Dạ Ban nghiêm nghị nghĩ, lúc trước Bích Trì bị nhốt nơi cấm địa, lần nào cũng lấy máu của hắn để nuôi bệ hạ. Bệ hạ vẫn không khởi sắc nhiều, bây giờ hắn ta ở trước mặt Mễ Hoa, mới chỉ một lần lấy máu nuôi bệ hạ mà đã khiến bệnh tình của bệ hạ tốt lên rất nhiều. Sức mạnh của Bích Trì không đơn giản. Đồ Linh hỏi thăm cô, Mễ Hoa cô cũng bận bịu cả một đêm rồi, ta đi nấu mì cho cô nhé. Cô ấy cảm kích đáp, cảm ơn. Mễ Hoa tươi cười khi Xuyên Bạch tỉnh lại, Tiểu Bạch ngươi tỉnh rồi. Đồ Linh, ngươi có thể làm cho Tiểu Bạch một bát mì không? Dù bệnh tình của Xuyên Bạch tốt hơn, nhưng trong lòng cậu không vui, đột nhiên bật dậy gọi, Mễ Hoa, nghe nói cô là người sở hữu hoa thơm cỏ lạ. Mễ Hoa ngây thơ, đúng vậy. Khóe mắt Xuyên Bạch đầy lệ, nói vậy là trước ta cô đã có người ký khế ước khác sao? Mễ Hoa ngại ngùng, á, đúng vậy. Xuyên Bạch liệt kê ra từng người đã ký kết với Mễ Hoa khiến ai cũng thấy như bị xúc phạm. Tên gà trắng này, tên tóc vàng này, còn có ngay cả tên mặt đơ Dạ Ban cũng không tha. Đồ Linh cáu giận lập tức phản bác, hai người kia là đồ ăn trực, cái gì tên tóc vàng, ta không giống mấy tên ăn trực. Mễ Hoa chỉ biết cạn lời. Bích Trì tỏ vẻ đáng thương, Mễ Hoa, có phải ta đã làm gì khiến mọi người hiểu lầm? Hình như mọi người đều không thích ta, người ta chẳng qua là người ký khế ước đầu tiên xuất hiện bên cạnh Mễ Hoa thôi mà. Đồ Linh vênh mặt, à, nói ra cũng không hay lắm, hóa ra còn cần phân thứ tự à, vậy ta là người xuất hiện lâu nhất rồi. Dạ Ban nhếch mày, là tại hạ bất tài, nhưng cũng là người ký kết khế ước mất nhiều thời gian nhất. Nghe ba người đó giới thiệu, Xuyên Bạch tủi thân, Mễ Hoa, cô đã có nhiều người ký khế ước vậy rồi sao? Mễ Hoa minh oan, cái đó, người sở hữu hoa thơm cỏ lạ vốn dĩ sẽ cùng những người kế thừa hoa mạch trên đó kết thành khế ước, không có giới hạn số lượng, sao nói như ta là kẻ lăng nhăng vậy trời. Xuyên Bạch kéo tay cô, vậy Mễ Hoa, ta là người kế thừa hoa mạch của Hoa Quế. Nghe vậy mọi kinh ngạc mắt chữ O mồm chữ A, còn có cách tự khai vậy à, thật không ngờ tới. Mễ Hoa dần dần hồi thần, cô không thể tin nổi thốt lên, ể, đây là tình huống gì vậy? Hoa Chi chân danh không cần đoán ra sao? Ba người kêu la,
Cô kinh ngạc cái gì? Nên vui mới đúng chứ. Xuyên Bạch nắm lấy tay Mễ Hoa kiên định phát biểu, không đúng, trẫm muốn cùng ngươi kết thành khế ước Hoa ấn. Mặc dù trẫm không đủ mạnh, nhưng là vua của Lệ Trạch, trẫm sẽ dùng cách khác để báo đáp ngươi, đừng rời xa trẫm." Cô sững sờ, Xuyên Bạch lớn tiếng nghiêm giọng, "Trẫm mệnh lệnh ngươi nhất định phải ký khế ước với trẫm, trẫm cũng sẽ dùng thân phận vua của Lệ Trạch để thề, sau này sẽ đem vinh dự cho ngươi." Mễ Hoa ngơ ngác, "Tiểu Bạch," cô thầm nghĩ, "không, hắn ta là vua của Lệ Trạch." Mặc dù hoa quế có mùi hương thanh nhàn nhẹ nhẹ, cánh hoa nhỏ, nhưng ngụ ý của hoa quế là tông cao, nghĩ thì cũng rất phù hợp với một bậc đế vương nhỏ tuổi của đất trời. Một ngày mới đã đến, Mễ Hoa không tìm thấy đồ của mình ở đâu, cô liền hỏi Dạ Ban, "Ngươi còn nhớ hoa lụa của ta để đâu không?" Xuyên Bạch từ bên ngoài thò đầu vào ngỏ ý giúp đỡ, "Trẫm tìm giúp ngươi." Cậu hồn nhiên cầm bông hoa nhăn nhúm, trên đầu chính là hoa lụa mà Mễ Hoa đang tìm kiếm. Mễ Hoa đơ cái mặt ra, Tiểu Bạch." Còn Dạ Ban lực bất tòng tâm cầm lấy, "Bệ hạ, lần sau những chuyện như thế để thần làm là được rồi." Xuyên Bạch muốn giúp đỡ Mễ Hoa lần nữa, nhưng chân tay cậu vụng về khiến bát rơi vỡ. Mễ Hoa hoảng hốt, "Tiểu Bạch, không, bệ hạ, không cần đâu." Lại một lần nữa, Xuyên Bạch ngỏ ý muốn giúp Mễ Hoa có bộ đồ đẹp, nên cậu đã làm rách bộ đồ ở gần đó. "Mễ Hoa, vải vóc nhà ngươi thật sự rất kém, vài hôm nữa trẫm sẽ sai người trong cung làm cho ngươi một ít quần áo." Nhưng Xuyên Bạch không biết rằng đó là bộ đồ của Đồ Linh. Anh hét toáng lên, "Ở đâu ra tên tán gia bại sản này vậy? Bộ quần áo tơ lụa cao cấp này, ta ngoài việc đi ăn tiệc thì không có mặc qua." Mễ Hoa kéo người Đồ Linh lại, "Bỏ đi, thôi đi, nó là hoàng đế." Thấy Xuyên Bạch kỳ lạ, Mễ Hoa gặp Dạ Ban hỏi cho ra lẽ, cô nghiêm túc hỏi, "Tiểu Bạch nó, không đúng, bệ hạ có từng có khế ước với Trung Tuyết Hoa không? Là bị cô ta yêu cầu phải tích cực giúp đỡ như vậy sao?" Cậu ta lắc đầu, "Trước kia bệ hạ không tự mình có ý thức hoàn chỉnh, cho nên không có cách nào hòa hợp được với người khác, cho nên cô là người ký khế ước với bệ hạ đầu tiên, có ý nghĩa khác biệt." Mễ Hoa toát mồ hôi, người ký khế ước đầu tiên gì đó, đột nhiên cảm thấy ta rất lăng nhăng. Sau đó cô quyết định đến phòng của Xuyên Bạch đang làm việc. Mễ Hoa lại gần xoa dịu, "Bệ hạ, thật ra người không cần phải áp lực đâu, tôi đối với người ký khế ước." Xuyên Bạch giơ bức tranh lên, "Mễ Hoa, đây là ai? Ta thấy hắn rất giống Vương Thúc, ngươi thích mẫu người như vậy sao?" Mễ Hoa xịt keo, "Không phải, cái này ta nhất thời khó mà giải thích được." Sau Dạ Ban, người tiếp theo bị nhận ra nguyên hình chính là bản thân Vương gia. Xuyên Bạch buồn vì cảm thấy mình vô dụng, "Trẫm không biết Mễ Hoa thích nam nhân như thế nào, ta thấy Dạ Ban, Đồ Linh, Bích Trì đều có thể giúp được Mễ Hoa, nhưng trẫm không biết trẫm có thể làm được gì cho Mễ Hoa." Cô cố gắng an ủi, "Tiểu Bạch." Xuyên Bạch khóc to rồi chạy rời đi. Mễ Hoa sửng sốt gọi, "Tiểu Bạch." Cô thở dài, đột nhiên cô thấy trên bàn có một quyển sổ. Mễ Hoa liền mở ra đọc, đây là nhật ký của Tiểu Bạch. Lời của Xuyên Bạch viết như sau: "Cát Nguyên năm 15, phụ hoàng nói năm nay lễ hội hoa của triều đình sẽ do ta chủ trì. Người nói ta đã 6 tuổi rồi, thân là thái tử đương triều nên đây là trách nhiệm của ta. Mẫu hậu lúc nào cũng dậy sớm trải tóc trang điểm. Người nói mẫu nhi của một nước không thể không có thể thống được. Người còn có rất nhiều việc phải xử lý, nhưng mà phụ hoàng lại lười biếng nhìn mẫu hậu trang điểm, còn chọc mẫu hậu như một đứa con nít nữa. Đợi đã, mày của vương hậu phải để trẫm vẽ. Bệ hạ, người mau đi thay đồ tế lễ đi." "Như vậy sao mà được, ta cũng muốn trang điểm cho mẫu hậu." Nhưng đang dở việc thi, thái phó và quốc sư nói muốn ta đi cùng bọn họ đi ôn tập văn chương tế lễ, còn Vương Thúc Minh Thiên Thần thân là người có sức mạnh hoa mạch mạnh nhất hoàng tộc, là người tế lễ hội hoa năm đó, dẫn dắt rất nhiều người kế thừa hoa mạch, ở nghi lễ tế cầu mong Phương Dã đại thần, thần tạo hóa Lệ Trạch sẽ bảo hộ Lệ Trạch mưa thuận gió hòa. Lúc nghi lễ bắt đầu sẽ do ta đưa cành hoa nở rộ nhất hôm đó giao vào tay Vương Thúc, để Vương Thúc tiến hành nghi lễ. Nhưng mà bọn họ không biết những văn chương của nghi lễ, những lời nói dùng khi tế lễ ta đều không sợ, ta sợ nhất đó là Vương Thúc của ta." Mễ Hoa ngạc nhiên giở từng trang đọc chăm chú. "Oa, lễ hoa triều hình như rất náo nhiệt, ta cũng muốn tham gia." Cô sững sờ trước dòng chữ, "Nếu như ta biết lần cuối cùng phụ hoàng và mẫu hậu tham gia lễ hoa triều, vậy ta nên phải biểu hiện cố gắng thêm một chút nữa. Phương Dã địa thần có phải thấy ta không đủ thành ý không, cho nên mới đem mẫu hậu và phụ hoàng của ta đi mất. Cho nên thái phó cũng muốn đi, bởi vì phụ hoàng và mẫu hậu đều đã đi cả rồi, cho nên ngay cả Vương Thúc cũng muốn ghét ta. Anh ta từng nói, bệ hạ là vua của Lệ Trạch, nên phải bảo trọng, đừng để sức khỏe làm lỡ quốc sự." Xuyên Bạch viết với bao tâm tư, "Chỉ cần ta nghe lời mọi người sẽ không rời khỏi ta đâu nhỉ." Mễ Hoa ngồi đọc những dòng văn đầy buồn tủi mà Xuyên Bạch viết trong nhật ký, mặt cô tối sầm gập quyển nhật ký đó hỏi Dạ Ban, "Tiểu Bạch, ta nói là bệ hạ, người ở trong hoàng cung rốt cuộc đã trải qua những ngày tháng như thế nào vậy?" Cậu ta xuất hiện rồi trả lời, "Bệ hạ nếu như nói theo cách nói của dân gian thì người rất ngoan, rất nghe lời, muốn trở thành một hoàng đế tốt như tiên hoàng vậy, ở lứa tuổi đáng lẽ ra được vui chơi, người chỉ có thể làm một đế vương mà mọi người kỳ vọng." Mễ Hoa vuốt ve quyển nhật ký, cô đồng cảm sâu sắc cảm giác của Xuyên Bạch, sự khép mình này của Tiểu Bạch nếu ở thế giới của ta chắc được coi là bị tự kỷ, để một đứa nhỏ như vậy gánh vác những công việc quan trọng như vậy. Đúng là, Mễ Hoa phẫn nộ đập cả bàn, chính là gây áp lực cho bọn nhỏ, khiến Dạ Ban giật bắn cả mình.
Cô quyết tâm, ta quyết định rồi. Những sự yêu thương chở che tuổi nhỏ mà Tiểu Bạch mất đi sẽ do ta bù đắp lại. Ngày hôm sau Mễ Hoa vào luôn công việc, Xuyên Bạch và Bích Trì ngó từ ngoài, cô hét lên, đừng có vào đây. Ta đang nấu cơm. Cậu tỏ vẻ khinh miệt Bích Trì, sao ngươi lại mặc đồ nữ nhân, ngươi không phải là nam nhân sao? Bích Trì hỏi chấm cực mạnh, rồi mắt cậu bỗng long lanh ra dáng đùa nghịch, giới tính của ta có khả năng vô hạn, mặc váy cũng rất đẹp mà, thật ra là vì quần áo nữ nhân dễ tiếp cận Mễ Hoa. Xuyên Bạch nhìn với ánh mắt phán xét, ê, đồ ẻo lả. Mễ Hoa cuối cùng cũng xong, nhưng mà đồ ăn không như kỳ vọng của cô cho lắm. Thất bại rồi, từ lúc ở cùng Đồ Linh là chưa từng tự mình nấu cơm, Dạ Ban bỗng nhiên xuất hiện, cậu tưởng nguy hiểm rình rập liền ngăn cản. Thuộc hạ cứu giá chậm trễ, bệ hạ mau lùi lại ra sau. Cậu ta cảm thấy mình quê vô cùng liền vòng qua sau để cho Xuyên Bạch đi. Xuyên Bạch vui mừng gọi, Mễ Hoa, đây là ngươi nấu cho trẫm sao? Cậu nhận lấy uống ừng ực hết cả bát khiến ai nấy cũng hoảng loạn. Tiểu Bạch, bệ hạ. Xuyên Bạch lau miệng khen hết cỡ, trẫm trước nay chưa từng ăn món chè mè đen nào ngon như thế này cả, mùi vị rất thơm. Mễ Hoa ngắt lời giải thích, cái đó thật ra là ta làm canh hạt sen hoa quế. Cậu chột dạ làm rơi cả bát. Xuyên Bạch ngất xỉu sủi cả bọt lên, mồm lẩm bẩm, canh hạt sen hoa quế, canh hạt sen mè đen, canh mè đen hoa quế. Dạ Ban lo lắng đỡ lấy, bệ hạ người cố lên. Mễ Hoa vì quá sốt sắng nên kéo cả Bích Trì nhờ cứu, ta đây là giết vua sao? Bích Trì, mau đến giúp đỡ. Bích Trì đã chuẩn bị một con dao, cậu thốt lên, vì Mễ Hoa, ta có chảy bao nhiêu máu cũng được. Mễ Hoa can ngăn, Bích Trì, ngươi mau dừng tay lại, lúc này đừng có làm loạn thêm nữa. Xuyên Bạch yếu ớt thốt lên, đời này có thể uống được bát canh hạt sen hoa quế của Mễ Hoa thì cả đời của trẫm cũng đáng. Dạ Ban hét to, bệ hạ. Cô cuống cuồng chạy ra ôm lấy cậu. Tiểu Bạch xin lỗi. Bích Trì ngơ ngác đứng nhìn. Xuyên Bạch nháy mắt đắc ý, màn kịch này cậu đã diễn thành công. Bích Trì canh cánh trong lòng, ngươi. Đột nhiên Đồ Linh xuất hiện như con ma, nói như hù dọa, các người mới sáng sớm làm cái gì? Mắt ánh anh thâm do thức đêm viết bản thảo, anh nổi nóng sồng sộc lại gần chỗ bọn họ với cái áo sộc sệch khó coi. Đồ Linh nhấc bổng Xuyên Bạch lên mà mắng, ngươi chỉ là trông đáng yêu rõ ràng không phải trẻ con được chưa hả? Đừng tưởng ta không biết, hoàng thúc ngươi đang bắt đầu tuyển phi cho ngươi khắp nơi rồi. Ngươi đã có thể làm cha rồi đó biết chưa? Mễ Hoa tức giận quát lên, không được vô lễ với bệ hạ. Con dao trên tay Bích Trì rơi xuống, nghe thấy tiếng động, cô ngoảnh lại. Bích Trì ngươi sao vậy? Mễ Hoa vội chạy ra, ngươi bị dao làm bị thương ở tay rồi. Bích Trì đang ngậm ngón tay ngăn cho máu chảy nhiều, xin lỗi. Mễ Hoa, là tôi quá bất cẩn rồi. Ánh mắt cậu làm vẻ đáng thương, làm sao mà cô không thể động lòng được. Mễ Hoa ra dáng tổng tài bá đạo lên tiếng, bảo bối, ta không cho ngươi nói như vậy. Bích Trì vui vẻ cười hơn được mùa, làm cho ba người họ đứng bất động. Đồ Linh lên tiếng gọi, Mễ Hoa, cô tránh xa hắn ta ra, hắn ta bị một đống gỗ đè lên cũng không sao. Ta là người viết chuyện, những lời trà xanh cấp thấp của người đều là Trung Tuyết Hoa nói với ta. Bất chợt tiếng sấm nổ đoàng một phát, Dạ Ban hiểu được vấn đề cậu lên bảo vệ. Mễ Hoa lùi lại sau, một đôi chân chậm rãi chạm đất. Quốc sư cúi đầu, bệ hạ, vi thần đến đón người hồi cung. Xuyên Bạch nắm tay Mễ Hoa, cậu sợ hãi tột độ gọi, quốc sư. Anh ta cười híp mắt, bệ hạ ra ngoài lâu như vậy cũng nên hồi cung rồi. Quốc sư liếc nhìn đánh giá Mễ Hoa bằng ánh mắt phán xét. Cô cảm thấy lạnh sống lưng bức bách trong người vô cùng. Người này chính là quốc sư có năng lực tương đương với vương gia sao? Đồ Linh đứng sau nhìn, sắc mặt anh tối sầm lại. Không đúng, người này còn nguy hiểm hơn tên vương gia nhiều. Đồ Linh âm thầm thi triển pháp lực, pháo hoa được bắn ra, hạt bụi tiên rơi xuống như tuyết. Quốc sư chỉ ngẩng đầu lên không nói gì. Anh ta không nhanh không chậm mời Xuyên Bạch về. Bệ hạ, xin hãy cũng vi thần hồi cung. Đồ Linh lo lắng giấu mặt đi. Lực tinh thần của quốc sư lại có thể cảm nhận được pháp thuật nhỏ của một người hèn mọn như mình sao? Xuyên Bạch khóc lóc ôm lấy Mễ Hoa, trẫm không đi, người của hoàng cung đối xử không tốt với trẫm. Quốc sư chuyển ánh mắt khinh miệt, ồ, đây là bạn mới của bệ hạ sao? Sao không giới thiệu với vi thần chứ? Nhìn dáng vẻ âm trầm của quốc sư, Bích Trì tiến lên che chắn cho Mễ Hoa. Quốc sư, nơi này không cho phép ngươi hỗn láo. Anh ta nửa ngạc nhiên nửa coi thường. Ồ, Đồ Linh cùng Dạ Ban cũng lần lượt lên bảo vệ, tuyên chiến với quốc sư. Bắt đầu với Bích Trì, cậu triệu hồi sức mạnh của nước, dòng nước tuôn ra như con thú hoang vừa thoát khỏi xiềng xích. Pháp thuật đó là linh hồn của Thủy Long khổng lồ mạnh mẽ đứng trước mặt quốc sư, nhưng anh ta vẫn dửng dưng ngẩng đầu lên, dòng nước đổ rào lên người bao quanh lấy quốc sư. Bích Trì thể hiện sức mạnh ghê gớm của mình, khiến cậu tốn rất nhiều sức. Cậu thở hổn hển lên tiếng, Mễ Hoa, ta lợi hại chứ? Cô thấy bất thường thì lo lắng. Bích Trì, ngươi. Đột nhiên dòng nước mà Bích Trì triệu hồi ra hóa thành khí lạnh. Bích Trì ngỡ ngàng, ngươi. Quốc sư từ từ bước ra trong màn sương mù, nếu ta không nhận nhầm, ngươi chính là tên huyết nô bỏ trốn kia đúng chứ? Quốc sư lập tức triệu hồi sức mạnh, cả ba người gồm Dạ Ban, Đồ Linh, Bích Trì hoảng hốt, quay ra đằng sau gọi to, Mễ Hoa, bệ hạ. Cô nhanh trí bảo vệ. Xuyên Bạch ôm cậu vào lòng. Mễ Hoa sững sờ, một luồng khí đỏ như máu bao quanh Bích Trì. Cậu ngơ ngác hỏi, nơi này là nơi nào? Cô hét to, Bích Trì, ngươi sao vậy, đừng qua đó. Cả thân người Bích Trì chao đảo,
Cậu đi như sắp ngã, làm cho quốc sư có ánh mắt ghét bỏ hơn. Đột nhiên nuốt lấy cả cơ thể Bích Trì khiến Mễ Hoa hoảng hốt, Bích Trì biến hình với sức mạnh bùng cháy, cậu cười nhếch lên, đôi mắt rực lửa đầy đắc ý, phế vật, để tiểu gia ta đốt chết mấy tạp chủng các ngươi. Xuyên Bạch gấp rút thò ra gọi, Bích Trì, mau dừng tay. Quốc sư, Mễ Hoa che mắt cậu, Tiểu Bạch đừng nhìn. Quốc sư đứng trong đám lửa ra vẻ thách thức, tạp chủng, chỉ một huyết nô của hoàng tộc mà lại dám huyên hoang như vậy sao? Bích Trì bị thất thủ hoàn toàn, cậu sững sờ, cái gì? Khi thấy quốc sư không hề hấn gì, anh ta còn đuổi được những ngọn lửa mà Bích Trì gây ra, cậu kinh ngạc lùi về sau. Ngươi, quốc sư từ từ giơ tay lên, triệu hồi pháp thuật làm cho đầu óc Bích Trì trở nên mơ hồ, vậy mà, cậu lăn ra ngất xỉu trước mặt quốc sư. Mễ Hoa không thể làm gì được ngoài việc đứng nhìn và ôm Xuyên Bạch, còn Xuyên Bạch nói to van xin, quốc sư, đừng, sắc mặt Đồ Linh trắng bệch. Dạ ban tiến thoái lưỡng nam, mọi người đều không thể làm gì được trước sức mạnh của quốc sư. Mễ Hoa nghĩ bụng, vốn dĩ còn muốn để cho Tiểu Bạch mau chóng về hoàng cung, bây giờ nghĩ lại tên quốc sư này không phải là người tốt gì cả. Xuyên Bạch cảm động gọi tên cô, Mễ Hoa. Quốc sư trừng mắt, vốn dĩ muốn tha tội cho các ngươi tự ý bắt cóc bệ hạ đi, xem ra anh ta lại triệu hồi pháp thuật một lần nữa, một sức mạnh ngưng tụ mọi thứ. Xuyên Bạch không chịu được cảnh mọi người phải chịu trận, cậu thoát khỏi người Mễ Hoa, vùng vẫy đứng lên như một anh hùng quả cảm. Mễ Hoa ngạc nhiên, Tiểu Bạch, trong lúc nước sôi lửa bỏng này, Xuyên Bạch đã kích hoạt được nội tại ẩn trong cậu. Xuyên Bạch tạo ra lốc xoáy đất, chống lại pháp thuật trước sự bất ngờ của quốc sư. Lần dùng pháp thuật này khiến Xuyên Bạch mất rất nhiều sức, mọi pháp thuật của quốc sư biến mất hết, chỉ còn lại đất đá mà Xuyên Bạch triệu hồi. Anh ta kinh ngạc tột độ. Bệ hạ, người thức tỉnh sức mạnh của Hoa Mạch rồi sao? Xuyên Bạch nghiến răng không chịu khuất phục, tránh xa Mễ Hoa ra. Một lần nữa cậu lập tức triệu hồi sức mạnh để đánh với quốc sư. Nhưng với sức khỏe hiện tại Xuyên Bạch không thể hợp lực được nữa, cậu choáng váng. Mễ Hoa hoảng hồn gọi, Tiểu Bạch, rồi tiến tới đỡ cậu. Cái năng lực cần phải liên tục nạp điện này của ngươi, đúng là không thể nhìn được. Dạ ban lo lắng gọi, bệ hạ. Mễ Hoa xoa xoa dỗ dành Xuyên Bạch như em bé ngoan. Trong khi đó quốc sư đứng nhìn từ xa, thản nhiên nói với Dạ ban khiến cậu ngơ ngác, tộc trưởng Ảnh tộc, đừng có quên thân phận của mình. Dạ ban xịt keo cứng ngắc, Ảnh tộc chỉ tập trung với mình vương đế bệ hạ, tất cả vì sự an nguy của bệ hạ. Đột nhiên có tiếng động lạ, quốc sư tạo ra hoạt ảnh nhốt cả Đồ Linh, Dạ ban, Mễ Hoa và Xuyên Bạch. Quốc sư cười giả tạo, bây giờ thân thể của bệ hạ không tốt, hoàng cung mới là nơi nghỉ ngơi thích hợp nhất với bệ hạ. Những nơi rách nát này không nên ở lâu, người ở đây đều đưa đi hết cho ta. Trong một căn phòng với mùi hương nồng nàn xuất hiện, Mễ Hoa xuất hiện trong một chiếc váy thật lung linh. Cô quỳ xuống trước quốc sư đại nhân đây là. Mễ Hoa chột dạ suy nghĩ, mình sắp đổi vận sao, mình thế mà lại không bị nhốt vào thiên lao. Anh ta ngồi thản nhiên uống trà, ngươi là bạn của bệ hạ nên không thể bạc đãi, ngươi cứ ở bên cạnh bệ hạ đi. Quốc sư cứ thế mà đóng cửa sổ khiến cô giật mình, cô cười hờ hệch. Biết pháp thuật là giỏi sao chứ? Mễ Hoa ngoan ngoãn quỳ gối hỏi. Đúng rồi, Bích Trì, còn có Đồ Linh bọn họ đâu? Quốc sư lật trang sách đáp. Bây giờ bọn họ vẫn còn sống. Ánh mắt anh ta nhìn điềm đạm nhưng mang tính khiêu khích, nhưng bọn họ còn sống được bao lâu thì hoàn toàn phụ thuộc vào ngươi. Quốc sư là có ý gì? Ta chẳng qua chỉ là một họa sĩ còn con, với cả chẳng có tài cán gì, sao có thể khiến quốc sư ngài xem trọng như vậy? Vậy mà có thể phớt lờ pháp thuật của ta, quả nhiên là có chút giống với nữ nhân kia. Ta muốn biết tại sao bệ hạ lại đột nhiên thức tỉnh sức mệnh Hoa Mạch. Sau khi Trung Tuyết Hoa mất tích, mặc dù hoa thơm cỏ lạ cũng biến mất, nhưng sức mạnh của mọi người không hề được giải phóng hoàn toàn. Lần này, bệ hạ có thể sử dụng được sức mạnh Hoa Mạch của Hoa Huế, có liên quan đến hoa thơm cỏ lạ. Nữ nhân đột nhiên xuất hiện trước mắt này, nhất định là người sở hữu mới của hoa thơm cỏ lạ. Hay lắm, vừa đến đã hỏi ngay câu hỏi chí mạng. Ta cái này, bệ hạ vốn dĩ là dòng dõi quý tộc, là vua của Lệ Trạch, có sức mạnh thức tỉnh gì đó không phải là điều rất bình thường hay sao? Chết mất, nếu như để tên quốc sư này biết mình qua Tiểu Bạch đã ký kết khế ước, không phải mình sẽ càng gặp nguy hiểm sao? Một giây nhìn thấu, người đâu? Mau đưa cái tên huyết nô và tên ngoại quốc kia. Ta khai, mau chóng bước vào. Bệ hạ, cái này cho ngươi. Hở, cái này là cái gì? Phượng ấn của hoàng hậu. Hả? Nếu trẫm và ngươi đã ký kết khế ước hoa ấn, vậy ngươi phải là hoàng hậu của trẫm, trẫm sẽ chịu trách nhiệm với ngươi. Cái gì? Bệ hạ, ngươi đang nói gì vậy? Trẫm có thể thức tỉnh sức mệnh Hoa Mạch, chính là vì đã ký kết khế nước hoa ấn hoa thơm cỏ lạ của Mễ Hoa. Sứ mệnh của trẫm đã gắn liền với Mễ Hoa, cô ấy tự nhiên chính là hoàng hậu trời ban của trẫm. Quốc sư chọn ngày cử hành đại lễ sắc phong đi. Hoàn toàn bại lộ. Nội dung trước ta là nữ phụ ác độc của vương thúc ngài, sao bây giờ lại biến thành nữ chính rồi? Tiểu Bạch vẫn còn chưa thành niên mà, kết hôn gì đó là phạm pháp đó. Mình chính là vợ nuôi cùng cấp đặc biệt, bệ hạ nói cô nương này là người sở hữu mới của hoa thơm cỏ lạ, hơn nữa đã cùng cô ta ký kết khế ước. Mễ Hoa, ngươi thật sự đã ký kết khế ước với bệ hạ rồi sao? Vâng, nếu đã như vậy, bệ hạ và chủ nhân hoa thơm cỏ lạ có quan hệ thân mật với nhau. Hơn nữa bệ hạ đã kế thừa truyền thống, vị trí hoàng hậu sẽ do bệ hạ làm chủ, thần không có ý kiến gì khác. Suy nghĩ, an nguy của Mễ Hoa có liên quan mật thiết với bệ hạ. Nếu là như vậy, lập cô ta làm hậu để cô ta ở trong cung,
chưa chắc đã không phải là lựa chọn tốt. Tốt quá rồi, ta sẽ đi sai người chuẩn bị đại hôn. Hoàng hậu à, chuyện lập hậu quan trọng như vậy, sao mấy người đã có thể quyết định chỉ trong vài hai ba câu nói chứ? Còn nữa, tại sao không ai trong các người nghĩ tới hỏi thử ý kiến của tôi? Ngự hoa viên hoàng cung, đứng lại, đợi đã. Không khí lạnh toát này là, từ từ quay người lại. Không vui, chuyện này không trốn được. Nhớ lại, vương gia vương thượng muốn đại hôn, người muốn cưới, nữ nhân đó chính là, ngượng ngùng, giống nhau như đúc, là họa sĩ dám mạo danh vương phi, sau khi chạy thoát còn trộm quần áo của ngài, tạo ra bức tranh sỉ nhục ngài khắp nơi. Đột nhiên lại gần, sợ hãi, nữ nhân quả nhiên là người, a ta chết đây. Trong lúc vương gia và Mễ Hoa đang bàn bạc, với bầu không khí rất căng thẳng, bỗng nhiên giọng của quốc sư truyền đến, Mễ Hoa, lễ nghi hậu cung của ngươi đã học như thế nào rồi? Anh ta lại gần Mễ Hoa, khiến vương gia dè chừng lùi lại. Vương gia tỏ ra sắc mặt không vui, nhìn quốc sư và Mễ Hoa nói chuyện vui vẻ, anh ta canh cánh trong lòng, nắm chặt tay nghĩ thầm, nghe người hồi báo nói nữ nhân này là chủ nhân mới của Hoa Thơm Cỏ Lạ, còn cùng bệ hạ ký kết khế ước. Ánh mắt vương gia sáng rực liếc nhìn đầy hận thù. Vậy Trung Tuyết Hoa mất tích chắc chắn có liên quan đến cô ta, Hoa Thơm Cỏ Lạ có liên quan đến quốc mạch của cả Lệ Trạch, lần này tuyệt đối không được để cô ta rơi vào tay của quốc sư. Vương gia lên trước hỏi phá tan luôn bầu không khí của quốc sư và Mễ Hoa. Quốc sư đại nhân chưa giới thiệu, lẽ nào vị này chính là vương hậu mà bệ hạ chọn sao? Không biết là con gái danh gia nhà nào? Mễ Hoa ngại ngùng né tránh. Quốc sư giới thiệu, thần con tưởng vương gia đã biết từ lâu rồi, cô ta tên là Mễ Hoa, cũng chẳng phải con nhà danh giá gì cả. Vương gia cười trừ, nếu đã không phải là con nhà danh giá, vậy sao có thể lọt vào mắt của quốc sư trở thành mẫu nghi thiên hạ chứ? Quốc sư từ tốn đáp lời, bệ hạ thích mới quan trọng không phải sao? Vương gia nhếch miệng cười, vậy sao, là bệ hạ thích sao? Anh ta thể hiện sự sắc bén của mình, lẽ nào không phải vì quốc sư đại nhân ngài thích sao? Quốc sư mặt mày trắng bệch, vương gia xin cẩn trọng lời nói. Vương gia trừng mắt nhìn, Mễ Hoa lén lút rời khỏi. Trời ơi, thần tiên mấy người đánh nhau, người chân mắt thịt như tôi đi trước đây. Vương gia nhắm mắt nhớ lại, hình ảnh Trung Tuyết Hoa xuất hiện trong đầu anh ta, chỉ cần hai người chúng ta liên thủ, tương lai cả lục địa Lệ Trạch này sẽ nằm trong lòng bàn tay chúng ta, ai cũng không thể khống chế chúng ta. Ngươi là người kế thừa Hoa Chi chân danh có năng lực hoa mạch mạnh nhất, kết hợp cùng chủ nhân của Hoa Thơm Cỏ Lạ đúng là kiệt tác trời ban. Vương gia ngẫm nghĩ, cùng là người sở hữu Hoa Thơm Cỏ Lạ, anh ta suy nghĩ, Mễ Hoa là một đồ ngốc, sao lại không hề giống cô ấy chứ? Quốc sư kéo người Mễ Hoa lên, nếu vương gia không có chuyện gì thì thần đưa Mễ Hoa đi luyện tập lễ nghi của hậu cung và làm quen với chế độ của hậu cung. Mễ Hoa cười hờ hệch, cáo từ. Vương gia liền ngăn cản, đợi đã. Anh ta hùng hổ bước đến, là quốc sư không biết, vị chuẩn vương hậu này 1 tháng trước, vào lúc bổn vương kết hôn đã xuất hiện trong phòng tân hôn của bổn vương. Sự hiểu lầm đó vẫn chưa được giải thích rõ ràng, chọn một nữ nhân như vậy làm vương hậu của Lệ Trạch, có phải quá qua loa rồi hay không chứ? Ánh mắt quốc sư xoay chuyển, ồ, hóa ra vương gia đã quen biết Mễ Hoa từ trước. Mễ Hoa run rẩy sợ hãi trốn sau bụi cỏ. Vương gia cố giữ bình tĩnh, không được xảy ra xung đột với quốc sư ở chỗ này. Anh ta quay người bỏ đi, bổn vương sẽ đi bàn bạc lại với bệ hạ. Mễ Hoa trở về hoàng cung thở dài một hồi, cô ngâm mình trong bồn đầy cánh hoa hồng, trong lòng thấp thỏm, ở trong cung nhiều ngày như vậy rồi cũng vẫn không có tin tức của Bích Trì và Đồ Linh. Dạ Ban cũng không thấy bóng dáng đâu, bọn họ rốt cuộc ra sao rồi? Mễ Hoa ngồi dậy, nhưng giá đỡ trống rỗng quần áo, là mình quên lấy quần áo sao? Bỗng nhiên một bóng người xuất hiện, Mễ Hoa tưởng cung nữ hầu hạ nên cất tiếng, là Tiểu Đào sao? Mau lấy cho ta một bộ đồ sạch sẽ. Nhưng cô nhầm lẫn to đó chính là vương gia. Anh ta nói lại, đúng là một nữ nhân ngạo mạn, dám mệnh lệnh cho bổn vương. Mễ Hoa vừa ngạc nhiên vừa sững sờ khi nghe giọng nói này. Mễ Hoa lấy tạm khăn tắm che thân hoang mang hét lên, ngươi đến đây làm cái gì? Thấy vương gia đến gần cô ngồi vào trong bồn tiếp, anh ta bình thản nói, có gì mà phải sợ, ngươi vốn dĩ là người của vương phủ ta, hơn nữa, vương gia nhìn chằm chằm vào người Mễ Hoa, ngươi cũng có gì để che đâu. Cô xấu hổ gào lên như chó xù lông, Sắc Lang, ngươi cho rằng mình là tổng tài bá đạo sao? Ngươi mà ở quê hương ta mà đi tố cáo ngươi xem ngươi có ngồi tù bóc lịch không? Quốc sư đột nhiên xuất hiện lên tiếng, không biết vương gia đến là có chuyện gì. Vương gia cất tiếng gọi, quốc sư. Mễ Hoa nghe vậy mà tức điên hơn nữa, quốc sư, các ngươi coi phòng tắm của ta là phòng hội nghị sao? Màn sương tím từ từ bao lấy quanh phòng, đặc biệt là tạo màn chắn cho bồn tắm của Mễ Hoa, làm cho vương gia không nhìn thấy gì cả. Anh ta đánh trống lảng quay đầu đi. Sao ngươi cũng xuất hiện ở đây? Đây là hậu cung. Quốc sư lạnh lùng đáp lại. Vương gia cũng biết đây là hậu cung. Quốc sư liền triệu hồi pháp thuật vào vương gia. Anh ta chống chế, bổn vương chỉ là không hiểu lắm chuyện liên quan đến vương phi Trung Tuyết Hoa, muốn tìm vị Mễ cô nương này hỏi cho rõ ràng. Quốc sư, chuyện này liên quan đến việc nhà bổn vương, hy vọng quốc sư đừng có nhúng tay vào. Mễ Hoa ngồi trong bồn mà chân tay bủn rủn. Đột nhiên cánh cửa mở ra, giọng nói của Xuyên Bạch truyền đến, Mễ Hoa, vương thúc không cho ta cưới cô. Cậu Từ Tốn bước vào, quốc sư đại nhân, vương thúc, sao hai người đều ở đây? Đầu Xuyên Bạch lóe lên một sáng kiến. Cậu nói hùng hồn trước mặt vương gia, vương thúc, ta không cho phép người chia rẽ ta và Mễ Hoa.
Ta và cô ấy là thật lòng yêu nhau. Xuyên Bạch nở một nụ cười dịu dàng, cậu quay về phía cô gọi, Mễ Hoa. Cô yên tâm, ta. Bất ngờ thay, tấm vải kỳ lạ đập trúng mặt cậu. Quốc sư lo lắng gọi, bệ hạ. Thì ra là Mễ Hoa ném đi. Cô đã biến thành quỷ ác độc sau khi ba người con trai vào phòng tắm cô. Ta nói mấy người có chuyện gì không thể tự mình tìm căn phòng khác nói chuyện được hay sao? Cứ phải đợi lúc ta đi tắm mà xông vào đây. Ai nấy đều là tên nhìn trộm biến thái. Vương gia xấu hổ lảng tránh. Anh ta chính là tên nhìn trộm biến thái số 1, bổn vương mới đâu có rảnh. Vương gia tức tối rời đi. Xuyên Bạch quay đầu nói lại, Mễ Hoa, cô yên tâm, vương thúc đã đi rồi. Quốc sư bịt mắt cậu vùng vẫy. Ta không thấy gì cả. Quốc sư cẩn thận gửi lời, ta đã lập kết giới ở chỗ của ngươi, có người ngoài lại gần, ta đều có thể đến đầu tiên. Mễ Hoa thấp giọng, như vậy thì cảm ơn quốc sư, cho nên bây giờ các người có thể ra ngoài được chưa? Nhớ giúp ta gọi Tiểu Đào đem quần áo đến cho ta. Quốc sư vác Xuyên Bạch nhanh chóng rời khỏi phòng, hai người thở phào nhẹ nhõm như tránh được cơn thịnh nộ của rồng vậy. Giữa đêm khuya thanh vắng ở vương phủ, vương gia ôm đầu nghĩ ngợi, sơ suất rồi, vốn dĩ định đi thử thực lực thật sự của nữ nhân đó, dùng thuật tìm người đi tìm, không ngờ lại tìm đến phòng tắm. Anh ta nhớ lại lúc Mễ Hoa bất ngờ hỏi, Tiểu Đào là ngươi sao? Vương gia ngẫm lại mà xấu hổ, suýt chút nữa là phạm vào tội lớn tự ý xông vào hậu cung rồi. Nhưng thật không ngờ bản lĩnh của nữ nhân này cũng lớn thật. Chưa đầy 1 tháng, quốc sư và bệ hạ đều say lòng vì cô ta. Quốc sư ngầm phủ định, ta không có. Thuộc hạ của vương gia vào kiến nghị, vương gia, chi bằng để thuộc hạ đi mua chuộc một vài cung nữ thái giám, xem có thể hạ độc vào trà hay điểm tâm hoặc bắt cóc người đi hay không. Anh ta đập bàn mặt đen vì tức giận, ngu dốt, giờ đây quốc sư rất quan tâm đến nữ nhân đó, nếu như đánh rắn động cỏ, ngươi còn chê bổn vương bị quốc sư nắm thóp chưa đủ hay sao hả? Các ngươi cử người ngày đêm canh chừng nữ nhân đó, kể cả những chuyện liên quan đến cô ta, chuyện gì cũng phải hồi báo chi tiết, nghe rõ chưa? Tối hôm sau, thuộc hạ của vương gia trình lên quyển số nhỏ, vương gia, đây là toàn bộ lịch trình của nữ nhân kia, chuyện không có gì khác lạ, toàn bộ đã được ghi lại, mỗi ngày cứ vòng lặp như vậy. Đến tối hôm sau thuộc hạ lại trình lên, vương gia nhìn đống quyển sổ tích tụ thành núi, anh ta tối sầm mặt lại. Những cái này, rồi tức giận đến mức hất đống đó lên, những cái này đều là cái quái gì vậy hả? Một trong những quyển sổ đã viết lịch trình rất đỗi bình thường của Mễ Hoa. Ngày ít tháng ít, dậy sớm ăn bữa sáng, ăn trưa, ăn xong ăn chút điểm tâm, bữa tối ăn xong đi Ngự Hoa Viên tiêu thức ăn. Vương gia nở nụ cười gian tà, nữ nhân này quả thực lợi hại, tài giỏi đến mức ẩn giấu sâu như vậy, dùng cách ngốc nghếch này để đánh lừa mọi người, ta vẫn là đánh giá ngươi thấp rồi. Những kỹ xảo này là quốc sư dạy cho cô sao? Chỉ tiếc là muốn lừa ta ngươi còn non lắm, khiến cho thuộc hạ của anh ta đứng sau ôm nhau khóc lóc trong lo sợ. Vương gia gần đây tâm tình càng ngày càng không tốt. Ngày hôm sau trong hoàng cung, sơn hào hải vị được bày lên gọn gàng, các mỹ nữ cùng múa ca. Xuyên Bạch bắt đầu chương trình. Hôm nay là tiệc nhà, mọi người không cần phải câu nệ lễ nghi, việc Mễ Hoa sống ở đây khiến tinh thần của cậu phấn chấn lên rất nhiều. Vương gia ngước mắt nhìn rồi nghĩ, bệ hạ không còn dáng vẻ sợ sệt yếu đuối ngày trước nữa, những sự thay đổi này rốt cuộc là vì đâu mà ra? Mễ Hoa đưa xiên thịt lên gọi cậu, bệ hạ, món thịt nướng này rất ngon. Mắt Xuyên Bạch sáng rực lên, cảm ơn Mễ Hoa, cậu ăn thử miếng đầu tiên tấm tắc khen ngon, thật sự rất ngon, còn ngon hơn những món trẫm hay ăn thường ngày nữa. Cô quét lớp dầu lên thịt nướng để Xuyên Bạch ăn, đúng chứ, cái này cho người, quét lớp dầu lên sẽ ngon hơn đấy. Cậu và Mễ Hoa nghiêng ngả vì đồ ăn tuyệt hảo, cái này cũng rất ngon. Cô đáp lời, đúng vậy, quá ngon. Vương gia quan sát rồi nhớ lại, quang cảnh này có chút quen thuộc, lúc phụ hoàng và mẫu hậu của Xuyên Bạch còn sống, Vương tẩu đã mời, bệ hạ cái này ngon lắm. Thần thiếp vừa mới nếm thử một miếng mùi hoa rất thơm và nồng. Vương huynh tranh thủ, vậy sao? Vậy bổn nương cũng thử xem sao? Vương tẩu nói nhỏ. Bệ hạ. Vương gia liền xua tan đi ý nghĩ, không, cô ta và bệ hạ không hề giống Vương huynh và Vương tẩu, cô ta 100% chính là một yêu nữ. Anh ta đập một cái rầm xuống bàn, trong lúc đó Mễ Hoa vẫn say sưa với rượu. À, rượu quả này ngâm rất dễ uống, không hổ là ngự chủ của hoàng cung làm. Xuyên Bạch lo lắng, Mễ Hoa, loại quả ngâm này cô đã uống 3 vò rồi. Mễ Hoa híp mắt nhìn về phía Vương gia mà nói. Vương gia đeo mặt nạ, anh ta nhìn thấy ánh mắt ấy thì hoang mang. Mễ Hoa cáu giận quát lên, ngươi là tên xấu xa. Xuyên Bạch ngăn cản cô lại. Mễ Hoa, cô tức giận đi xuống thẳng chỗ Vương gia, ta hiếm khi mới mơ thấy giấc mơ có ăn có uống này, tại sao ngươi lại vào đây? Mau cút ra ngoài cho ta. Vương gia phẫn nộ đứng bật dậy, ngươi đang nói cái gì? Mễ Hoa vẫn say tí bỉ nói không trượt phát nào, cái gì mà cái gì hả? Hôm đó ngươi suýt nữa thì bóp chết ta, còn cho người đuổi giết ta, còn đốt nhà của ta và đồ linh nữa, đồ bạo lực, còn xị mặt nữa, chả trách Trung Tuyết Hoa đó cũng muốn bỏ chạy. Cô nói không trượt phát nào khiến Vương gia xấu hổ, mọi người xung quanh ngạc nhiên. Vị chuẩn hoàng hậu này quen biết Vương gia, anh ta kéo Mễ Hoa lại, nơi này là vương cung, ngươi đừng có giở trò khùng điên nữa. Quốc sư tức giận đứng dậy. Vương gia, cô giật mình ngã xuống. Mễ Hoa nhanh chóng cầm tay Vương gia để giữ thăng bằng, anh ta cáu lên, ngươi. Ánh mắt cô long lanh như giọt sương mai đọng trên lá. Vương gia đỏ mặt sợ hãi, đột nhiên Mễ Hoa nôn một tràng đại hải lên mặt anh. Vương gia đơ cái mặt ra.
Cô kéo rách tấm vải trên tay áo, dùng nó ấn mạnh vào mặt anh ta. Mễ Hoa nổi cơn thịnh nộ tiếp, ta muốn che mặt ngươi đi, ta không muốn nhìn gương mặt xấu xí của ngươi, không hổ là trời sinh tướng mạo. Bỗng nhiên cô nhìn thấy cái gì đó lấp ló trên người Vương gia. Mễ Hoa lại gần, thì ra có hình bông hoa trên áo. Ngươi, trên áo ngươi có thêu một đóa hoa. Cô vô cảm cười lớn. Một nam nhân lại mặc nội y thêu hoa, ngươi là biến thái à? Vương gia cực kỳ tức giận nhưng không lên tiếng được gì. Ngươi, quốc sư ra lệnh. Người đâu còn không mau đến đưa Vương gia đi thay đồ. Thuộc hạ nhanh chóng đưa anh đi. Anh ta canh cánh trong lòng. Quốc sư và nữ nhân này lại dùng thủ đoạn bẩn thỉu đó để chọc giận bổn vương. Quốc sư liếc mắt nhìn anh, Vương gia quay đầy bực bội. Tốt lắm, bổn vương ghi nhớ lại rồi. Ở cổng làng, tiếng nói chuyện của người dân vang lên rôm rả. Mấy người nghe nói chưa? Vương hậu tương lai của Lệ Trạch chúng ta là một nữ tử có lai lịch bất minh. Cái gì? Không phải thiên kim nhà quan nào sao? Người áo xanh hất tay. Nữ tử này không đơn giản, nghe nói không chỉ có bệ hạ chúng ta mà ngay cả vương gia cùng điên đảo thần hồn vì cô ta. Người áo đỏ đứng cạnh nghe sốc. Chuyện này sao có thể chứ? Người áo xanh giả vờ nói nhỏ cho kịch tính rồi cười khúc khích. Đừng ca con của biểu cô của biểu ca lớn ta làm trong cung nói. Hôm yến tiệc hai người họ nhìn chằm chằm nhau, còn lôi kéo khiến quần áo không chỉnh tề nữa kìa. Người áo đỏ đáp, có thể khiến bệ hạ, vương gia và quốc sư đều say lòng vì cô ta. Lẽ nào nữ tử này có yêu thuật gì? Vương gia ngồi trong kiệu vén rèm ra nghe, ai mà biết được chứ, có thể xinh đẹp đến nghiêng nước nghiêng thành. Gân xanh anh ta nổi lên khi nghe thêm câu này, không biết dân thường như chúng ta có cơ hội được chiêm ngưỡng vẻ đẹp đó không đây? Nam nhân trong cung cũng thật là hạnh phúc. Vương gia không thể chịu được nữa, anh bẻ nát khúc gỗ, thuộc hạ nhanh chóng vén ra trấn an. Vương gia bớt giận, lát nữa tôi sẽ bắt hết đám người đi đồn đại khắp nơi này ngồi tù. Anh ta nghiêm giọng. Không, phòng miệng lưỡi thiên hạ như phòng lũ, nếu làm như vậy chả trách nào làm lời đồn đại đúng sự thật. Tay Vương gia nắm chặt, các ngươi đi điều tra xem những lời đồn đại này truyền từ đâu ra. Anh ta cười nhếch lên, nếu như ngay cả thanh danh cũng không đoan trang như trong lời dân, bổn vương xem cô ta rốt cuộc có tài cán gì mà ngồi vững chức vị vương hậu đó chứ. Trong phòng Mễ Hoa kinh ngạc, ngươi nói cái gì cơ? Bọn họ nói ta nghiêng nước nghiêng thành còn hiểu yêu thuật, cho nên mới mê hoặc vương gia lại còn mê hoặc bệ hạ. Dạ Ban đáp lại, đây đều là tình báo mà tộc ảnh thu thập trên phố, tuyệt đối không hề giả tạo. Cô bất lực, ta thật sự mạnh mẽ vậy. Đã không phải đen đủi 40 mấy chấp còn bị giam lỏng ép hôn như hiện tại sao? Cũng đâu phải là bộ truyện tất cả văn võ triều đình đều yêu tôi của Đồ Linh. Cậu ta gật đầu. Những bộ truyện lấy cô làm hình tượng chính như Yêu Cơ Hại Nước và Yêu Nữ Khuynh Thành đều là những bộ truyện bán chạy nhất phố, đã tái bản 18 lần trong một tháng vẫn không đáp cầu. Mễ Hoa vẫn không tin nổi gặng hỏi lại, những chuyện này là sao đây? Dạ Ban quay người đi, mặc dù ta có thể chắc chắn những chuyện này đều không phải là ý của cô, nhưng khó mà tránh khỏi bị người xấu lợi dụng. Cậu xoay người rời khỏi phòng cô, hoàng cung cũng không ngoại lệ, cô phải cẩn thận hơn. Mễ Hoa ngồi suy ngẫm, giờ đây người thành tâm đối xử với ta cũng chỉ còn lại mình Dạ Ban thôi nhỉ. Đồ Linh và Bích Trì rốt cuộc đang ở đâu? Sáng sớm hôm sau, cô sung sướng cầm trên tay bát cơm nóng hổi, đang định húp ăn, đột nhiên roi vọt vào tay Mễ Hoa. Cô giáo mắng, đã dạy bao nhiêu lần rồi, ăn cháo phải dùng thìa múc lên, nuốt một miếng nhỏ, trong quá trình không được phát ra bất kỳ âm thanh nào. Cô vừa ăn vừa ấm ức, xã hội phong kiến ác độc, sau giờ trưa một đống tài liệu đang chờ Mễ Hoa làm, những thứ này là gì vậy? Quốc sư đọc sách cất tiếng, nữ tắc, nữ giới và những quy tắc lễ pháp mà sau khi làm hoàng hậu bắt buộc phải tinh thông. Mễ Hoa tức giận đến phát khóc. Bắt đầu từ bây giờ cho đến năm ta 80 tuổi cũng đọc không xong nổi những quyển sách này có hiểu không? Anh ta không dao động nói tiếp, cho nên mời cô nắm bắt thời gian, tranh thủ ít thời gian. Đầu Mễ Hoa ong ong, hay là gọi vương gia đến bắt ta đi, những ngày tháng này đều không phải dành cho người mà. Còn trên triều đường vương gia gắt hỏi về việc lập hậu, lễ bộ đã chuẩn bị đến đâu rồi? Quan thần lập tức bẩm tấu, lập hậu đều theo luật lễ của ta từ trước. Anh ta ngắt lời bước lên một bước, không phải gấp gáp quá hay sao chứ? Nữ nhân này lại lịch bất minh, quốc sư không xem người dân đánh giá nữ nhân này như thế nào sao? Phẩm chất không đoan trang, liệu có thích hợp làm mẫu nghi một nước, phó tá bệ hạ không? Quốc sư liếc mắt sang, người dân có nhiều suy nghĩ khác nhau về chuyện đất nước cũng là bình thường. Hơn nữa vi thần đã tính toán qua rồi, Mễ cô nương và bệ hạ là một cặp trời sinh, lần này lập hậu thành công, Lệ Trạch ắt sẽ có hạnh phúc trường cửu. Vương gia phản bác, bệ hạ tuổi còn nhỏ, bổn vương chỉ lo lắng có người dày cơ tính kế, muốn đưa một người lai lịch bất minh lên ngồi vị trí vương hậu, từ đó nắm quốc mạch trong lòng bàn tay. Quốc sư lại gần hất tay, vương gia đối với chuyện này kích động như vậy, lẽ nào những lời đồn đại trên phố đều là thật? Ngươi và vương hậu tương lai. Vương gia bỏ tay quốc sư ra hét lên, hoang đường. Xuyên Bạch cảm thấy khó xử lên tiếng can ngăn. Quốc sư, vương thúc, chuyện đó, người đó hình như là vương hậu của trẫm, hai người các ngươi kích động cái gì? Các quan trong triều thi nhau bàn tán xôn xao. Nghe nói chuẩn vương hậu chính là vương phi mất tích trước kia của vương gia, họ bàn tán không ngừng nghỉ, thật không ngờ lại bị cháu trai của mình cướp mất. Đúng vậy, ngươi xem vương gia của chúng ta, hoàng vị mất rồi, giờ mà vợ cũng chạy mất thì vương gia thật sự rất thê thảm. Ai nói không phải chứ, bây giờ ngay cả quốc sư cũng tham gia vào đội ngũ cướp người nữa,
Ánh mắt của vương gia và quốc sư sáng rực như vũ bão. Các người đang nói cái gì vậy? Tuyết Hoa cố gắng triệu hồi pháp thuật. Có chuyện gì vậy? Mình không thể vào lợi dụng sức mạnh của các loài hoa nữa, nhưng không có gì xảy ra, mình khó khăn lắm mới trở về được. Lẽ nào bọn họ đều đã phản bội mình? Bỗng nhiên Mễ Hoa và các mỹ nhân chen chúc đi. Tuyết Hoa nhăn mày, chính là nữ nhân chiếm vị trí người khác này. Mễ Hoa lúc ẩn lúc hiện. Tuyết Hoa tức giận ghim cô, ta nhất định sẽ tìm lại, ngươi đợi đấy cho ta. Mễ Hoa ngồi trong sảnh u sầu nghĩ, vốn dĩ còn tưởng mỗi ngày học lễ ăn không no thì thôi đi, lại còn ngày nào cũng ngẩng đầu lên là có thể nhìn thấy vương gia. Thật sự ngươi hiểu không? Nhớ lại lần thứ nhất khi cô ngồi hưởng thụ gió mát, vốn dĩ muốn đem chút điểm tâm đi ngắm trăng, kết quả ngọn gió này cũng có thể khiến người ta bay lên nữa kìa. Vương gia đột nhiên xuất hiện lên tiếng, bổn vương chỉ là thi triển chút pháp thuật nhỏ, ngươi liền lộ nguyên hình. Cô giật mình ôm cột, ai cũng đừng hòng tách ta ra khỏi cái cột này. Anh ta vừa tức vừa hỏi chấm nặng. Mễ Hoa nhớ lại lần 2, lúc cô cho cá vàng ăn. Là cá vàng kìa, cô cảm thán thốt lên. Lúc đó ta và Bích Trì, đột nhiên vương gia xuất hiện bắt lấy con cá quát lên, thử liên hệ đồng bọn qua linh ngư. Đừng mơ, con cá đã tèo dưới bàn tay của anh ta, quan lại đi qua sốc ằng ặc, con cá vàng sống thọ nhất trong cung bị vương gia bóp chết rồi. Mễ Hoa mệt mỏi với cuộc sống, rốt cuộc đến bao giờ mới thả ta đi đây? Ngày nào cơm cũng ăn không đủ no, còn phải học một đống sách, hơn nữa tên vương gia kia ngày nào cũng không ngừng quấy rối ta. Cô đứng ra hét lên, vương gia, ngươi mau ra đi, để ta được thoải mái. Bất ngờ thay thứ gì kỳ lạ xông vào đánh Mễ Hoa, cùng tiếng nói vang lên, vương thúc là người ngươi có thể gọi sao? Cả Mễ Hoa và Lượng Lượng đều bị ngã. Lượng Lượng yếu đuối đứng dậy, ngươi, tại sao ngươi lại đẩy ta? Mễ Hoa phản công, đẩy, không phải ngươi vừa nãy? Cô ta đáp lời, ngươi không cần giải thích nữa, người ta cũng biết, ngươi chính là nhìn ta không vừa mắt. Trong lúc đó, các mỹ nhân thuộc hạ của Lượng Lượng đỡ cô ta dậy hỏi ân cần, công chúa, ngươi không sao chứ? Mễ Hoa kiên quyết, ngươi là ai vậy hả? Lượng Lượng làm quả nước mắt lấp lánh giả tạo, ta là công chúa duy nhất của Lệ Trạch, Minh Lượng Lượng. Vương gia đi qua thấy Mễ Hoa từ xa thì nghĩ bụng, sao lại là cô ta? Không được, hôm nay ta nhất định phải cảnh cáo nữ nhân này. Anh ta bước nhanh ra chỗ đó. Lượng Lượng tỏ vẻ ngây thơ gọi, vương thúc. Anh kinh ngạc, sao cô ta cũng ở đây? Cô ta bắt đầu mè nheo, vương thúc, nữ nhân này, cô ta. Lượng Lượng nhào tới vỗ vương gia khóc nói không thành tiếng. Mễ Hoa sững sờ, không phải, vị công chúa này, màn ăn vạ của 2 tỷ đệ nhà cô đều là di truyền hay sao? Vương gia gượng gạo gọi, công chúa. Cô ta nhìn Mễ Hoa với nụ cười gian xảo. Ánh mắt của Lượng Lượng dành cho vương gia đám đuối, lên giọng thách thức, nhìn thấy chưa, một con vịt rời không biết từ đâu tới như cô còn không mau cút xa đi. Đây là nam nhân của ta. Mễ Hoa sốc không nói nên lời, bầu không khí thân mật này, màn bong bóng màu hồng này, các người là chú cháu, cái này là cấp bậc ngay cả truyền hình cũng không thể phát sóng đâu. Lượng Lượng ngạo mạn, Mễ Hoa, bổn công chúa muốn quyết đấu với ngươi. Cô bó tay hả lên, bị bệnh à? Ngày hôm sau, Mễ Hoa ngồi ăn như bình thường, nhưng thức ăn trên đĩa thì bất thường, nó bốc mùi nồng nặc. Cô hoang mang, đây, mấy mỹ nhân xấu tính tranh thủ vào chọc ngoáy. Mễ cô nương là khẩu vị không tốt sao? Vậy tối nay không cần dùng bữa đâu, dọn đi. Mỹ nhân đi cạnh vâng một tiếng rồi bưng mâm đồ ăn của Mễ Hoa đi. Cô hoảng hốt nhưng không thể lên tiếng được gì vì quá đói. Mễ Hoa đến ngự thiện phòng, mây chân đá cửa ra quát lên, mấy người bên trong nghe rõ cho ta. Làm cho người bên trong phòng sững sờ. Cô tay cầm chiếc thìa lớn, miệng thì nhỏ dãi, tôi có chút đói rồi. Không sao, chỉ ăn có một thìa thôi. Vào ban đêm thanh vắng, khi mọi người chìm vào giấc ngủ say, bất ngờ có một tiếng động lớn, thì ra giường của Mễ Hoa sập do mấy mỹ nhân bày trò. 2 mỹ nhân nhanh chóng tiến vào gọi, Mễ cô nương. Cô vẫn bình thản sang bên khác kéo chăn, không sao, mau lui đi. 2 mỹ nhân im hơi lặng tiếng vì kế hoạch không thành công. Ngày hôm sau, một thử thách mới đang đón chờ Mễ Hoa, một đống phi tiêu dày chi chít rải ra sảnh. Cô ngỡ ngàng, đây là tình huống gì vậy? Mễ Hoa đứng suy ngẫm, đây là bài học mới của quốc sư sao? Huấn luyện lính đặc chủng. Bọn mỹ nhân cười lén với nhau, xem cô làm sao ra ngoài đây. Mọi thứ không như mong muốn. Mễ Hoa ngáp ngủ quay người rời đi, chắc là hôm nay không tiện lên lớp. Hồi cung, làm cho 2 mỹ nhân mắt chữ O mồm chữ A. Vào đêm hôm đó ở tẩm điện của Mễ Hoa, cô thổi kèn inh ỏi, kích thích lỗ tai, khiến quốc sư mất ngủ phải đi đến kiểm tra. Mễ Hoa vui sướng gọi, quốc sư, ngươi cũng không ngủ được à? Nào đến đây nghe ta thổi ngôi sao nhỏ. Xuyên Bạch cũng đi đến tay dụi mắt, Mễ Hoa là đang thổi khúc giúp trẫm ngủ ngon sao? Cậu nhào vào ôm cô, Mễ Hoa, cô thật sự quá là tốt. Mặc dù trẫm vẫn không ngủ được nhưng rất cảm động. Quốc sư nhìn mà phán xét, rốt cuộc là đang xảy ra chuyện gì? Rồi quốc sư đưa Mễ Hoa vào ngủ, một lúc sau cô đã chìm vào giấc ngủ sâu. Anh tự hào nhìn, từ lúc cô đến, cả hoàng cung bỗng trở nên ồn ào, ngay cả công chúa cũng muốn kết bạn với cô. Ta bắt đầu mong chờ cô sẽ dẫn dắt Lệ Trạch đi đến nơi nào. Sáng sớm hôm sau, Mễ Hoa thức dậy với tinh thần phấn chấn, chiếc giường của cô được đổi mới do quốc sư ra lệnh. Kèn sona quả nhiên lợi hại. Ở diễn biến khác bên kia hoàng cung, tiếng nói to của Lượng Lượng vang lên, cái gì? Các ngươi nói cô ta không thèm để mắt tới mưu kế của ta? Các mỹ nhân cúi đầu, vâng ạ.
Nữ nhân này rất ngạo mạn. Tuyết Hoa lại gần cất tiếng gọi, công chúa, ta nói cách của cô không được rồi. Lượng Lượng tức tối giơ tay quát lên, cô nói lại lần nữa. Tuyết Hoa nhanh nhảu nắm lấy, công chúa, muốn nắm được trái tim của nam nhân. Lượng Lượng ngơ ngác nghe Tuyết Hoa nói, không phải thông qua cách ngu xuẩn như thế này đâu. Cô ta nở nụ cười nham hiểm, cứ để cô ta ngạo mạn thêm chút nữa vậy. Trong căn phòng, Xuyên Bạch ngồi suy nghĩ về những lời đồn đoán, nghe nói Mễ Hoa từng là vương phi chưa qua cửa của Vương Thúc, mặt cậu trở nên hoảng loạn. Thật không ngờ tình địch lớn nhất lại là Vương Thúc. Xuyên Bạch tưởng tượng Mễ Hoa là vương phi của Vương gia, gọi cậu là đứa trẻ ngoan, cậu buồn rầu, chiều cao ngoại hình đều thua. Ta không phải trẻ con, do năng lực cá nhân kém nên bị Vương gia lấn áp. Cách giải quyết chuyện này là chưa kịp nói hết câu liền bị cắt ngang. Chuyện này sẽ do bổn vương phân ưu giúp bệ hạ vậy. Làm cho người đời ngưỡng mộ Vương gia, không hổ danh là nhiếp chính vương. Xuyên Bạch ngả ra giường khóc thật to, ta thật sự không có cách nào so sánh với Vương Thúc. Cậu ngoảnh đầu lẩm bẩm, làm thế nào mới trở nên mạnh mẽ đây? Đột nhiên đầu Xuyên Bạch lóe lên một sáng kiến, liền ra lệnh, người đâu, mau cầm hộp gấm tiếng cống lần trước ra đây. Cậu suy nghĩ có chút sai lệch về cách lý giải người lớn. Đây là viên thuốc mà ngoại bang đặc chế mừng trẫm tân hôn, ta uống rồi sẽ có thể giống Vương Thúc, là một nam nhân thực thụ. Trong lúc quốc sư đang dạy Mễ Hoa học, thuộc hạ gấp rút vào báo cáo, quốc sư đại nhân, bệ hạ ngất xỉu rồi. Cô kinh ngạc gọi, Tiểu Bạch. Quốc sư sốc ngây người, ngươi nói cái gì? Giữa đêm khuya thanh vắng, ánh sao bao phủ cả Hồng cung, người Xuyên Bạch run rẩy, mặt mày đỏ ửng. Trẫm muốn trở thành người lớn. Quốc sư vì lo lắng cho sức khỏe của cậu nên thét lên tra khảo, rốt cuộc là có chuyện gì? Thuộc hạ chân tay run run đáp, bệ hạ lén uống viên thịnh dương của phiên bang tiến công. Không suy nghĩ gì, quốc sư đứng lên tát vào mặt Dạ Ban, ngươi coi chừng bệ hạ thế nào vậy? Cậu nhắm mắt lại, bệ hạ muốn tại hạ cũng không có cách nào khác, hy vọng quốc sư nhanh chóng đưa bệ hạ đến chỗ huyết nô cứu chữa. Xuyên Bạch mở mắt hỏi, quốc sư, trẫm có phải sắp trở thành người lớn rồi không? Anh buồn rầu, tại sao bệ hạ lại nóng lòng như vậy? Trước mắt Lệ Trạch chưa hề có yêu cầu vậy với người. Xuyên Bạch giải thích, nhưng mà nếu như trẫm không mau chóng trưởng thành, Mễ Hoa sẽ bị Vương Thúc cướp đi mất. Mễ Hoa cô ấy đang nói dở thì cậu ngất xỉu. Quốc sư nói lớn, bệ hạ, anh nhanh chóng bế Xuyên Bạch đi gặp Bích Trì trong địa lao bí mật, sức khỏe của bệ hạ không tốt, cần máu của ngươi. Cậu ngẩng đầu lên, nở nụ cười thách thức, sống chết của hắn ta có liên quan gì tới ta? Sắc mặt quốc sư lạnh lùng, ta vốn không phải đang thương lượng với ngươi, mà là mệnh lệnh. Ta biết máu của ngươi có thuật chú đặc biệt, có thể phát huy được hiệu quả lớn nhất. Gương mặt cậu đau khổ gọi, Mễ Hoa. Quốc sư lo lắng, bệ hạ, anh ấy cười trừ, hoa thơm cỏ lạ chỉ cần chủ nhân còn sống là được. Ánh mắt anh đầy uy hiếp, còn chủ nhân của nó muốn sống như thế nào, ta cũng không thể đảm bảo. Sắc mặt Bích Trì thay đổi vì sợ Mễ Hoa gặp nạn. Nghe lời, ta biết rồi. Huyết mạch của cậu di chuyển sang Xuyên Bạch. Xuyên Bạch hồi phục sắc hồng khẽ gọi, Mễ Hoa. Ngày hôm sau trong tẩm cung của hoàng đế, cậu lớn tiếng, ta không uống thuốc. Thuộc hạ khổ sở cầu xin, bệ hạ, dù gì người cũng nên ăn một miếng đi. Xuyên Bạch làm vẻ chảnh chọe, không đấy. Nhưng mà khi Mễ Hoa bước vào cất tiếng, ai không uống thuốc? Cậu giật bắn mình, ánh mắt cô sắc bén liếc vào. Xuyên Bạch cầm hẳn một bát to uống một mạch, cậu lảng tránh, ai không uống thuốc? Quốc sư đứng đó nghĩ thầm, sự ảnh hưởng cả nữ nhân này đối với bệ hạ và vương gia nằm ngoài dự đoán của ta. Vốn dĩ đưa cô ta nhập cung chỉ là muốn ổn định bệ hạ, cũng thuận tiện đảm bảo là hoa thơm cỏ lạ không rơi vào tay người khác. Mễ Hoa, bộ mặt thật của cô rốt cuộc như thế nào đây? Ánh sao đêm lấp lánh chiếu sáng cả tháp quốc sư. Mễ Hoa lấy lòng quốc sư, Tiểu Bạch có thể phục hồi nhanh như vậy, may mà có thuốc của quốc sư đại nhân ngài. Anh xua tay, cô biết rất rõ, vốn dĩ không phải là thuốc của tại hạ, mà là tên huyết nô kia. Máu của hắn lần nữa lại phát huy hiệu quả. Cô hoang mang, Bích Trì và Đồ Linh bọn họ thế nào rồi? Quốc sư cười nhẹ, chỉ cần cô tiếp tục an tâm ở trong cung bên cạnh bệ hạ, ta có thể đảm bảo an toàn cho tên huyết nô với cái tên người nước ngoài. Sự quyết tâm của Mễ Hoa làm cho pháp thuật cô ẩn hiện. Quốc sư, ngài không cần 5 lần 7 lượt uy hiếp ta như vậy. Anh sững sờ nghĩ thầm, sức mạnh này, chủ nhân của hoa thơm cỏ lạ, quả nhiên không phải nhìn đơn giản như vậy. Quốc sư đi đến gần Mễ Hoa, ta chỉ là đang làm hết bổn phận mà quốc sư phải làm. Cô phản bác, nhốt Bích Trì và Đồ Linh lại, ép ta phải ở lại trong cung, đây chính là bổn phận của ngươi. Quốc sư quay đầu cười gian trá, đây chính là tất cả lựa chọn của ta vì tương lai của bệ hạ và Lệ Trạch. Trước khi bệ hạ hồi phục khỏe mạnh lại hoàn toàn, anh ta từ từ đóng cửa, thì cô cứ ở trong cung tịnh dưỡng đi. Mễ Hoa hoảng hốt chạy lại, ngươi đừng đi, ta vẫn còn chưa nói xong mà. Cô hét to triệu hồi, hoa thơm cỏ lạ, ngươi mau ra đây cho ta, mau giúp ta nghĩ cách đi. Mắt cô mở to ra, mặt gượng gạo vì không ngờ bức tranh hoa thơm cỏ lạ xuất hiện thật, đến thật à. Bức tranh liền rơi xuống. Mễ Hoa lẩm bẩm, Bích Trì, Đồ Linh, hai người đang ở đâu? Hai người vẫn ổn chứ? Nghe thấy giọng cô, Đồ Linh ngẩng đầu, Mễ Hoa, ta hình như nghe thấy tiếng của cô ấy. Bích Trì cũng đồng cảnh, Mễ Hoa đang hô gọi ta. Bức tranh phát ra ánh sáng, cô nhắm mắt cảm nhận, là hơi thở của Đồ Linh và Bích Trì. Hai người đợi ta nhất định sẽ cứu hai người ra ngoài. Mễ Hoa kiên quyết, và trước đó
Ta phải làm chuyện đầu tiên đó chính là bề ngoài tỏ ra phối hợp với kế hoạch của quốc sư, để hắn nới lỏng phòng bị với ta. Sáng sớm ở phòng của Mễ Hoa, quốc sư bước vào, nhìn thấy cô ngồi ngay ngắn, đây là, anh ngạc nhiên vì Mễ Hoa chăm chỉ ngồi vẽ, cô vui vẻ chào. Được rồi, chào buổi sáng quốc sư đại nhân. Anh sửng sốt, đây có thật là cô vẽ không? Mễ Hoa nở nụ cười rạng rỡ, tôi cũng có hiểu chút về mảng này. Anh nghĩ bụng, hiểu chút. Ồ, nhớ ra rồi, trước kia vương gia nổi giận lôi đình là vì cô ta vẽ bức tranh đi tắm của vương gia. Quốc sư trừng mắt, không biết tại sao cô lại vẽ bức tranh hoa lan này. Mễ Hoa đưa bức tranh lên, cố nhân thường nói quân tử như lân, ta thấy quốc sư tận tâm tận lực bảo vệ Lệ Trạch, vừa hay rất hợp với hoa lan. Nho nhã thanh cao, cho nên đặc biệt vẽ tranh hoa lan này tặng cho quốc sư đại nhân. Quốc sư ngỡ ngàng, hoa lan sao? Anh mỉm cười, nếu vậy thì cảm ơn ý tốt của Mễ Hoa cô nương. Ở diễn biến khác, ở phủ Nhiếp Chính Vương, quan lại báo cáo cho vương gia, khởi bẩm vương gia, những ngày qua, quốc sư luôn đơn độc ở cùng nữ nhân kia ở trong tháp, quốc sư đóng cửa không ra ngoài. Nói với bên ngoài là muốn dạy bảo cô ta thành một hoàng hậu thật sự, nên bắt buộc phải dạy bảo đặc biệt, trong tháp không có bất kỳ cung nữ hay tùy tùng ra vào. Tình hình thực tế thì thần vẫn chưa dò là được gì. Anh ta cười trừ, hai người đơn độc ở trong mật thất, không cho bất kỳ cung nữ tùy tùng nào lại gần. Quốc sư à quốc sư, cái đuôi hồ ly của ngươi vẫn là không giấu được nữa rồi sao? Trước mặt giả vờ thanh tâm quả dục, hóa ra cũng có dã tâm lớn như nhau cả thôi. Mễ Hoa xuất hiện trong ý nghĩ của vương gia, anh ta đắn đo, chỉ là tại sao nữ nhân này lại chọn cách hợp tác với hắn ta, một người tâm cơ nham hiểm như quốc sư. Cô ta thật sự là không biết sống chết, một chút cũng không nhìn ra sao. Bên cạnh đó phòng của Mễ Hoa có một tiếng hét lên, đây là cái gì? Mỹ nhân giải thích, đây là vương gia tặng cho Mễ cô nương đó, đều là gấm lụa tốt nhất Lệ Trạch, trang sức này là do thợ cao tay nhất Thiên Kim Các làm ra đó, là độc nhất vô nhị trên thế gian này. Mễ Hoa ngạc nhiên với những món đồ vương gia tặng, mặt mày cô tối sầm lại, tên vương gia gì đó, hắn tặng ta mấy thứ này làm gì? Mỹ nhân đáp lời, quản gia của vương phủ nói, vương gia dặn dò những thứ này chưa thể bày tỏ một phần tâm ý của vương gia đối với cô. Ngày hôm sau vương gia lại tặng tiếp cho Mễ Hoa. Mỹ nhân truyền lại, vương gia nghe nói cô nương thích thư họa, cho nên đặc biệt vì cô nương mà sưu tập các mực quý. Mễ Hoa sợ hãi mà đổ mồ hôi, chuyện ta vẽ ra bức tranh hắn đi tắm đi rồi, hắn ta lại tặng ta những thứ đồ này, không sợ ta lại vẽ ra hắn đi tắm sao? Có điều, mấy món quà hắn tặng ta mấy ngày gần đây, có đúng là muốn có ý tốt với ta hay không vậy? Mễ Hoa đi ra Ngự Hoa Viên, cô dựa cột thở dài. Lần trước sau khi thông qua hoa thơm cỏ lạ cảm ứng được an toàn của Bích Trì và Đồ Linh, thì mấy hôm nay lại không thể cảm ứng được bọn họ nữa, bọn họ vẫn bình an chứ? Lúc trước chưa từng nghĩ tới sẽ nghiêm túc nghiên cứu qua sức mạnh của hoa thơm cỏ lạ, bây giờ đúng là, đột nhiên vương gia đi lại gần, cô giật mình kinh ngạc. Ê vương gia, anh ta sát lại cô mỉm cười, bổn vương có một chuyện muốn tuyên bố với ngươi. Mễ Hoa ngây ngốc thầm nghĩ, cái tên vương gia mất não này cũng khá đẹp trai đấy chứ. Anh ta thều thào, bổn vương muốn chính thức lấy ngươi làm vương phi của bổn vương. Mặt Mễ Hoa đỏ ửng lên, cô sững sờ trước lời nói của vương gia. Một ngày mới bắt đầu, bầu trời trong xanh mây trắng nắng vàng, ở tháp viện Chiêm Tinh, một giọng nói cất lên, quốc sư đang bế quan, người ngoài không được làm phiền. Mễ Hoa cảm thấy khó hiểu thật sự, lại cứ vào lúc này, cô hồi tưởng lại khi vương gia gặp cô ấy, không biết vương gia trúng gió gì đột nhiên cầu hôn ta. Anh ta ngỏ lời, thứ mà quốc sư có thể cho ngươi, bổn vương cũng có thể cho, thậm chí còn tăng gấp bội, ngươi mau về suy nghĩ cho kỹ. Bổn vương đợi câu trả lời từ ngươi. Mễ Hoa lo lắng nghĩ tiếp, chuyện này không hề nhỏ, bây giờ chỉ có thể mình quốc sư mới có thể bàn bạc được. Mễ Hoa đi vòng qua tháp, cô bực tức, chuyện cấp bách bây giờ là gặp quốc sư. Cô đến cửa chạm vào nhưng đã bị ngăn cản, cô sững sờ, kết giới, trước kia ta đến quốc sư không hề đặt cái này, bây giờ phải làm sao đây? Mễ Hoa dùng pháp thuật thử lại lần nữa, bức tranh hoa thơm cỏ lạ xuất hiện trước mắt cô, bức tranh phát sáng cuốn qua người Mễ Hoa, rồi nó đưa cô đến nơi muốn đến, chính là trong tháp quốc sư. Mễ Hoa bất ngờ, ta vào trong rồi. Xong nhiệm vụ bức tranh dần dần biến mất, cô ngạc nhiên hỏi, hoa thơm cỏ lạ hóa ra ngươi cũng có năng lực như này, trước kia lúc ta gặp nguy hiểm sao ngươi không xuất hiện? Đột nhiên quả cầu màu trắng bay đến trước mắt Mễ Hoa, cô ấy ngẩng đầu, đây là cái gì? Quả cầu đó bỗng chốc biến thành một khung sắt khổng lồ nhốt Mễ Hoa trong đó, những đồ vật thân cận với cô cũng bay lơ lửng. Cô tìm thấy cửa ra, nhưng mà nó ở xa quá, sao cửa lại ở vị trí cao vậy chứ? Quốc sư ở đâu? Mễ Hoa đứng suy nghĩ, nói không chừng mấu chốt giúp ta ra khỏi đây chính là mấy thứ đồ nhỏ này. Cô cố bắt một đồ vật, mặc kệ đi, cứ bắt được một cái rồi tính tiếp, nhưng tiếc rằng Mễ Hoa bắt cái nào là đều trượt cái đó. Cô hết sức thốt lên, ta không tin, nếu như có một cái gậy thì. Mễ Hoa liền triệu hồi bức tranh, cô khó mà tin được, gần đây ngươi rất nghe lời đấy, mỗi lần ta nghĩ đến ngươi là ngươi xuất hiện. Mễ Hoa nắm chặt bức tranh như đang chơi bóng chày, cô đánh một cú trời giáng, cô vui mừng, đánh trúng rồi, tự nhiên chiếc hòm màu đỏ rớt xuống. Mễ Hoa mở ra, đây là cái gì? Cô bất lực lấy ra, người bùn, trong chóng, trông gỗ con, đây là hộp đồ chơi, kỳ lạ thay trong chiếc hòm có một viên ngọc lấp la lấp lánh. Mễ Hoa đưa tay cầm thử, viên ngọc lưu ly,
chưa cầm lên viên ngọc đã thổi ra một luồng không khí lạ bao quanh cô ấy. Mễ Hoa sửng sốt, hình ảnh hai mẹ con dắt tay nhau xuất hiện trước mắt cô ấy, đó chính là Quốc sư khi còn nhỏ và mẹ anh. Cậu bé ngơ ngác thấy viên ngọc đỏ phát sáng ở dưới giường, cậu liền gọi mẹ, mẫu thân, Ngọc Ngọc. Cậu bé nhặt viên ngọc lên, mẹ anh cười tươi, con muốn cái này à? Yến Yến Tử con thích cái này hả? Khi Yến Yến muốn nhặt viên ngọc lên, Quốc sư thời đó chính là sư phụ của Yến Yến sau này, ông ta cúi xuống nhặt lên trước. Yến Yến buồn rầu, viên ngọc của ngươi. Ông nhìn chằm chằm vào viên ngọc, rồi lén liếc xuống nhìn Yến Yến. Ông cúi người xuống đưa cho anh. Này, Yến Yến vui vẻ nhận lấy. Đột nhiên, anh dần dần trong suốt. Quốc sư kinh ngạc khi thấy một đứa trẻ có thể làm điều phi thường như vậy. Đây là năng lực tinh hóa. Trong khi đó Yến Yến nhảy tung tăng về phía chỗ mẹ của anh. Mẫu thân, ông sững sờ lẩm bẩm, không ngờ lại có thể tản ra năng lực tịnh hóa rõ ràng như vậy. Nếu do ta dẫn dắt, nhất định là người được tuyển chọn làm quốc sư không tồi. Sáng hôm sau, quốc sư và thuộc hạ đã đi đến nhà lớn, đó là nhà Yến Yến và mẫu thân đang sinh sống. Nghe lời khen của ông dành cho anh, mẹ của Yến Yến cảm thấy khó xử. Quốc sư đại nhân, ngài đánh giá quá cao Yến Yến Tử nhà chúng tôi rồi, thằng bé không có thiên phú gì về chuyện tu hành hết. Yến Yến ngoảnh đầu về phía mẫu thân, ta không thèm đi tu hành quái quỷ gì hết. Sau này ta sẽ làm quan lớn, ta sẽ nuôi mẫu thân ta. Thuộc hạ bức xúc, không biết thức thời, sư phụ là quốc sư đương nhiệm của Lệ Trạch, có biết bao người muốn theo ngài ấy tu hành. Người, ông xua tay ra lệnh, không được vô lễ. Yến Yến khóc lớn ôm chặt mẫu thân, ta chỉ muốn được ở cùng mẫu thân, không đi đâu hết. Quốc sư tôn trọng ý kiến của anh. Ông thở dài cười đáp, đành vậy. Ông xoa đầu Yến Yến, hai mẹ con các ngươi tình sâu nghĩa nặng, ta cũng không nỡ chia cắt. Hoàng hôn buông xuống phủ một màu cam rực rỡ lên bầu trời. Chú chim nhỏ đậu trên cành cây lặng lẽ giữa khung cảnh yên bình. Quốc sư thở một hơi dài, thuộc hạ thắc mắc, quốc sư, ngài nhìn thấy gì sao? Vẻ mặt ông đau buồn, xem ra tất cả đều là ý chí của Phương Dã đại thần. Đột nhiên trong thị trấn nhỏ bắt đầu có người bị mắc bệnh truyền nhiễm, sốt cao không giảm, trên người dần xuất hiện những chấm nhỏ màu đen, sau khi đốm đen lan khắp người thì sẽ chết, và mẫu thân của Yến Yến không tránh khỏi dịch bệnh này. Bà ho không ngừng, cậu lo lắng gọi, mẫu thân, người sao rồi? Con vẫn nên đi tìm đại phu đến xem. Mẫu thân ngăn cản, Yến Yến Tử ngoan. Bà vừa ho vừa nói, đừng ra ngoài, bên ngoài rất nguy hiểm. Yến Yến vẫn vùng ra, y quán, con nhớ là phố Đống có một y quán. Chân anh bước đi thoăn thoắt, y quán, rẽ qua đó là đến y quán rồi. Yến Yến rẽ vào, bên trong xác người nằm rải rác, không khí nặng nề, phố xá vắng lặng, tang thương bao trùm, ai nấy đều tuyệt vọng giữa cơn dịch chết chóc. Anh bàng hoàng, không, ta phải cứu mẫu thân, ta không sợ. Trong lúc chạy Yến Yến vấp ngã chân ai đó, thật may mắn quốc sư đã đỡ lấy anh. Yến Yến rơi nước mắt gọi, quốc sư đại nhân. Cậu quỳ xuống cầu xin thảm thiết, cầu xin ngài hãy cứu lấy mẫu thân ta. Đây chính là biến mất, là sức mạnh quốc sư sao? Quỳ xuống, quốc sư đại nhân, cầu xin ngài hãy cứu lấy mẫu thân của ta ở nhà lớn. Mẫu thân, chúng ta được cứu rồi. Mẫu thân, quốc sư đến rồi, ngài ấy sẽ cứu người mà, đúng chứ? Quốc sư đại nhân, người sẽ giống như lúc nãy, dùng pháp thuật trị khỏi cho mẫu thân đúng chứ? Khó xử, không kịp nữa rồi. Mẫu thân người, bà ấy đã, ngài lừa người. Mẫu thân nói sẽ luôn ở bên cạnh ta, ngài lừa người. Sau khi thị trấn bộ phát dịch bệnh, nếu không phải bà ấy lần nào cũng ra ngoài tìm đồ ăn cho ta, rõ ràng ta hứa với phụ thân là sẽ bảo vệ mẫu thân thật tốt, sẽ luôn bên cạnh nhau. Đều là lỗi của ta, đều là lỗi của ta. Khóc đi, khóc to một trận. Trong vận mệnh của bà ấy đã định số kiếp như vậy rồi, đây chính là duyên phận mẹ con các ngươi đã hết. Bây giờ ngươi không sao, linh hồn của bà ấy cũng dễ được an ủi. Cúi bái, lần này dịch bệnh cuối cùng cũng được giải quyết. Ngươi vẫn còn nhỏ, sau này có dự tính gì không? Quốc sư đại nhân, xin hãy cho ta được đi theo ngài. Ngài từng nói lần này dịch bệnh cũng không quá nghiêm trọng, chỉ là trong thành không có người nào biết pháp thuật chữa trị nên mới khó giải quyết. Nếu ta sớm bái ngài làm thầy, có phải sẽ có thể cứu mẫu thân và những người đồng hương khác không? Sau này ta không muốn để chuyện như vậy xảy ra nữa, ta muốn giống như ngài, cứu giúp càng nhiều bách tính của Lễ Trạch hơn, cứu giúp càng nhiều bác tính của Lễ Trạch hơn. Tốt, sau này ngươi gọi ta một tiếng sư tôn là được. Yến Yến người mau thể hiện cho bọn ta xem chút đi. Khô héo, vận khí, sinh trưởng. Hoa Yến Yến người đúng là rất có thiên phú, cái này gọi là thuật chú linh, đại sư huynh chúng ta luyện tập nửa năm mới có thể luyện ra. Ngươi mới học được có 1 tuần à? Đang xem cái gì vậy? Sư tôn, Quân Yến Yến, thuật chú linh của hắn đã đạt đến trình độ cấp 5 rồi. Ô, có thể cho ta xem không? Xin sư tôn chỉ dạy ạ. Rất tốt, là sư tôn chỉ dạy hay. Đố kỵ, thầy năm đó quả nhiên không có nhìn nhầm người rồi. Mễ Hoa nhìn viên ngọc đỏ trên tay thắc mắc nói, hết rồi. Cô quan sát tỉ mỉ viên ngọc, đây, những gì viên ngọc lưu ly này ghi lại là những gì đã trải qua của quốc sư. Cô quay sang nhìn những đồ vật lơ lửng xung quanh rồi suy đoán, nói không chừng trong những thứ khác cũng có ký ức đã qua khác của quốc sư. Cô giơ tay ra trước cái cọ, bỗng nó dừng chuyển động, đột nhiên một cái hố đen xuất hiện dưới chân Mễ Hoa. Cô ngạc nhiên nhìn xuống, cả cơ thể cô dần dần rơi xuống hố đen đó. Một bàn tay có pháp khí xoay chuyển xung quanh xuất hiện, người đó cất tiếng, dừng lại, xuống đây.
Mễ Hoa được đỡ lấy, cô thầm nghĩ, mùi hương này, cô nằm trọn trong vòng tay của quốc sư ngạc nhiên nói. Quốc sư, anh nhìn cô thắc mắc hỏi, Mễ cô nương, sao cô lại ở đây? Anh đặt Mễ Hoa xuống, quay lại chỉnh lại quần áo nói, ta nhớ ta đã dặn dò, không có sự cho phép của ta, bất kỳ ai cũng không được bước vào trong tháp quốc sư nửa bước. Mễ Hoa gãi đầu khó xử đáp, chuyện này, thật ra là, bỗng một luồng ánh sáng bay qua trước mắt Mễ Hoa. Cô nhìn trận ma pháp ngạc nhiên hỏi, đây là cái gì? Quốc sư quay đầu lại giải thích cho Mễ Hoa, đây là trận huyền mạch của Lệ Trạch. Mễ Hoa liền hỏi, nghe có vẻ có liên quan đến quốc mạch của nước Lệ Trạch. Quốc sư nhắm mắt dang rộng hai tay, những luồng ánh sáng tản ra bao quanh cơ thể anh ấy. Anh giải thích, trận pháp này từ khi nước Lệ Trạch thành lập đã tồn tại, ngoại trừ quốc sư và người trong hoàng thất, có thể bước vào trận pháp này không có mấy ai. Hôm nay cô có thể bước vào trong trận pháp, điều này có nghĩa là tương lai của cô và vận mệnh của Lệ Trạch có liên quan mật thiết với nhau. Mễ Hoa lo lắng nhìn quốc sư đang chịu đựng đau đớn. Quốc sư đại nhân, anh liền giơ tay ngăn cản cô tiến lại gần. Không sao, Mễ Hoa lo lắng hỏi, chuyện này rốt cuộc là sao? Quốc sư lau mồ hôi trên mặt nghiễm nhiên nói, cứ cách một khoảng thời gian, ta lại phải vào trận pháp để nói chuyện với đất trời, cảm nhận được hướng đi vận mệnh của nước Lệ Trạch. Mễ Hoa vẫn không giấu được sự lo lắng. Nhưng mà vừa nãy ngài rõ ràng là rất đau khổ. Quốc sư quay lưng lại ho mạnh giải thích, trận pháp có thể làm tăng năng lực cảm ứng của ta, nhưng ta lại là nguồn để vận chuyển trận pháp. Anh bình tĩnh hỏi, cô biết tên huyết nô của bệ hạ chứ? Mễ Hoa ngạc nhiên hỏi lại, tất cả chuyện này có liên quan đến Bích Trì. Quốc sư lắc đầu phủ nhận, không, huyết nô là vật dưỡng duy trì mạng sống của bệ hạ, còn ta là vật dưỡng duy trì quốc mạch của Lệ Trạch. Mễ Hoa lẩm bẩm với giọng buồn, đây chính là trọng trách mà quốc sư phải làm sao? Quốc sư nghe vậy thì cười trừ nói, nếu không, cô cho rằng Lệ Trạch rõ ràng có hoàng đế, tại sao lại cần đến quốc sư? Mễ Hoa bất an, tại sao? Quốc sư nhắm mắt, xung quanh là luồng ánh sáng đỏ mờ. Anh giải thích, hoàng đế chỉ là đang thực hiện quyền lực thiên tử của người, còn sức sống và vận của Lệ Trạch lại cần đến quốc sư duy trì, đây chính là vận mệnh của quốc sư Lệ Trạch. Giọng điệu anh bỗng chuyển sang nghiêm túc, còn cô, Mễ Hoa, các thánh linh của Lệ Trạch nói với ta, cô vốn không thuộc thế giới này. Mễ Hoa nghe vậy thì ngạc nhiên, giọng nói của quốc sư dần dần trở nên áp bức, cô có từng nghĩ đến không? Hoa thơm cỏ lạ, tại sao lại chọn cô? Sứ mệnh của cô rốt cuộc là gì? Người có hoa thơm cỏ lạ là cô, chuyện cần làm rốt cuộc là gì? Mễ Hoa run rẩy, cô hoang mang tột độ. Quốc sư nhíu mày nghiêm túc ngắt lời cô. Cho dù tất cả từ trước chỉ là sự sắp xếp của vận mệnh, nhưng bây giờ cô đã trở thành chủ nhân của hoa thơm cỏ lạ, nên biết rõ ràng trách nhiệm của mình. Mễ Hoa suy nghĩ, là trách nhiệm của chủ nhân. Hình ảnh của ba người Dạ Ban, Đồ Linh và Bích Trì lần lượt xuất hiện. Dạ Ban nghiêm túc nói, cô hiểu biết bao nhiêu về hoa thơm cỏ lạ, cô hiểu rõ bao nhiêu về năng lực của mình. Mễ Hoa trở nên kiên định nghĩ thầm, đúng, ta và bọn họ kết khế ước, ta cần phải bảo vệ bọn họ, đúng, ta phải cứu Đồ Linh và Bích Trì ra ngoài. Quốc sư nhíu mày hỏi Mễ Hoa, hôm nay cô đến là có chuyện gì? Mễ Hoa đột nhiên tỉnh lại nhờ câu hỏi đó. Cô nhanh chóng trả lời, vương gia ngài ấy nói, ngài ấy muốn lấy ta. Quốc sư nghe vậy thì đen mặt lại. Lấy cô? Vậy cô thì sao? Ý cô như thế nào? Mễ Hoa liền nói lớn, ta nhất định không muốn. Tao đã hứa với Tiểu Bạch, không đúng là bệ hạ rồi. Quốc sư nghe vậy thì cười tươi hài lòng nói, xin hãy ghi nhớ ước định giữa cô, ta và bệ hạ. Mễ Hoa đổ đầy mồ hôi rón rén quay đi. Hôm nay đã làm phiền rồi, nếu không còn chuyện gì thì ta cáo từ trước nhé. Quốc sư sắc mặt tối sầm lại, anh nhìn Mễ Hoa rồi nghĩ trong đầu, nhìn thì vô tâm vô tư, nhưng lại có thể khiến chú cháu bọn họ đều động lòng vì cô, đúng là bản lĩnh lớn. Mễ Hoa bối rối, chỗ này cửa ra ở đâu vậy? Quốc sư tiến lại gần cô nói, cô nương ta đưa cô về vậy. Ồ, đúng rồi, chuyện hôm nay. Vẻ mặt anh nguy hiểm đưa tay ra dấu kết ấn. Mễ Hoa liền nhanh chóng đưa tay lên miệng nói, tuyệt đối không được để người thứ ba biết. Quốc sư nở nụ cười thân thiện tiến lại gần Mễ Hoa, như vậy thì làm phiền cô rồi. Mễ Hoa được đưa trở lại phòng, cô thở phào nhẹ nhõm, phù, hơi thở lúc nãy của hắn ta thật là quá đáng sợ. Cô tức giận dậm chân rồi nói lớn, vừa nãy nguy hiểm như vậy, hoa thơm cỏ lạ, ngươi cũng không thèm nhảy ra bảo vệ ta. Một hoa thơm cỏ lạ xuất hiện. Mễ Hoa ngạc nhiên, bên trong địa lao Bích Trì nghe vậy liền nói với Mễ Hoa, chỉ cần cô thoát được, bọn ta mới có thể tìm cơ hội thoát ra ngoài. Hoa thơm cỏ lạ đã kết khế ước với bọn ta, chỉ cần hoa thơm cỏ lạ còn, bọn ta sẽ không có chuyện gì cả. Đồ Linh nghiêm túc nhắc nhở, Mễ Hoa, cô nhất định phải mau chóng rời khỏi đây. Mễ Hoa nhìn hoa thơm cỏ lạ, đây là giọng nói của Bích Trì và Đồ Linh, họ đang dùng hoa ấn để truyền đạt thông tin với ta. Cô sờ vào hoa văn trên hoa thơm cỏ lạ, nó liền phát sáng. Cô nhận ra, hóa ra hoa thơm cỏ lạ cũng có khế ước với người kế thừa hoa mạch, chỉ cần ta bảo vệ nó thì Bích Trì bọn họ sẽ không có chuyện gì. Mễ Hoa lẩm bẩm, xem ra bây giờ quốc sư đang dùng sự an nguy của ta để uy hiếp Bích Trì và Đồ Linh, khiến cho tất cả mọi người đều bị mắc kẹt trong bối cảnh bế tắc. Mễ Hoa nói to, ta biết rồi, Bích Trì, Đồ Linh, các ngươi phải kiên trì đấy. Hoa thơm cỏ lạ dần dần biến mất. Mễ Hoa vẫn nói lớn, Bích Trì, ngươi nghe thấy không? Đồ Linh,
bên ngoài Dạ Ban đứng khoanh tay dựa vào tường. Ban đêm tại điện Mễ Hoa đang bốc cháy dữ dội, các nô tỳ vội vã la hét, cháy rồi, mau đến dập lửa đi, người đâu? Cung điện của Mễ cô nương cháy rồi. Xuyên Bạch nghe vậy thì lo lắng lao đi, Mễ Hoa gặp nguy hiểm rồi. Quốc sư liền ngăn cản, bệ hạ, chuyện này giao cho thần là được. Một nô tỳ lóng nga lóng ngóng nói với quốc sư. Hồi bẩm quốc sư, nô tỳ luôn giám sát Mễ cô nương đêm nay chưa từng ra khỏi phòng, giờ đây lửa lớn quá. Nô tỳ từng nhìn thấy cô nương đứng trong đám cháy, là, cái gì? Quốc sư nhìn ngọn lửa cháy phừng phừng nghe vậy thì gấp gáp ra lệnh, mau đem tất cả nhân lực điều động qua đây dập lửa. Ngọn lửa đã được dập tắt, một người báo cáo, không thấy thi thể của Mễ cô nương. Quốc sư nghe vậy thì nhíu mày, anh bước vào căn phòng, bóng dáng anh phản chiếu mờ mờ ảo ảo qua chiếc gương bị cháy, anh sờ lên tờ giấy rồi nhấc lên. Đó chính là bức tranh vẽ Mễ Hoa. Quốc sư bình thản nói, hóa ra là vậy, vẽ ra bức tranh có hình dáng giống mình để ngụy trang, chắc vẫn còn ở trong cung. Sau đó lợi dụng gương đồng và ánh nến khiến lửa dần dần bén lên sao? Lúc này tại cửa cổng hoàng cung, tất cả thị vệ gác cổng của hoàng cung đều đi dập lửa rồi sao? Mễ Hoa bước đi hiên ngang, hoàng cung của Lệ Trạch cũng không nghiêm ngặt như ta tưởng tượng. Dạ Ban nhìn dáng vẻ tự mãn của Mễ Hoa thì chỉ biết bất lực thở dài. Mễ Hoa, cô muốn đi đâu? Mễ Hoa nghe thấy tiếng thì quay đầu lại. Quốc sư bước ra nói tiếp, cô không chịu nghe lời, bệ hạ nhất định sẽ rất đau lòng. Dạ Ban thấy vậy thì lo lắng, không hay rồi. Cậu nhanh chóng đưa tay làm dấu thi triển phép thuật. Một cảm giác đau đớn truyền tới, cấm chế này hạ từ lúc nào vậy? Mễ Hoa sợ hãi nhìn quốc sư, anh vừa giơ tay lên tạo ra luồng ánh sáng tím vừa nói với giọng điệu nguy hiểm. Thật ra chỉ cần chủ nhân của hoa thơm cỏ lạ sống là được, vậy thì chế ngươi thành đồ chơi để bên cạnh bệ hạ cũng không gì là không thể. Đột nhiên hoa thơm cỏ lạ bay ra bao quanh Mễ Hoa. Nguồn sức mạnh do quốc sư tạo ra bị hoa thơm cỏ lạ chắn lại bắn trở lại quốc sư. Hoa thơm cỏ lạ bay lại, quốc sư bất ngờ kêu lên một tiếng a. Mễ Hoa ôm mặt, toàn thân đau nhức. Cô quan sát xung quanh thắc mắc nói, đây là nơi nào? Khung cảnh là những thân cây trơ trụi, bên cạnh cô là quốc sư đang bất tỉnh. Cô nhớ lại hình ảnh quốc sư vừa nãy đe dọa mình thì sợ hãi, tên này được lắm, ta phải mau chóng rời khỏi đây. Cô vừa đi vừa tự nhủ, không nhìn thấy ta, ngươi không nhìn thấy ta. Lúc này quốc sư từ từ ngồi dậy, hơi thở anh nặng nề, anh đưa tay lên ngực với vẻ mặt đau khổ. Mễ Hoa nhíu mày quay lại nhìn. Góc nhìn của cô dường như nhìn thấy quốc sư hồi nhỏ đang quằn quại vì đau đớn. Cô lắc đầu mạnh tự nói với mình, bỏ đi, không thể thấy chết mà không cứu. Cô liền chạy tới ôm lấy quốc sư đang đau đớn vào lòng. Cô lo lắng hỏi, này, ngươi không sao chứ? Quốc sư khó khăn lên tiếng, khó chịu, không thở được. Mễ Hoa suy nghĩ, không thở được. Cô nhớ lại trước khi xuyên không thầy giáo đại học đã dạy, con người lúc lo lắng bất an có thể sinh ra tình trạng thở gấp hoặc thở sâu bất thường. Điều này sẽ khiến hàm lượng oxy trong máu quá lớn, từ đó sẽ dẫn đến chóng mặt, tay chân run rẩy hoặc là ngất xỉu. Cô nghĩ thầm, hắn ta đây là thở gấp sao? Quốc sư cắn chặt răng, hơi thở của anh gấp gáp. Mễ Hoa an ủi anh, đừng sợ. Nào, ta đếm đến 5, ngươi hít thở một lần. Quốc sư mở mắt ra kinh ngạc khi thấy Mễ Hoa đang che miệng mình. Cô điều chỉnh nhịp thở của anh, từ từ thôi, hít, thở. Quốc sư thở đều, Mễ Hoa thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng bình ổn lại rồi. Cô đứng dậy thì quốc sư đột nhiên nắm lấy áo cô níu kéo, tỷ, ngươi đừng đi. Mễ Hoa thắc mắc về cách gọi của anh, tỷ. Quốc sư cười ngại ngùng nói, xin hỏi tỷ, sư phụ và sư huynh của ta đâu? Ta nhớ hình như ta bị một đóa hoa nuốt, đợi ta tỉnh lại thì nhìn thấy ngươi. Quốc sư cố gắng nhớ lại. Mễ Hoa chứng kiến cảnh này thì khó mà tin được mà nghĩ mình gặp phải nội dung cầu huyết nhất rồi, mất trí nhớ. Cô nhìn quốc sư với ánh mắt dò xét, đây lại là âm mưu gì của hắn ta sao? Để ta thử hắn ta. Mễ Hoa ho lấy giọng, cô khí thế hiên ngang dõng dạc nói lớn, ta là chủ nhân của ngươi, là sư phụ ngươi nhờ ta đến cứu ngươi, đồng thời kêu ngươi làm tùy tùng cho ta. Quốc sư nghiêng đầu ngơ ngác hỏi, cô nói đều là thật sao? Mễ Hoa nghiễm nhiên giơ lệnh bài ra tự tin nói, đây là lệnh bài trong cung, còn có thể giả được sao? May mà trước lúc ra ngoài cô đã tiện lấy lệnh bài trên người Tiểu Bạch đi. Quốc sư cung kính nói, ta biết rồi, Quân Yến nghe theo chủ nhân sai bảo. Mễ Hoa kinh ngạc, mất trí nhớ thật à? Nhưng mà cả họ tên của ngươi mỗi lần nghe đều thấy rất hay. Quốc sư nhẹ nhàng hỏi, chủ nhân, là có chỗ nào khó chịu sao? Mễ Hoa ánh mắt lấp lánh cười nói, không có, chi bằng chúng ta nên đi tìm nơi nào để ở đã. Quốc sư nhíu mày, vẻ mặt mệt mỏi trả lời, được thôi chủ nhân, chỉ là. Mễ Hoa nhìn quốc sư vui vẻ nghĩ, gương mặt này của quốc sư đúng là vũ khí giết người mà. Mắt anh nặng trĩu, ta hình như có chút phụ lòng sư phụ và sự nhờ cậy của ngươi. Anh ngất đi. Mễ Hoa hoảng loạn đỡ lấy anh, sao, chuyện gì vậy? Trên tay cô dính đầy máu của anh. Cô nhìn quốc sư sắc mặt trắng bệch nằm dưới đất lo lắng nói lớn, sao có nhiều máu thế? Quốc sư, Yến, 2 tuần sau tại Thiên Nguyệt Trấn, ông cụ đi qua nhìn Mễ Hoa đang sắp xếp gian hàng. Mễ cô nương, hôm nay dọn hàng sớm vậy? Cô tươi cười đáp lời, ca vẫn chưa khôi phục hẳn, ta dọn hàng sớm, đi chợ mua ít thịt về cho huynh ấy tẩm bổ. Cô thầm nghĩ, nếu vẽ thêm người và phong cảnh nữa sẽ bị nhận ra mất,
chỉ có thể vẽ chút gì khác bán, nơi này cách khá xa với hoàng cung, người của vương gia tạm thời chắc không tìm thấy mình. Mễ Hoa cầm trên tay một con gà và thuốc vui vẻ nói, Yến Yến, ta về rồi. Quốc sư khó khăn ngồi dậy, chủ nhân, vất vả. Mễ Hoa thấy vậy thì vội vứt con gà đi, hoang mang không biết làm gì nói lớn, tổ tông của ta ơi, ngươi mau nằm xuống cho ta, hôm qua vẫn còn sốt mà. Quốc sư rơm rớm nước mắt, ánh mắt lấp lánh thốt lên, cơ thể của ta vẫn luôn không thể hồi phục hoàn toàn được, không chỉ không làm gì được, còn hại cô ngày nào cũng ra ngoài bán hàng. Mễ Hoa bất lực nghĩ, xuất hiện rồi, Yến Yến hay tự oán tự trách. Cô ấn con gà xuống an ủi anh, không sao không sao, mau chóng hồi phục mới có thể chăm sóc ta mà, hơn nữa sư phụ ngươi giao phó ngươi cho ta phải chăm sóc ngươi cho tốt mới đúng, phải không? Quốc sư nghe vậy thì như được tiếp thêm sức mạnh, anh nắm chặt tay cười nhẹ, sư phụ, ta phải mau chóng khỏe lại. Muốn được nhìn thấy sư phụ. Mễ Hoa ra ngoài, cô nhìn quốc sư thở dài suy nghĩ, vốn dĩ định nhân cơ hội hắn ta như này hỏi ra tung tích của Đồ Linh và Bích Trì. Ai mà biết được ký ức của hắn ta lại chỉ dừng lại ở năm 11-12 tuổi, một chút ký ức cũng không nhớ ra được. Bên ngoài trời đổ mưa lớn, thầy thuốc đang bắt mạch cho quốc sư. Mạch tượng này không hay lắm, mới tuổi tác như này sao lục phủ ngũ tạng của hắn ta đã giống như đèn cạn dầu vậy. Quốc sư chảy đầy mồ hôi miệng lẩm bẩm, đều là lỗi của ta, mẫu thân. Mễ Hoa lo lắng nắm chặt quai túi hỏi đại phu, ngươi nói hắn ta có thể khỏe lại không? Thầy thuốc thở dài trả lời, sau khi tỉnh lại từ từ điều dưỡng, 5-3 hôm không thành vấn đề. Mễ Hoa vừa múc cháo vừa bất lực, ai mà biết được thành như này, đúng là ngày này qua ngày khác để lại. Cô dịu dàng đưa bát cháo cho quốc sư, nào, Yến Yến ăn ít cháo gà đi. Anh cười nói, tay nghề của chủ nhân rất giỏi, giống với mẫu thân ta vậy. Bên ngoài vang lên tiếng gọi, Mễ cô nương có nhà không? Chúng tôi đến lấy đồ. Mễ Hoa vui vẻ thò đầu ra ngoài, đến đây, vẽ xong rồi, đưa cho hai người này. Cậu bé nhận lấy chiếc đèn lồng cười tươi gọi, mẫu thân, tối nay con muốn đem cái này đi xem trăng rằm. Người mẹ nuông chiều đáp được. Mễ Hoa quay đầu lại nói với quốc sư, Yến Yến, gần đây ngươi cũng đỡ hơn chút, tối nay có muốn đi ngắm trăng rằm không? Anh ngoảnh đầu ra thắc mắc hỏi lại. Ngắm trăng rằm? Trên đường phố tấp nập, Mễ Hoa vừa đi vừa giải thích cho quốc sư, ngắm trăng rằm chính là lễ hội ăn uống vui chơi, vẻ mặt cô tràn đầy sự mong chờ. Mễ Hoa ngồi lên xích đu nói với quốc sư, dùng sức. Cô ngồi trên xích đu cầm cây hồ lô trên tay vui vẻ nói, đẩy ta lên cao chút nữa. Quốc sư mỉm cười cương chiều. Được. Trong đầu anh thầm nghĩ, đẹp thật đấy. Mọi người đang thả hoa xuống suối cầu nguyện, cầu xin Nguyệt Thần phù hộ cho cha mẹ con khỏe mạnh. Ta sớm ngày lớn lên, cầu xin Nguyệt Thần phù hộ ta sớm được trúng cử, cầu xin Nguyệt Thần phù hộ người nhà ta bình an, cầu xin Nguyệt Thần phù hộ. Quốc sư mỉm cười quan sát. Anh rất thích phong cảnh này. Thấy vậy Mễ Hoa quay đầu lại hỏi, Yến Yến cũng muốn thả đèn sao? Quốc sư chỉ mỉm cười lắc đầu. Mọi người đứng quanh con suối uốn lượn thốt lên, nhanh, phải hái được trước khi giờ tí. Mễ Hoa thấy vậy thì thắc mắc, trời tối như vậy bọn họ đi đâu vậy chứ? Một cậu bé nhanh lại nhanh nhảu đáp, bọn họ là đi lên núi hái hoa nguyệt quang. Nghe nói hôm nay tự tay hái được hoa nguyệt quang thì chính là có được lời chúc phúc của Nguyệt Thần. Mễ Hoa nghe xong thì phấn khích nhảy cẫng lên, ta cũng muốn đi hái. Cô quay lại đưa tay lên mặt quốc sư ân cần nói, cơ thể của ngươi vẫn chưa hoàn toàn hồi phục, bây giờ nghỉ ngơi một lát đợi ta trở về. Quốc sư lo lắng, nhưng mà một mình cô. Mễ Hoa liền cắt lời anh rồi chạy đi, lời của chủ nhân ngươi không thèm nghe nữa sao? Ngươi cứ an tâm ở đây đợi ta đi. Mễ Hoa leo núi thì chân đứng không vững, cô luống cuống, trơn quá. Cô nói với giọng buồn rầu, chết rồi, mấy hôm trước trời mưa nhiều, mà hoa nguyệt quang lại sống ở nơi giao giữa mực nước cao và thấp. Vừa nãy có rất nhiều người đi đến hạ nguồn hái, mình không giành được. Cô e ngại nhìn sang những người hùng dũng oai nghiêm đang trèo lên tìm hoa, cô đành nói, hay là lên thượng nguồn đổi chút vận may vậy. Mễ Hoa ngoảnh đầu lại, bên kia có tiếng nước. Cô nhìn thác nước chảy, ở đó lấp ló vài bông hoa. Hoa đẹp quá. Mễ Hoa ướt cả người, một tay xách giày một tay ôm những bông hoa vui mừng nói, Yến Yến, ta hái được hoa nguyệt quang về rồi này. Quốc sư thấy Mễ Hoa trở về thì hai mắt phát sáng cười đáp, chủ nhân. Hai người họ thả hoa xuống suối. Mễ Hoa cầu nguyện, hy vọng Đồ Linh và Bích Trì đều có thể bình an vô sự. Cô đưa hoa cho quốc sư, nào, Yến Yến ngươi cũng cầm lấy đi cầu nguyện đi. Quốc sư liền lắc đầu, ta không có nguyện vọng, có thể ở bên cạnh chủ nhân và sư phụ là chuyện rất tốt rồi. Mễ Hoa tinh nghịch đội vòng hoa lên đầu quốc sư, tuổi còn trẻ đừng có u buồn vậy chứ, đội lên đi, rất hợp với ngươi. Quốc sư đỏ mặt đưa tay sờ lên vòng hoa, anh nói nhỏ, chủ nhân, cảm ơn cô. Mễ Hoa thì quay ngang quay dọc phát khô quần áo, không cần. Quốc sư nở nụ cười tươi vẻ mặt sán lạn nói tiếp, hôm nay là một ngày vui vẻ nhất trong cuộc đời của ta, cảm ơn cô, chủ nhân. Mễ Hoa cất tiếng, hoa chân chi danh của ngươi là Quân Tử Lan. Quốc sư run rẩy, Quân Tử Lan, anh nhớ lại, hoa thôn tính ta hôm đó là Quân Tử Lan. Mễ Hoa nói lớn, Yến Yến. Quốc sư vẫn đang chìm đắm trong suy nghĩ về sư phụ của mình, ông nở nụ cười hiền hòa, không hổ danh là đệ tử của ta, bây giờ ngươi là người thừa kế hoa mạch của Quân Tử Lan rồi. Mễ Hoa nói lớn, Yến Yến. Quốc sư lúc này mới hoàn hồn,
Mễ Hoa lo lắng hỏi, ngươi sao vậy? Quốc sư đáp, ta không sao. Anh nhẹ giọng, ta là người kế thừa hoa mạch của quân Tử Lan. Mễ Hoa nghe vậy thì thầm nghĩ, vì vậy nếu như bây giờ ta nhân cơ hội ký kết khế ước với hắn ta, thì không cần lo lắng lúc nào hắn ta khôi phục trí nhớ nữa, sự an nguy của Đồ Linh và Bích Trì cũng có thể hóa giải rồi. Thật không ngờ, Hoa Nguyệt Quang thật sự linh nghiệm như vậy. Quốc sư cố gắng gượng nói, chủ nhân, có chuyện gì cần ta dùng đến sức mạnh hoa mạch không? Mễ Hoa nghe vậy thì vui mừng hỏi, ngươi có bằng lòng kết thành khế ước với ta không? Quốc sư vui vẻ đáp, chỉ cần là hy vọng của chủ nhân ta đều tuân theo. Mễ Hoa nghe vậy liền triệu hồi hoa thơm cỏ lạ ra. Vậy thì, hoa thơm cỏ lạ tung ra vòng quanh Mễ Hoa, cô nhìn ấn ký phát sáng vui mừng nói, quá tốt rồi, chỉ cần khế ước hoa ấn kết thành. Đột nhiên ấn ký tắt sáng trở nên ảm đạm. Mễ Hoa bất mãn nói lớn, không phải ta đã đoán ra hoa chân chi danh của hắn ta cũng đồng ý kết thành khế ước với ta rồi sao? Cô ngơ ngác, màu sắc của ấn ký này là sao đây? Hoa thơm cỏ lạ vụt đi rồi biến mất. Mễ Hoa bất mãn, hoa thơm cỏ lạ ngươi đừng hòng chạy. Cô hoang mang, đây là chuyện gì vậy? Ngươi phải cho ta một lời giải thích. Quốc sư chứng kiến cảnh tượng vừa rồi thì nghiêng đầu ngơ ngác. Lúc này Vương gia cưỡi trên lưng ngựa đi vào một thị trấn, chính là nơi này rồi. Tên lính đi theo lo lắng nhắc nhở, Vương gia, trấn này mặc dù nhỏ nhưng mà cũng có hàng trăm nhà người dân, nếu như nhà nào cũng tìm, ắt sẽ đánh rắn động cỏ. Anh ta liền chạm vào con bướm cho nó bay đi rồi trả lời, bướm linh của ta nói cho ta biết, quốc sư hắn chính là đang ở trong trấn nhà và ở cùng nữ nhân kia. Con bướm linh bay đi tới nơi của quốc sư và Mễ Hoa ở. Quốc sư ngồi trên giường áy náy nói, cho dù không thể kết thành khế ước, tôi cũng tuyệt đối không bỏ lại chủ nhân cô đâu. Mễ Hoa ngồi xuống đáp, bỏ đi, ngươi chịu một đêm gió, uống xong bát canh thịt này thì ngủ trước đi. Con bướm linh bay qua trước mặt Mễ Hoa. Cô hoang mang, đây là cái gì? Quốc sư đột nhiên nắm lấy tay Mễ Hoa kéo cô vào lòng hét lớn, nguy hiểm. Bướm linh bắn ra một luồng ánh sáng mạnh khiến quốc sư bất ngờ nheo mắt lại, luồng khí tím tản ra. Quốc sư nói, không sao rồi. Mễ Hoa nghe vậy thì từ từ mở mắt ra. Hai người tách ra, xung quanh họ toàn là hoa. Mễ Hoa ngờ vực, nơi này chính là trong hoa mạch của ngươi sao? Cô ôm chặt hai tay nói, sao lại lạnh và cô đơn như vậy? Quốc sư cười khẩy, ngữ điệu cũng đột nhiên thay đổi, đúng vậy, có thể thấy hoa mạch của ta. Chắc cô rất hài lòng đúng chứ? Mễ Hoa giật mình quay sang hỏi, ngươi nhớ lại rồi? Quốc sư nhướng mày đáp, nếu như ta không kịp thời nhớ lại, e là cô và ta đã sớm kết thành khế ước rồi, từ đó ta làm theo ngươi sắp đặt, trở thành con rối với đồ chơi trong tay cô. Mễ Hoa liền xua tay lắc đầu lia lịa, không phải như vậy đâu. Quốc sư cười trừ, nực cười, là ta vừa nãy còn sợ cô sẽ bị bướm truy linh của Vương gia làm cho bị thương, nên mới đưa cô vào trong hoa mạch của ta, nếu không phải thế sao ta có thể nhớ lại tất cả cơ chứ? Chủ nhân, Mễ Hoa cúi đầu nhẹ giọng giải thích, không, ta không hề có ý định lừa ngươi. Quốc sư cau mày, nếu không phải là cô, mẫu đơn Vương gia sao có thể tìm ra ta nhanh như vậy được? Mễ Hoa, cô thật sự khiến ta quá thất vọng. Mễ Hoa nhanh chóng giải thích, Yến, ta không hề cố ý lừa gạt ngươi. Ngươi nghe ta giải thích. Tay cô chạm vào vòng hoa trên tay quốc sư, anh cười khẩy gỡ những bông hoa ra. Suýt nữa thì quên mất, quà của Mễ cô nương. Mễ Hoa lúc tìm thấy những bông hoa đã rất vui mừng, phải tìm Hoa Nguyệt Quang vẫn còn giọt nước đọng lại bên trong nhụy hoa. Bọn họ nói đó mới chính là hoa mà Nguyệt Thần chăm sóc, ước nguyện càng linh nghiệm hơn, hy vọng mọi người đều có thể bình an, Yến mau sớm ngày bình phục. Mễ Hoa nhìn quốc sư dứt những bông hoa khỏi tay thì vươn tay hét lớn, không. Quốc sư mặc kệ vẫn dứt những bông hoa ra làm chúng tan thành khói bụi. Mễ Hoa rơm rớm nước mắt nhìn những bông hoa tan biến. Quốc sư nhớ lại, cho dù quân Yến là người kế thừa của hoa mạch quân Tử Lan, ý nghĩa mà hắn tồn tại chỉ là vì tích trữ lực lượng cho ta mà thôi, ngươi không cần phải đố kỵ. Vẻ mặt anh lúc đó tràn đầy sự kinh ngạc, anh nhìn Mễ Hoa nói với giọng nghiễm nhiên, sự lừa dối và phản bội đó, chỉ một lần là đủ rồi. Cô nghe vậy thì sững sờ, đột nhiên quốc sư kinh ngạc hét lên, không đúng. Mễ Hoa lo lắng nhìn quốc sư ngã quỵ xuống hộc ra máu. Yến, quốc sư đại nhân, ngươi sao vậy? Đột nhiên một trận gió lớn thổi qua. Mễ Hoa hoang mang, sao vậy? Động đất sao? Quốc sư lo lắng nói, có người muốn cưỡng chế bước vào hoa mạch. Lúc này ở bên ngoài Vương gia quan sát bướm linh cười nói, bướm truy linh vẫn còn ở đây đồng nghĩa với việc bọn họ thật ra chưa đi xa lắm. Vậy thì là bước vào trong hoa mạch rồi sao? Anh ta liền làm dấu kết ấn, một thanh kiếm xuất hiện, anh ta cầm lấy thanh kiếm vung tay chém một đường. Quốc sư ở trong mạch hoa nhìn Vương gia bước vào thì cau mày hỏi, ngươi có thể bước vào hoa mạch của ta? Vương gia bước ra bình thản đáp, ngươi quên rồi sao? Hoa mạch của bổn vương là hoa mạch mẫu đơn lớn mạnh nhất lục địa Lệ Trạch, hơn nữa người cai quản quân Tử Lan ngươi lại còn bị trọng thương. Quốc sư run rẩy cố gắng gượng, ngươi, gay rồi, ta vẫn chưa hoàn toàn hồi phục. Mễ Hoa đột nhiên hét to, Vương gia. Cô đứng chắn trước quốc sư ngăn cản Vương gia, không được làm hại quốc sư đại nhân. Hoa thơm cỏ lạ cũng xuất hiện quấn vòng quanh cô. Vương gia thấy vậy thì cười trừ rồi vung một kiếm về phía cô. Không biết sống chết, sức mạnh của Vương gia chém tới bị hoa thơm cỏ lạ cản lại, mặt nạ của anh ta nứt vụn. Vương gia vẻ mặt kinh ngạc. Vương gia nghiêm túc nói, ngươi quả nhiên là chủ nhân của hoa thơm cỏ lạ.
sự xuất hiện của cô sẽ khiến lục địa lệ trạch gặp họa lớn. Anh ta chấm chấm điểm điểm tạo ra một pháp trận. Quốc sư thấy vậy thì kinh ngạc, vương gia dám dùng máu của mình để chế tạo ra thu hồn trận, hắn ta muốn làm gì? Mễ Hoa lo lắng quay lại nói với quốc sư, Yến Yến, ngươi còn có thể đứng dậy không, hay là chúng ta nên rút lui trước? Quốc sư nhìn vương gia lo lắng nghĩ, không đúng, hắn ta biết lời dự đoán của hình tượng. Sau đó thu hồn trận đã được chế tạo thành công. Quốc sư ngạc nhiên, hắn ta muốn đối phó với Mễ Hoa, thu hồn trận áp đến sát Mễ Hoa. Quốc sư hét lớn nhanh chóng ngăn cản. Minh Thiên Thần dừng tay, trong đầu anh suy nghĩ, hình tượng sao kia có cách giải thích thứ hai, chủ nhân thứ hai của hoa thơm cỏ lạ sẽ khiến lệ trạch, vương gia và Mễ Hoa thấy vậy đều bất ngờ. Quốc sư bị cuốn vào thu hồn trận khiến cơ thể bị thương, anh cố gượng chạy ra, quốc sư cho đảo ngã xuống, Mễ Hoa liền chạy lại đỡ lấy anh. Quốc sư nở nụ cười tự chế giễu bản thân, cô rõ ràng đã lừa ta, nhưng tại sao ta vẫn không có cách nào nhìn thấy cô phải chịu cho dù là một chút tổn thương chứ? Mễ Hoa đưa tay lên tự hỏi. Ta bị nhốt trong tháp quốc sư mấy ngày rồi, cô hoang mang, đợi ta tỉnh táo lại thì đã bị nhốt trong tháp quốc sư này rồi. Xung quanh cô là tầng tầng lớp lớp kết giới, cánh cửa mở ra. Mễ Hoa vui mừng quay lại, Yến Yến, nhưng cô đã lập tức đổi lại cách xưng hô, quốc sư đại nhân, cơ thể ngươi bây giờ thế nào rồi? Thế giới bên ngoài sao rồi? Vương gia không làm khó ngươi chứ? Quốc sư kiểm tra cẩn thận rồi đáp, thật ra bùa chú bên ta cũng đã kiên cố rồi, con muỗi cũng không thể bay vào trong. Mễ Hoa nghe vậy thì vui mừng liền làm nũng với quốc sư, nhưng mà ta muốn gặp bệ hạ, Tiểu Bạch đã lâu vậy chưa gặp ta, nhất định sẽ thấy rất bất an đúng chứ? Quốc sư ngắt lời, chuyện của bệ hạ cô không cần lo lắng, ta sẽ không để cô có cơ hội làm ảnh hưởng đến tâm tình của bệ hạ. Mễ Hoa nghe vậy thì vẻ mặt hụt hẫng, đồng thời lúc đó ngoài phòng, những người lính đang đồng loạt giương cung lên rồi đồng thanh nói lớn, phóng lên, những mũi tên bay đều đi nhưng đã bị kết giới của quốc sư chặn lại. Vương gia thấy vậy thì cười khẩy, ha, kết giới của quốc sư. Mà Mễ Hoa ở trong nhìn thấy cảnh đó thì lẩm bẩm, bọn họ đã đến rất nhiều ngày rồi, sao không chịu từ bỏ chứ? Cảm giác kết giới của quốc sư ngoài việc cấm túc mình, cũng là đang bảo vệ mình. Kết giới của quốc sư thoát ẩn thoát hiện, Mễ Hoa lo lắng nghĩ, mình ở trong tháp quốc sư vẫn có thể bình an vô sự, vậy Đồ Linh và Bích Trì thì sao? Mễ Hoa liền gọi, hoa thơm cỏ lạ liền xuất hiện. Cô nghĩ thầm, gần đây mình hô gọi hoa thơm cỏ lạ càng ngày càng quen tai rồi. Cô hô gọi, Bích Trì, Đồ Linh, các ngươi có nghe thấy không? Hoa thơm cỏ lạ không có phản ứng gì. Cô chạm vào hoa thơm cỏ lạ nó liền sáng lên rồi tung ra. Mễ Hoa ngạc nhiên nghĩ, trên hoa thơm cỏ lạ biến động kỳ lạ này là, cô kinh ngạc nghe thấy một giọng nói khác lạ, cuối cùng, sắp bắt đầu rồi sao? Bỗng nhiên tiếng nói kỳ lạ vang lên khiến Mễ Hoa giật mình, ai? Giọng nói đó thều thào, ngươi, có thể nghe được giọng nói của ta? Cô lo lắng hỏi, ngươi là ai? Nó đáp lời, ta là. Mễ Hoa chưa kịp nghe tên thì giọng nói kỳ quặc đã biến mất, hóa thành bức tranh hoa thơm cỏ lạ. Cô sửng sốt, ta còn ký kết khế ước với ai nữa, ta quên mất rồi sao? Nhất thời lại không nghĩ ra được cái gì. Đột nhiên quốc sư xuất hiện lên tiếng, cô bây giờ hô gọi hoa thơm cỏ lạ càng ngày càng thuần thục rồi, hôm nay kết giới có chút biến động. Là vương gia lại phái người đến đột kích tháp quốc sư sao? Khiến Mễ Hoa giật mình một cái, cô lập tức xua tay, có kết giới bảo vệ ta không sao? Quốc sư lúc này loạng choạng đứng không vững. Mễ Hoa sửng sốt, nhưng cơ thể của ngươi. Anh ta cố gắng gượng, không sao, trận huyền mạch hình như đã cảm nhận được sự yếu ớt của ta, vì vậy càng tăng cường nuốt lấy pháp lực của ta mà thôi. Xem ra nó muốn trước khi ta cạn kiệt sức lực, nuốt cạn hết lực lượng hoa mạch của ta. Mễ Hoa chột dạ nghĩ, lúc Quân Yến Yến miêu tả mình sắp chết, sao có thể giống như nói chuyện công, không thèm đếm xỉa như vậy chứ? Quốc sư nhanh chóng triệu hồi những cuộn giấy chứa pháp thuật. Nếu như cô đã nắm được cách hô gọi hoa thơm cỏ lạ, vậy thì bắt đầu từ hôm nay, ta muốn truyền thụ pháp thuật cho cô nhất định phải có sức mạnh thực thụ để bảo vệ chính mình. Chỉ có như vậy cô mới có thể bảo vệ được những đóa hoa bên trong hoa thơm cỏ lạ. Mễ Hoa ngoan ngoãn nhận lấy những cuộn giấy, anh ta tiếp tục, đây không phải là vì cô, chỉ là ta không còn thời gian nữa rồi. Quốc sư hất tay đi, ta luôn tìm cách giúp các đóa hoa hóa giải lời nguyền của hoa thơm cỏ lạ, đến nay vẫn chưa thể thành công. Anh ta nhìn xa trông rộng, nếu cô và bệ hạ đã ký kết khế ước, vậy thì chỉ cần cô còn sống, bệ hạ sẽ an toàn, chỉ cần cô đủ mạnh mẽ, tương lai của Lệ Trạch không còn nguy hiểm nữa. Mễ Hoa túng túng thăm dò, sao ngươi có thể chắc chắn ta sẽ bảo vệ Tiểu Bạch hoặc là Lệ Trạch chứ? Quốc sư nghiêm túc, các thần, các tinh tượng của Lệ Trạch đã nói với ta, cô sẽ gánh vác tương lai của Lệ Trạch, vì vậy cô nhất định phải trở nên mạnh mẽ. Quốc sư nhắm mắt cảm nhận sự an nguy của Lệ Trạch, tương lai của Lệ Trạch có một tai họa lớn, đến lúc đó tất cả các bình dân không có sức mạnh hoa mạch đều sẽ chết, lục địa Lệ Trạch sẽ sinh linh đồ thán, dưới bầu trời nhuộm đỏ tang thương. Tiếng kêu cứu vang vọng giữa biển máu và tro tàn, cứu mạng với, ai đến cứu ta với, lời van xin yếu ớt như tàn lửa cuối cùng trước khi tắt lịm. Trên đống xác người chất chồng, máu loang đỏ cả đất, một con quạ đen sải cánh giữa không trung, như sứ giả của tử thần. Đừng giết ta không muốn chết. Giọng nói hoảng loạn vang lên trong tuyệt vọng, nhưng chẳng ai đáp lại ngoài tiếng gió gào thét và ngọn lửa nuốt chửng linh hồn. Tất cả như một bản nhạc bi kịch thê lương,
nơi hy vọng đã bị thiêu rụi cùng nhân tính, những cánh tay của người dân sẽ ngoi lên như zombie. Họ sẽ trách móc, tức giận, là vua của Lệ Trạch đã hại chúng ta ra như vậy sao, đều là lỗi của vua Lệ Trạch. Hưởng thụ sức mạnh của Hoa Mạch nhưng lại không bảo vệ chúng ta, quốc sư cảm nhận tiếp, sự oán hận của bách tính sẽ hóa thành lời nguyền. Tất cả hoa mạch của Lệ Trạch đều sẽ bị hủy diệt. Mễ Hoa hoảng hốt, ta gánh vác tương lai của Lệ Trạch, ta không phải là người thuộc thời đại của các ngươi. Ta đến từ một thế giới khác, anh ta bắn ra máu để diễn tả sự đau khổ, ngươi mới là người cứu thế phù hợp nhất của nước Lệ Trạch. Cô Un rẩy nói, đều là lỗi của Minh Thiên Thần, ngươi và ta cùng Tiểu Bạch đều không nên gánh vác sứ mệnh nặng nề như này, hoặc có lẽ. Mễ Hoa sợ hãi nhìn bản thân, đều là lỗi của ta, quốc sư ngắt lời, không phải lỗi của vương gia, cũng không phải lỗi của cô. Anh ta xua tay đầy vẻ mệt mỏi, cho dù không có một đòn của thuật thu hồn mấy ngày trước, ta đã đến cực hạn lâu rồi. Ở một diễn biến khác, vương gia ngồi điềm tĩnh trên ngai vàng, ánh mắt hiện lên vẻ độc ác, muốn chiếm hữu mọi thứ. Nếu như cảm ứng đích mạch hoàng tộc Lệ Trạch của ta không sai thì quốc sư sắp không được rồi. Cùng lúc đó quốc sư hỏi, thủ ấn và lời nguyền mà ta vừa dạy cô đã nhớ hết chưa? Mễ Hoa ngại ngùng gãi mặt, ta sẽ cố gắng thêm. Anh ta sầm mặt, cô làm thử một lần cho ta xem. Cô lúng túng, tay xoắn lại với nhau, là ngón trỏ ở trên hay là cái gì nhỉ? Ta hình như quên rồi. Mễ Hoa nghĩ bụng, ta vốn dĩ chỉ muốn đợi thu thập đủ hoa thơm cỏ lạ, sẽ quay về thế giới của ta tiếp tục vẽ tranh, sửa lại tranh cổ. Trọng trách lớn như vậy thật sự không hợp với ta lắm. Quốc sư tức lên ngắt lời, đủ rồi, những lời ta nói với cô hôm đó, cô rốt cuộc là giả vờ ngu ngốc hay thật sự ngu ngốc đây? Cô học pháp thuật không chỉ vì để bảo vệ hoa thơm cỏ lạ, những người ký khế ước với cô đều là những người kế thừa hoa mạch cực kỳ mạnh của lục địa Lệ Trạch. Nếu cô cứ tiếp tục như này, sao cô có thể khống chế ra lệnh cho bọn họ? Anh ta nói mà Mễ Hoa muốn bay hết ruột gan ra bên ngoài. Cô nhẹ nhàng phản bác, Bích Trì và Đồ Linh đối với ta mà nói là người nhà và bạn bè, chứ không phải là quan hệ chủ tớ như ngươi tưởng. Mễ Hoa tiếp tục phản biện khiến quốc sư sợ hãi lùi về sau. Ta chưa từng nghĩ đến sẽ ra lệnh cho bọn họ làm bất kỳ chuyện gì vì ta. Mối quan hệ giữa người và người không phải là thứ mà sức mạnh có thể chinh phục được. Trước kia ở quê nhà, đạo lý cư xử giữa con người mà ta học được đó là đối xử thật lòng. Miệng quốc sư khẽ nhếch lên cười một cách nham hiểm. Anh ta giễu cợt, thật lòng. Quốc sư cười lên một tràng đầy châm biếm. Mễ Hoa nhìn anh đầy hoang mang, tay quốc sư che mắt, người run run. Cô nhìn thấy trong huyền cảnh của ta sư phụ ta đã thu nhận ta có phải không? Anh ta nở một nụ cười nửa miệng, vừa ngạo nghễ vừa bí hiểm, ánh mắt toát lên sự tự tin và thâm sâu. Cô biết ta là sao mà có thể lên làm quốc sư không? Ta cũng là mãi sau này mới biết. Sư phụ ta cũng chính là quốc sư triều đại trước, đã mắc bệnh nan y nhiều năm. Ông ta đã biết từ lâu ta là người thừa kế của quân tử Lan Hoa Mạch. Trong mắt của ông ta, ta vốn không là gì cả, chỉ là một để có tiềm năng, chẳng qua chỉ là một nguồn thuốc bổ được ông ta cất giữ lúc nào cũng có thể đưa năng lượng để nuôi sống ông ta. Nhưng mà ông ta là sư phụ của ta, lúc đầu là ông ta cứu ta, dạy dỗ ta, truyền dạy cho ta pháp thuật. Nếu như là trả ơn, vậy ta cũng xin nhận. Sư phụ từng dành lời khen cho quốc sư. Yến Yến, pháp thuật của con càng ngày càng mạnh, ngay cả sức mạnh hoa mạch cũng tăng lên không ít. Anh đã khấn đầu trước sư phụ của anh ta. Quốc sư tiếp lời, hôm đó bệnh tình của ông ta không có cách nào khống chế được, anh ta trăn trở trong lòng, ông ta cuối cùng đã không chịu được mà muốn hút hết linh lực của ta. Sư phụ của quốc sư vì muốn sống mà hóa dại, hãy trở thành một phần sinh mệnh của ta đi, đồ đệ ngoan của ta. Anh đã bị cuốn trong lốc xoáy lúc đó. Lúc sức mạnh của ta bị sư phụ nuốt lấy, ta phát hiện trên tay đã xuất hiện những đốm đen. Ta đột nhiên nhớ lại lúc mẫu thân rời khỏi thế gian này, trên người bà ấy cũng có những vết đốm đen này. Hóa ra cái gọi là dịch bệnh chẳng qua chỉ là sư phụ muốn hút sinh khí của bách tính nên mới tạo ra tai họa lớn như vậy. Ta đột nhiên liên kết hết tất cả những chuyện ta thấy trong thần điện. Cái gọi là đi du ngoạn Lệ Trạch, đi khắp nơi để cứu khổ cứu nạn mà lão quốc sư nói, thật ra chỉ là đang đi tìm sinh khí để hút lấy, nuôi dưỡng sinh mệnh của bản thân mà thôi. Tất cả đều là một sự dối trá. Gương mặt lão sư phụ của quốc sư trở nên hoảng loạn, ông ta hét, người đâu mau bắt tên nghiệt đồ này lại cho ta. Sư phụ dần dần tan thành mây khói, ông nhắc nhở Yến Yến, trận pháp này chính là sự tồn tại của quốc mạch nước Lệ Trạch chúng ta, sứ mệnh của quốc sư chính là cống hiến linh hồn, thể xác và pháp lực của họ cho trận huyền mạch, để đổi lấy sự ổn định cho nước Lệ Trạch. Nếu như ngươi không muốn như vậy, vậy thì ngươi chỉ có thể bước lên con đường giống như ta. Yến Yến kể tiếp cho Mễ Hoa nghe, con đường đầy chông gai này chỉ có thể cho phép kẻ mạnh đăng quang, thất bại cũng có nghĩa là muôn đời muôn kiếp không trở lại được. Vốn dĩ không phải con đường lấy sức mạnh làm tôn mà ta đã chọn, mà là vận mệnh sẽ chẳng bao giờ cho ta cơ hội được lựa chọn. Cô kinh ngạc rợn người, quốc sư quay sang cô ấy khẽ gọi, Mễ Hoa, vận mệnh của cô bắt đầu được định trước từ lúc cô trở thành chủ nhân của hoa thơm cỏ lạ rồi, tuy nhiên cô có đủ năng lực mới có thể phản kháng. Tất cả người kế thừa hoa mạch thật ra đều có vận mệnh của chính mình, bất kể là ta, vương gia hay là những người khác, càng là người mạnh thì trách nhiệm gánh vác càng nhiều. Mễ Hoa hiểu ra liền gật đầu, ta biết rồi. Vào ban đêm khi mọi người đã ngủ say, cô ngồi suy ngẫm về vận mệnh của mình và cả Lệ Trạch. Bỗng nhiên một luồng sương tím xuất hiện cùng tiếng gọi, Mễ Hoa. Cô quay đầu lại, thì ra là Dạ Ban.
Cô ấy ngạc nhiên vì sao cậu vào đây. Dạ ban, sao ngươi vào được đây? Cậu ngồi xuống cạnh Mễ Hoa. Gần đây kết giới của Tháp Quốc sư bắt đầu trở nên yếu hơn, cho nên ta mới có thể vào trong thăm cô. Ta và bệ hạ đều rất lo lắng cho cô. Mễ Hoa ngỡ ngàng. Yếu đi, dạ ban, ta đã nghe qua quá khứ của quốc sư. Dạ ban hoảng hốt, có phải hắn ta đã nói gì với cô rồi không? Người Mễ Hoa run run, hắn ta nói, ta là chủ nhân của Hoa Thơm Cỏ Lạ, có một vài trách nhiệm ta nhất định phải gánh vác. Ta phải bảo vệ an nguy của mọi người, có phải ngươi đã biết từ lâu? Cậu ngắt lời, cô không cần phải quan tâm đến mấy thứ này. Bản thân bọn ta sẽ tự bảo vệ tốt cho mình, ta chỉ mong sau khi cô thu thập được hết những bông hoa trên Hoa Thơm Cỏ Lạ thì có thể trở về thế giới vốn dĩ cô nên thuộc về. Dạ ban đưa tay lên má Mễ Hoa, tất cả đều không liên quan gì đến cô cả. Mễ Hoa, cô đi theo ta đi, ta đưa cô đến nơi an toàn. Cô né tránh, ngươi để ta suy nghĩ một chút. Cậu ngơ ngác, nhưng cuối cùng Dạ ban tôn trọng quyết định của cô. Được thôi, cô có thể dùng Hoa Thơm Cỏ Lạ để gọi ta. Khi Dạ ban rời đi, Mễ Hoa lại quay trở về bàn, tay cầm cọ vẽ, miệng lẩm bẩm, một đóa hoa từ lúc nảy mầm cho đến khi trưởng thành phải trải qua rất nhiều sự đấu tranh, phải cần có kiên cường mới có thể nở rộ rực rỡ. Mỗi một lựa chọn đều là một lần rèn luyện và thử thách. Ban ngày quốc sư dạy ta thuật chú và thủ ấn, cô nghĩ thầm, là dáng vẻ như thế nào đây? Ngày hôm sau, Mễ Hoa bắt đầu học pháp thuật như mọi ngày. Cô hít thở thật sâu, hai tay để song song, sức mạnh từ từ ngưng thần. Quốc sư cười khen ngợi, tốt lắm. Cô ngại ngùng, sức mạnh bây giờ của ta bao giờ có thể thắng được Minh Thiên Thần? Anh lắc đầu. Vương gia vốn không phải là người mạnh nhất, cũng không phải có uy hiếp gì với Lệ Trạch. Mễ Hoa cảm thấy vô cùng khó hiểu. Quốc sư mỉm cười, ta và Vương gia mặc dù không hợp nhau, nhưng lòng trung thành của Vương gia đối với Lệ Trạch không hề kém ta. Giả dụ thật sự có cơ hội, ngài ấy cũng có thể trở thành hậu thuẫn mạnh mẽ nhất của cô. Mễ Hoa tức giận, cái gì chứ? Hắn ta sẽ giúp ta, hắn ta không giết ta là đã may mắn cho ta lắm rồi. Anh cười lớn rồi rời khỏi. Cô tiếp tục rèn luyện đi. Cô đuổi theo quốc sư mà hỏi, sao có thể? Tại tiểu trúc sơ ảnh, Tuyết Hoa đang quỳ xuống giải thích, chủ nhân, sở dĩ ta ở bên cạnh Minh Lượng Lượng là muốn thăm dò giới hạn của Mễ Hoa, ai mà biết được vẫn chưa thăm dò rõ ràng, quốc sư đã bảo vệ cô ta rồi. Chủ nhân bình thản đáp, ồ, không sao, sau này chúng ta vẫn còn cơ hội. Ngươi đứng dậy đi. Tuyết Hoa cúi đầu nói tiếp, ta có một chuyện không hiểu xin chủ nhân chỉ bảo. Chủ nhân liền quay đầu lại hử một tiếng. Tuyết Hoa nghe ngại ngẩng đầu lên, ta vẫn luôn không hiểu, tại sao lại có hai cuộn Hoa Thơm Cỏ Lạ, lại còn xuất hiện hai chủ nhân của Hoa Thơm Cỏ Lạ. Cô ta nắm chặt váy thầm nghĩ, chủ nhân của Hoa Thơm Cỏ Lạ rõ ràng chỉ có mình ta là đủ rồi. Chủ nhân giải thích, Hoa Thơm Cỏ Lạ là một pháp khí do ta luyện chế ra. Trong quá trình luyện chế, ta đã sử dụng rất nhiều bùa chú của thời thượng cổ, nhưng mà trong quá trình luyện chế hình như đã xảy ra chút sai sót, dẫn đến những đóa hoa không nên xuất hiện trong đó cũng bị thu nạp vào trong. Những đóa hoa không biết đại diện cho sức mạnh không thể phá vỡ, kể cả người luyện chết ra nó là ta đấy. Một cuộn Hoa Thơm Cỏ Lạ khác chính là tách ra từ những đóa hoa đó, nó đã khiến sức mạnh của Hoa Thơm Cỏ Lạ bị phân thành hai, nhưng nó tạo sao lại xuất hiện và đi vào thế giới hiện đại? Tại sao lại chọn chúng Mễ Hoa? Hiện tại ta cũng đoán không ra được. Chủ nhân vừa đi qua Tuyết Hoa vừa nói, nhưng mà có thể chắc chắn là khí vận của ngươi đã bị Mễ Hoa cướp mất. Cô ta nghe vậy thì tức giận nghĩ, đều là do con nha đầu thối Mễ Hoa đó đã cướp đi khí vận của mình. Tuyết Hoa nhớ lại lúc mình bị mắc kẹt trong hư không, cô ta sợ hãi hét lớn, đây là đâu, có ai không? Một giọng nói bí ẩn vang lên, ngươi sẽ bị kẹt trong hư không giữa thế giới này và thế giới cũ, không giải thoát được. Tuyết Hoa hét lên, vương gia, Minh Thiên Thần. Cô ta bất lực cuộn mình lại, cả cơ thể trôi dạt giữa hư không. Tại sao? Rốt cuộc là sai ở đâu? Ai đến cứu ta với? Một giọng nói vang lên, ngươi. Tuyết Hoa ngẩng đầu lên, người bí ẩn lại nói tiếp, còn muốn tiếp tục cuộc đời của bản thân mình không? Tuyết Hoa nghe vậy thì vội khẩn cầu, nước mắt giàn giụa hai bên má, muốn, là vương gia sao? Không, bất kể ngươi là ai, mau cứu ta ra ngoài. Muốn ta làm cái gì cũng được, vậy thì đi theo ta đi. Dứt lời một cánh cửa mở ra, Tuyết Hoa vừa chạy đến đó vừa suy nghĩ, từ nhỏ đến lớn, thứ mà ta muốn đều dựa vào chính bản thân ta tự mình giành lấy, tại sao lần này không được? Tuyết Hoa nước mắt giàn giụa run run, vốn dĩ ta sẽ trở thành vương phi của Lê Trạch, tay nắm Hoa Thơm Cỏ Lạ, sắp đến lúc có được tất cả, lại bị người ta cướp mất. Người đàn ông nâng mặt Tuyết Hoa lên nhận xét, vẻ mặt này rất tốt, ta sang giúp ngươi đoạt lại những thứ thuộc về ngươi, chỉ cần ngươi nghe lời. Tuyết Hoa ngoan ngoãn đáp vâng, chủ nhân. Khung cảnh bỗng thay đổi, Tuyết Hoa sợ hãi, chủ nhân, đây là... Người chủ nhân liền giải thích, đây là Lê Trạch lục địa, chỉ có đến cảnh giới này của ta là có thể nhìn thấy toàn bộ diện mạo của nó. Tuyết Hoa liền tò mò hỏi, chủ nhân, ngươi là thần sao? Anh ta nghe vậy thì cười rồi đưa cho Tuyết Hoa một ma pháp như ngọn lửa, ngươi động vào chút đi. Tuyết Hoa ngạc nhiên, đây là... Từ ma pháp đó hiện ra ảnh ảo của những bông hoa. Chủ nhân giải thích, ta có thể nhìn thấy phương hướng của Lê Trạch sau này. Ta chế tạo ra Hoa Thơm Cỏ Lạ không chỉ vì bản thân ta, ta là vì khống chế sự bùng nổ sức mạnh của người thừa kế hoa mạch của cả thế giới này, bảo vệ Lê Trạch. Bởi vì bọn họ tu luyện, sớm muộn gì cũng sẽ đột phá đến cực hạn,
đến một thế giới cao hơn. Đến lúc đó, thế giới của bên này sẽ vì bị tiêu diệt bởi vì không chịu được sự bùng nổ của sức mạnh hoa mạch. Ta chỉ vì muốn tốt hơn mà đi sắp đặt quy tắc tại tháp quốc sư. Quốc sư gọi cô, Mễ Hoa, cô làm theo những cách ta nói với cô trước đó, hãy thử hô gọi những sức mạnh của nước, lửa, gió từ trong hoa thơm cỏ lạ xem sao. Mễ Hoa liền đáp được. Cô nhắm mắt rồi gật đầu nói, Bích Trì, Đỗ Linh, nếu như mọi người có thể nghe thấy lời gọi của ta, vậy xin cho ta sức mạnh của các người đi. Một quả cầu xanh hiện ra, Mễ Hoa ngạc nhiên cầm quả cầu trên tay, đây chính là sức mạnh của hoa mạch. Những sức mạnh của mạch hoa bay ra từ hoa thơm cỏ lạ. Quốc sư hài lòng nói, rất tốt, anh bắt đầu thi triển phép thuật. Tiếp theo, khung cảnh liền thay đổi, nơi đây rộng bao la bát ngát. Quốc sư hướng dẫn Mễ Hoa, cô thử thao túng những sức mạnh này xem. Mễ Hoa nghiêm túc đáp được. Tiếp theo chính là hệ mộc trước. Một quả cầu ma pháp chứa những cành cây hiện ra, nó sinh trưởng mạnh mẽ đâm xuống đất, bỗng hàng loạt rễ cây đâm về phía Mễ Hoa. Quốc sư lo lắng lớn tiếng gọi, Mễ Hoa, dùng sức mạnh hệ hỏa. Mễ Hoa bị những rễ cây quấn quanh khó khăn đáp được, cô tích lực rồi bắn lửa thiêu rụi những rễ cây, lửa lúc này cháy bừng bừng. Quốc sư quan sát gấp gáp nói, mau dùng hệ thủy. Mễ Hoa nghiêm túc, được. Cô dùng sức mạnh phun nước dập tắt đám cháy. Trên tay Mễ Hoa là sức mạnh hệ gió, cô vui vẻ nói, ướt như vậy không tốt, ta giúp ngươi thổi một chút. Quốc sư liền ngăn cản, đợi đã, nhưng đã muộn. Cơn lốc xoáy trên tay Mễ Hoa lớn lên cuốn theo quốc sư bay lên. Mễ Hoa hoang mang hét lớn, có chuyện gì vậy, mau dừng lại. Cơn lốc lúc này cũng dần dần dừng lại, không gian trở nên yên tĩnh hơn. Mễ Hoa liền ngã sấp mặt xuống đất, đau chết ta mất. Bộ dạng cô lúc này xộc xệch khó coi, bình thường có thấy bọn họ mạnh như này đâu, tại sao sức mạnh này vừa gọi ra là không khống chế được, cảnh vật lại thay đổi. Quốc sư nghiêm túc nói, Mễ Hoa, lúc trước ta có dạy cô, sức mạnh hô gọi ra ngoài cần phải khắc chế, chỉ có thể sử dụng đúng mức mới được. Mễ Hoa nhìn ngọn lửa trên tay e ngại nói, ta thử lại lần nữa, nhưng Mễ Hoa không kiểm soát được khiến lửa cháy phừng phừng. Quốc sư vung tay dập tắt đám cháy, bỏ đi. Mễ Hoa lý nhí xin lỗi. Quốc sư nhìn Mễ Hoa đang tự trách thì thầm nghĩ, vốn dĩ ta nên dạy cô ấy chút pháp thuật cơ bản, sau đó mới thử đi thao túng sức mạnh hoa mạch của hoa thơm cỏ lạ. Nhưng mà ta không có thời gian nữa rồi. Roi đánh vào Mễ Hoa. Quốc sư hét lớn, làm lại. Mễ Hoa lại chạy khỏi ngọn lửa, đừng đuổi theo ta. Quốc sư bất lực hét lên, làm lại. Mễ Hoa đang nhắm mắt tạo ra nước. Quốc sư kinh ngạc hét, Mễ Hoa. Dòng nước chảy ào ào tạo ra một con rồng nước, nó lao tới chỗ Mễ Hoa há to miệng. Quốc sư liền chạy tới đẩy Mễ Hoa ra, cẩn thận. Cây gậy phép xuất hiện đánh bay con rồng nước, quốc sư liền ho ra máu. Mễ Hoa lo lắng quay lại, Yến Yến. Quốc sư ngã vào một bông hoa khổng lồ. Quốc sư lúc này đang lơ lửng trong một quả cầu tím. Mễ Hoa gọi lớn, Yến Yến. Cô lo lắng nghĩ, đây chính là sức lực cạn kiệt sẽ rơi vào trong hoa mạch để tu dưỡng sao. Cô bước lên cạnh quốc sư, ta không thể cứ tiếp tục như vậy nữa, lại còn bắt Yến Yến dùng sức lực của bản thân ngay lúc này. Mễ Hoa đặt tay quốc sư lên đầu mình, trong lòng Mễ Hoa thầm nghĩ, Yến Yến, lúc trước ta luôn không hiểu công việc của ngươi oán trách vận mệnh, nhưng ngươi chưa từng trốn tránh, ngươi là quốc sư lệ trạch thực thụ. Cô cắn môi chịu đựng, giọng nói trở nên kiên quyết, còn ta cũng có trách nhiệm mà mình bắt buộc phải gánh vác. Mễ Hoa ngưng thần hô gọi, cơ thể cô bay lên, những sức mạnh từ hoa thơm cỏ lạ bay ra hòa nhập lại. Quốc sư kinh ngạc, đây là, cô có thể hô gọi hư không chi cảnh, xem ra sự tập luyện của cô đã có hiệu quả. Mễ Hoa đắc ý, ta là chủ nhân thực thụ của hoa thơm cỏ lạ mà, lúc trước ta học bóc bôi giấy thì 3 lần là biết rồi, còn nữa ta. Quốc sư mỉm cười xoa đầu Mễ Hoa. Mễ Hoa ngạc nhiên nghĩ, quốc sư đại nhân dịu dàng quá. Quốc sư từ từ nói, có điều, đóa hoa hư không này hình như vẫn có thể tăng thêm một cánh nữa. Quốc sư giang tay tập hợp sức mạnh đó hòa cùng hư không chi cảnh. Quốc sư nói tiếp, cộng thêm ta, sức mạnh của cô sẽ càng ổn định hơn. Mễ Hoa sợ hãi, ngươi là nói muốn kết thành khế ước với ta? Quốc sư bình thản đáp, chúng ta đã ký kết từ lâu rồi, nhưng ta nợ cô một câu trả lời. Đột nhiên mặt đất rung chuyển, Mễ Hoa lo lắng, có chuyện gì vậy, động đất hả? Quốc sư ôm lấy Mễ Hoa, họ đan tay vào nhau. Mễ Hoa, lần trước cô đưa ta vòng hoa nguyệt quang, ta đã làm hỏng nó, xin lỗi. Giọng nói quốc sư rất thâm tình. Quốc sư tiếc nuối nói, Minh Thiên Thần xông vào kết giới của ta rồi, thời gian của ta sắp đến rồi. Anh ôm chặt lấy Mễ Hoa, máu tươi từ miệng anh trào ra, không biết hoa mạch chủ nhân sau khi chết đi, sức mạnh có thể bảo vệ cô bao lâu. Mễ Hoa hoảng hốt không biết làm gì. Yến Yến. Vương gia lúc này đã đâm thanh kiếm vào lưng quốc sư, anh ta cười trừ, quốc sư, thật không ngờ ngươi cũng có ngày bị thương vì cứu người khác. Quốc sư ngã xuống. Mễ Hoa sợ hãi hét lớn, không, Yến Yến. Quốc sư nói nhỏ với Mễ Hoa, cô lại phát động pháp thuật không gian vừa nãy đi, chỉ cần cô nói thầm nơi mà cô muốn đi trong lòng, pháp thuật này có thể đưa cô dịch chuyển không gian tức thời, thoát khỏi nơi này. Mễ Hoa phản đối, không, ta không đi. Quốc sư đẩy cô đi. Vương gia đắc ý, chuyện đến nước này, ngươi vẫn còn muốn ngăn cản ta, là thật sự không cần mạng sống nữa sao? Mễ Hoa nước mắt giàn giụa, Yến Yến. Quốc sư cố gắng hét lên, đi. Vương gia cũng hét lớn tạo ra nguồn sức mạnh, ngươi đừng hòng thoát được.
Quốc sư cố gắng chặn Vương gia, anh cắn răng. Mễ Hoa, ngưng thần kết ấn. Mễ Hoa lo lắng, Yến Yến đang cố gắng gượng, hoa mạch của hắn đã xuất hiện vết rạn nứt rồi. Cô vươn tay về phía quốc sư. Không, ngươi như vậy sẽ mất mạng đó. Sức mạnh của Vương gia và quốc sư đang va chạm kịch liệt. Vương gia bắt đầu gia tăng sức mạnh, quốc sư đừng có đấu tranh vô nghĩa nữa. Trên bầu trời là hai nguồn sức mạnh của quốc sư và Vương gia, tiếng sấm đoàng đoàng. Sư phụ của quốc sư nhìn bầu trời nổi những vệt đen nói, cuối cùng cũng nổi sóng gió rồi. Lúc này Bích Trì và Đồ Linh cũng kinh ngạc, hai luồng sức mạnh hoa mạch cực lớn đang va chạm nhau. Bệ hạ cũng ngã xuống, khó chịu quá. Dạ Ban lo lắng gọi, bệ hạ, hai luồng linh lực này lớn như vậy đột nhiên va chạm với nhau, lẽ nào là quốc sư và vương gia đang quyết đấu? Những người dân cũng tụ tập lại bàn tán về luồng linh lực trên bầu trời. Kia là gì? Một người phụ nữ lúc này cũng mở mắt ra thích thú nói, hình như có chuyện rất thú vị đang xảy ra kia. Quốc sư và vương gia vẫn đang tranh đấu kịch liệt. Bỗng quốc sư bị bắn ra, trước mắt anh lờ mờ thấy được dáng vẻ lo lắng của Mễ Hoa. Mễ Hoa từ từ mở mắt, mình đây là thoát ra ngoài rồi. Cô dựa vào gốc cây ngẩng đầu lên tự nhủ, nằm mơ. Mình chắc chắn là đang nằm mơ. Quốc sư đại nhân hắn mạnh mẽ như vậy, kết giới của hắn. Đột nhiên cô nhớ lại hình ảnh quốc sư. Yến Yến hắn ta. Mễ Hoa run rẩy, cô vừa khóc vừa trấn an bản thân, hắn nhất định sẽ không có chuyện gì đâu. Không có chuyện gì cả. Cô đứng lên, hắn chắc là quay trở về nghỉ ngơi trong hoa mạch rồi. Đúng rồi, hoa thơm cỏ lạ. Mễ Hoa cười nói, mình có thể dùng hoa thơm cỏ lạ để liên lạc với hắn ta. Hoa thơm cỏ lạ tung ra, cô giật mình, chuyện gì vậy? Vị trí của hoa ấn khế ước trên hoa thơm cỏ lạ trống rỗng. Mễ Hoa lo lắng, Quân Tử Lan không thấy đâu nữa, ngay cả hoa ấn khế ước cũng, ta nhớ là ở đây mà, rõ ràng lúc trước còn ở đây mà. Sao lại không thấy nữa chứ? Cô run rẩy quỳ xuống, rõ ràng vừa mới còn ở đây. Mễ Hoa rơi nước mắt, ta nhớ mà, ta không hề quên, Yến Yến ngươi dạy ta mà, những gì ngươi nói ta đều ghi nhớ. Cô nhớ lại lời của quốc sư, một khi hoa ấn bị thương thì sẽ trực tiếp gây hại đến chính người thừa kế hoa mạch. Mễ Hoa chạm tay lên hoa ấn của quốc sư, nó trở nên mơ hồ không rõ nữa, nước mắt của Mễ Hoa rơi xuống hoa thơm cỏ lạ. Nếu là như vậy quốc sư hắn ta có phải đã, cô nhớ lại lời quốc sư, lần trước vòng hoa nguyệt quang cô đưa cho ta đã làm hỏng nó, xin lỗi. Mễ Hoa nước mắt giàn giụa, không, ta không cần ngươi nói xin lỗi ta, ngươi phải nói lời xin lỗi là ta, đều là lỗi của ta, nếu như lúc đầu ta mạnh mẽ hơn một chút, ngươi có phải sẽ không cần vì bảo vệ ta mà phải tan thành khói bụi. Mễ Hoa đau lòng, ngươi vốn dĩ là quốc sư Lê Trạch mạnh nhất, cao cao tại thượng nhất. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.